Vâng, xin chào. Vâng, xin chào quý vị đại biểu. Đã đến giờ và chúng ta sẽ bắt đầu chương trình của chiều nay. Vâng, xin chào mừng các quý vị khách quý, các quý thầy cô và các bác sĩ, các bạn sinh viên, các bạn học viên đang tham dự hội nghị khoa học và đào tạo răng hàm mặt. Chúng ta đã quay trở lại với các bài báo cáo trong buổi chiều ngày hôm nay. Chiều nay thì chương trình sẽ bắt đầu từ 13 giờ 30 và sẽ kết thúc vào 20 giờ tối nay. Chương trình khá là dài và cũng mong các quý vị, các thầy cô và các bạn chúng ta sẵn sàng để tham gia. Để bắt đầu chương trình báo cáo buổi chiều hôm nay, ngày 25 tháng 11 năm 2021, tại hội trường Zoom 2, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu giáo sư Axel Spa sẽ trình bày bài báo cáo các biến chứng quanh implant, phân loại căn nguyên, sinh bệnh học, phòng ngừa và điều trị. Kính thưa quý vị, giáo sư Axel Spa là bác sĩ nha khoa phục hồi, giáo sư là giám đốc phục hồi răng miệng và trưởng khoa nha chu, phó hiệu trưởng trường đại học nha khoa Sydney. Giáo sư là cựu chủ tịch của nhóm nghiên cứu nha chu của Hiệp hội Nghiên cứu Nha khoa Quốc tế. Ông hiện là thành viên của nhóm quốc tế về cấy ghép, trường cao đẳng nha khoa quốc tế và học viện Pierre Fossa. Kính thưa quý vị, trong quá trình báo cáo viên trình bày bài báo cáo, quý vị có thể gửi câu hỏi cho báo cáo viên tại mục chat của phòng Zoom. Ban tổ chức sẽ tập hợp và gửi tới báo cáo viên vào cuối chương trình. Và sau đây, chúng tôi xin trân trọng kính mời giáo sư Axel Spa bắt đầu bài báo cáo của mình. Xin mời quý vị lắng nghe. We are pleased to welcome Professor Axel Spa to our conference today. I'd like to invite Professor to start your presentation, please. Thank you very much. All right. Thank you very much for the kind invitation to talk on your amazing conference. Vì đã mời tôi đến nói chuyện trên trong cái chương trình rất tuyệt vời này. Nội dung bài nói hôm nay của tôi là về viêm quanh implant, phân loại, nguyên nhân, quá trình bệnh, phòng ngừa và điều trị. Cả bác sĩ và cả bệnh nhân đều rất hài lòng khi mà khi có implant. Cái điều trị implant là có thể nói rất hoàn hảo về mặt thẩm mỹ và chức năng khi mà so với các cái hình thức phục hồi khác. Tuy nhiên thì chúng ta cũng gặp rất nhiều ca mà kết quả điều trị implant không tốt. Đây cái đường cong này là thể hiện cái sự phát triển của thị trường implant toàn cầu. Tuy nhiên cùng với cả cái sự phát triển của thị trường implant thì cái tỷ lệ hư hỏng, cái số lượng implant hư hỏng cũng tăng lên. Có rất nhiều cái kiểu thất bại của implant mà cần phải điều trị. Đây là một implant mà đặt ngang mô lợi. Và sau một thời gian thì là các bạn có thể thấy là xương nó tiêu đi mất một nửa. Đây một ca khác.
Tôi đã chưa bao giờ thấy một cái abutment nào nó dài như thế này trong đời. Cái này là do cái implant đặt quá sâu và do đó cần phải một cái abutment rất dài và một cái túi lợi cực sâu luôn đi kèm với nó. Và một thời gian sau thì nó viêm và chảy mủ. Và bệnh nhân cũng không thể nào mà duy trì vệ sinh được cái tình trạng này, cái túi lợi này. Đây là một số cái thất bại khác. Đây là một bệnh nhân mất cái răng hàm trên. Và ông bác sĩ ông đặt 2 cái implant và nó tạo thành một cái chỗ chia đôi bằng, không phải như răng tự nhiên mà chia đôi bằng titan. Còn đây là thất bại do phục hình. Do phục hình nó không khít sát với implant. Các bạn có thể thấy nó như một cái ô và nó gây tiêu xương và mất bám dính. Và các bạn có thể thấy là xương nó sẽ tiêu nhiều khi mà implant đặt sát nhau quá. Đây là một cái ca tệ nhất. Các bạn có thể thấy là rất nhiều cái sai lầm. Các bạn có thể thấy là xương quanh implant tiêu rất là nhiều, rồi nội nha không hoàn hảo và dẫn đến viêm cuống. Rồi và các bạn thấy là có rất nhiều xi măng dư xung quanh các cái cầu mà gây tiêu xương. Các bạn nhìn cái biểu đồ này thấy cái đường chấm chấm là đường phát triển của cái viêm quanh implant. Thì các bạn có thể thấy rằng nó còn phát triển nhanh hơn cả cái sự phát triển của thị trường implant toàn cầu. Lý do tại sao implant tiêu bị thất bại và viêm quanh implant. Chúng ta cũng không nên bỏ qua cái nguyên nhân toàn thân. Ví dụ như là các cái thuốc điều trị như Prolia và bisphosphonates điều trị loãng xương. Các cái thuốc này nó gây tiêu xương và thất bại implant rất nhiều. Thậm chí là ngay cả với các điều trị mà sau khi implant, bắt đầu điều trị loãng xương sau khi mà đã cắm implant rồi vẫn có thể gây thất bại implant. Và cái điều trị loãng xương bằng Prolia có thể xuất hiện 6 đến 7 tháng sau khi bắt đầu điều trị. Bệnh nhân không chỉ mất implant mà có thể mất cả một phần xương xung quanh nó nữa. Các cái thuốc điều trị trầm cảm, dòng SSRI cũng có thể gây các vấn đề dẫn đến thất bại implant. Failing osseointegration of a newly placed implant is significantly higher in patients, for example, các bệnh nhân mà điều trị thuốc chống trầm cảm thì có cái tỷ lệ thất bại implant cao hơn. Và cái hội nghị về nha chu toàn cầu đã phân thêm một cái loại nữa về các cái bệnh quanh implant vào năm 2017. Các bạn có thể xem ở hàng dưới.
Và hàng trên thì là cái viêm quanh răng thông thường, và hàm dưới là các cái vấn đề liên quan đến bệnh quanh implant. And that already shows you that obviously there is something going on. So it's not just some rumor that every now and then an implant fails. It's a problem we need to deal with. That's why it's classified. Và các cái vấn đề này chúng ta sẽ gặp toàn cầu. Thì chúng ta sẽ bắt đầu từ định nghĩa thế nào là viêm quanh implant. Và chúng ta phải bắt đầu từ khái niệm thế nào là một cái sức khỏe, một cái lợi lành mạnh quanh implant, nha chu lành mạnh quanh implant. Như là cái mô quanh implant như thế nào là lành mạnh. Và từ cái khái niệm là implant, mô quanh implant như thế nào là bình thường, thì chúng ta mới có cái đích để hướng đến khi mà điều trị các vấn đề quanh implant. Nghĩa là cái mô quanh implant bình thường nghĩa là mô mà không có một biểu hiện viêm nào cả, nghĩa là không có đỏ, không có chảy máu khi thăm khám, không sưng, không chảy mủ. Các bạn cũng phải nhớ là cái khái niệm mà túi quanh implant sâu nó không có ý nghĩa trong trường hợp này, bởi vì các cái túi quanh implant có thể rất khác nhau dựa theo cái kỹ thuật implant và kỹ thuật phục hình. The amount of bone available, how much remodeling is going on. It depends on the type of implant abutment interface, the connections, the platform switching. Nghĩa là cái túi quanh implant sâu bao nhiêu, cái số chiều sâu của túi quanh implant nó không quá quan trọng, nó không cho vào trong phần chẩn đoán của chúng ta. Do đó cái chỉ số về chiều sâu của túi quanh implant là được bỏ ra khỏi cái định nghĩa về sức khỏe của mô quanh implant. Another important aspect is that we know that some implants, once they get the disease, and if we are able to treat them successfully, we are able to re-establish healthy peri-implant tissue, but at a reduced level. Of course, we can't grow the bone back, we know this, but we establish healthy non-inflamed tissues on a more apical level. So that's the other very important aspect of this new definition. Then the first disease of peri-implant tissues is similar. Và cái bệnh lý đầu tiên của tổn thương quanh implant đấy là viêm niêm mạc quanh implant hay viêm lợi quanh implant. Cái khái niệm này cũng tương đương là viêm lợi. Viêm mô mềm quanh implant nghĩa là tổn thương viêm nó chỉ ở mô mềm thôi chứ không có liên quan đến mô xương. Nghĩa là không có mất xương. Nó có nhiều cái xuất bản các định nghĩa. Cái phần nội dung này tôi sẽ nói sau. Các cái yếu tố nguy cơ dẫn đến các bệnh quanh implant có thể kể đến, ví dụ như là hút thuốc lá, xạ trị, tiểu đường. Cement remnants are a problem, and of course a patient who doesn't attend các cái yếu tố tại chỗ, ví dụ như là vệ sinh răng miệng kém, rồi cái cấu trúc ở bên trên thiết kế không được tốt, nó dễ dẫn đến mắc thức ăn, đọng các chất bẩn quanh implant, xi măng dư, rồi thiếu cái mô lợi dính cũng là gây ra vấn đề viêm quanh implant.
Peri-implantitis and peri-implant mucositis is quite simple because now the bone is affected. Và viêm quanh implant thực sự là như thế nào? Nghĩa là nó có sự liên quan đến việc mất xương quanh implant. So what's very important now, and that's something which is really crucial to understand, that we all know that once an implant is placed, usually and particularly once an implant is restored, if you do a submerged implant planning, usually there's not much going on in the bone, but as soon as you expose the implant and it gets into contact with the microflora of the mouth, of the oral cavity, and particularly once it's restored and loaded, what we recognize then is that there are different remodeling processes are going on. So Và chúng ta biết rằng là cái quá trình mà tiêu xương quanh implant này nó khác với quá trình lành thương thông thường sau khi cắm implant rồi tái tạo xương sau khi cắm implant, mà nó là một cái quá trình độc lập. Cái quá trình lành thương sau khi cắm implant thì là cái quá trình nó sẽ tự dừng lại sau khi mà phục hình đã được đặt, sau khi đã tích hợp xương xong. Nhưng quá trình viêm quanh implant sẽ là cái quá trình xương nó biến đổi, nó tiêu đi và nó sẽ tiến triển. And record the baseline measurements. What does it mean? Once the implant is finally restored with a final để xác định cái quá trình cái sự tiến triển của cái quá trình viêm quanh implant thì chúng ta phải thiết lập được một cái đường tiêu chuẩn. Cái baseline là đường tiêu chuẩn, nghĩa là cái túi lợi sâu ban đầu, cái túi của mô mềm quanh implant là bao nhiêu, rồi xương xung quanh implant nó bám ở vị trí nào. Và chúng ta sẽ đo cái đường cơ bản này sau khi mà lắp phục hình 2 đến 3 tháng, nghĩa là khi tất cả các tổ chức nó đã đi vào ổn định. Và sau này khi bệnh nhân mà có quay lại, ví dụ như là bị chảy máu, rồi khi thăm khám rồi chảy mủ, thì chúng ta sẽ dựa trên việc đối chiếu với cái đường baseline này mà chúng ta biết là bệnh nhân có bệnh lý nào. Ví dụ là bệnh nhân lúc mà đo ban đầu là cái túi quanh implant sâu 6 mm. Sau nếu mà bệnh nhân có chảy máu khi thăm khám nhưng đo cái chiều sâu túi quanh implant vẫn là 6 mm thì chúng ta chỉ biết là nó mới chỉ là viêm mô mềm quanh implant thôi. Nhưng mà nếu mà đo thấy sâu hơn 6 mm, nghĩa là cái đường so với đường baseline ban đầu đấy là ví dụ là 7 đến 8 mm, thì nghĩa là chúng ta đã biết là bệnh nhân đã chuyển sang giai đoạn viêm quanh implant. Và cái phần tiêu xương trên phim X-quang cũng thế, chúng ta phải so sánh với cả cái baseline ban đầu, nghĩa là sau 2 tháng sau khi mà đặt phục hình trên implant. Các cái yếu tố nguy cơ với viêm quanh implant là gì? Vấn đề lớn nhất là cái tiền sử có viêm quanh răng. Rồi hút thuốc lá và tiểu đường, các bạn đều biết rồi. Cái kiểm soát vệ sinh răng miệng kém cũng là một yếu tố nguyên nhân. Đây là một cái nghiên cứu theo dõi 98 ca viêm quanh implant, 89 ca. Developed over the years a peri-implantitis, which is not too much. That's quite acceptable. However, in patients who had periodontal problems or periodontitis, or in patients who were Với smoking, các bệnh nhân mà khỏe mạnh bình thường thì chỉ có 11,2% là viêm quanh xin lỗi, có 11,2% bệnh nhân phát triển thành viêm quanh implant, nhưng trong đó thì chiếm phần lớn, cái tỷ lệ rất cao là bệnh nhân hút thuốc rồi viêm quanh răng. So what's now important is to have a look on the tissues, and again I would like to discuss or show you how the healthy tissues look like to start with, and then we go to the các bạn có thể xem hình mà what we know now là cái mô mềm lành mạnh là như thế nào. Is the soft tissue. Usually it's a healthy soft. Bạn có thể thấy là bạn nhìn
The healthy implant is surrounded by a core of in the top. Đấy là nó có hồng hơn là cái phần mà được bao phủ bởi thì là phần liên kết bằng cái tổ chức liên kết nó hơn. Important is this average height of 3 to 4 mm. More recent studies indicate Tổng more cái chiều 4 cao mm. của cái mô mềm thường là khoảng 4 mm. Cơ thể nó sẽ cần khoảng 4 mm để có thể lành mạnh ở trong mô miệng. Điều này rất quan trọng bởi vì là ví dụ chúng ta đặt implant mà ngang xương nhưng mà biểu mô ở phía trên nó mỏng quá, như có 2 mm thôi chẳng hạn, thì cái phần xương ở bên dưới nó sẽ bị tiêu đi khoảng 1 đến 2 mm, bảo là cái mô mềm quanh implant là 4 mm. Đó, nếu mà trong trường hợp mà biểu mô mỏng thì chúng ta sẽ nên đặt implant xuống sâu hơn bề mặt để không dẫn đến tình trạng viêm quanh implant. Thì chúng ta có thể tái tạo lại được cái khoảng sinh học tốt cho tổ chức quanh implant. Most of the implant that's in the bone is in direct contact with mineralized bone. It's about 60%. And the remaining portion of the implant, đa số các implant thì là nó có cái tiếp xúc trực tiếp với xương khoảng 60% tích bề mặt, phần có tiếp xúc với cả tủy xương, với cấu trúc mạch mà tổ chức xơ. Đấy là cái cấu trúc thường. Và khi mà viêm quanh răng thì các cái yếu tố nào có thể gây ra vấn đề? Đầu tiên là có thể là các cái vấn đề được gây ra bởi chính nha sĩ, iatrogenic, các vấn đề gây ra bởi bác sĩ. Ví dụ như là xi măng dư, xi măng thừa xung quanh quá nhiều. Rồi cái phục hình làm không chính xác, nó bị đường viền, đường hoàn tất nó không chính xác. Rồi abutment lắp đặt không chính xác. Các cái biến chứng của phẫu thuật, ví dụ là vỡ xương. Và quan trọng nhất cuối cùng là cái do vị trí đặt implant bị sai. Như cái hình trên này thì luôn luôn sẽ gây ra tình trạng viêm quanh implant. Các bạn biết là trước đây người ta cố gắng làm cái bề mặt implant nó gọi là lẫn sần sùi, nhám nhất có thể để tăng cái độ tích hợp xương. Tuy nhiên là cái này thì nó sẽ gây ra cái tình trạng rất khó vệ sinh cái bề mặt implant khi cần. Do đó đa số các cái công ty bây giờ người ta làm là cái mức độ sần, mức độ nhám của implant nó vừa phải thôi. That's the important part, but the downturn is that of course once bioinflammation starts, it's almost cái bề mặt nó ít nhám hơn thì nó cũng giúp cho cái việc lành thương quanh implant tốt hơn. Một cái vấn đề, một cái yếu tố cũng quan trọng trong việc là xác định cái viêm quanh implant, đấy là cái thành phần vi khuẩn. Các bạn biết là sau khi đặt implant 30 phút thì là bề mặt implant đã bị nhiễm khuẩn rồi. Thì cái loại vi khuẩn nào đầu tiên mà đến bám trên bề mặt implant đấy, colonize trên bề mặt implant đấy rất quan trọng. Và khi mà vi khuẩn nó đã bám ở trên đấy thì sẽ không
nó sẽ ở đấy mãi, chúng ta sẽ không thể xóa bỏ nó được nữa. Nếu mà những cái vi khuẩn đấy nó mà là loại gây bệnh và có tính phá hủy mạnh thì nó sẽ có nguy cơ gây viêm quanh implant cao hơn các loại khác. Do đó nếu mà khi mà chúng ta đặt implant ở trong một cái môi trường viêm quanh răng đang tiến triển, chưa được kiểm soát tốt, thì cái nguy cơ thất bại của chúng ta sẽ rất cao. Đó, do đó chúng ta chỉ đặt implant trên môi trường mà viêm quanh răng đã được kiểm soát. Ở khía cạnh bệnh lý, cái quá trình lành thương từ cái viêm mô mềm quanh implant nó cũng sẽ khác cái quá trình lành thương của viêm lợi thông thường. Cái tổn thương của khi mà viêm mô mềm quanh implant nó cũng sẽ lớn hơn cái viêm lợi rất nhiều. And the scar tissue doesn't respond or deal very well with infections. And that's why this infiltrate is bigger. And when we treat it, it takes much longer to recover. So we know cái tình trạng viêm quanh mô mềm quanh implant thì nó sẽ lâu lành hơn viêm lợi rất nhiều. So the healing response is slower. And we have to be aware of this. We shouldn't be surprised if that happens. We also know that in some patients there are some genetic factors that increase the risk for. Ở một số bệnh nhân thì có một số vấn đề về gen mà cũng có thể làm trầm trọng cái quá trình viêm quanh implant. Có những cái tình trạng về gen mà nó có thể gây gọi là nặng thêm nhiều các cái tình trạng viêm có sẵn. Cái quá trình viêm nó sẽ nặng hơn. Như là các cái bệnh lý về hệ thống tạo keo. Nó sẽ tạo ra những cái yếu tố hóa học rất là đặc thù của nó, và nó dễ làm cho tổ chức dễ bị viêm nhiễm hơn. Về mặt lý thuyết thì nó có thể xảy ra, tuy nhiên là chúng ta vẫn không có cái bằng chứng một cách rõ ràng về cái chuyện là các cái bệnh lý này có thể gây, về lý thuyết thì nó có thể gây viêm nhiều hơn, nhưng mà chưa có bằng chứng đầy đủ về cái việc là nó có thể gây viêm quanh implant. Chúng ta quay lại các cái định nghĩa về viêm quanh implant. And you can see if you look on the prevalence of these papers, that's a huge difference. It's a range between 1% prevalence and a prevalence of about 47%, which is huge. And the question is, why did this paper show this huge difference in the prevalence of peri-implant? Điều là các nghiên cứu khác nhau nó chỉ ra các cái tỷ lệ viêm quanh implant rất là khác nhau. Từ 1% cho đến tận gần 50%. Now, some of you might ask, why have they used this weird number of 1.8? And the reason for this is they were looking on patients who are more or less treated with the Bronnemark implants. And the distance between two threads in the Bronnemark implants was 0.6 mil. So that means the requirement was 3 threads exposed 3 times 0.6 mil, which is 1.8 mil. And then the last one lost, the requirement was a bone loss of more than 5 mil, which is enormous. And what I would like to show you, if you look on these X-rays and this clinical picture, các bạn xem hình ảnh X-quang. Đây là cái trường hợp xương đến 5 ly quanh implant. Tuy nhiên thì nó vẫn lành mạnh. Criteria for periodontitis, then you can see this tooth lost 5 mil of bone, but that
that would be a healthy tooth, and we know that's not the case. So that's Nghĩa là chúng ta không thể lấy cái chỉ số tiêu xương quanh răng để áp dụng cho chỉ số tiêu xương quanh implant được. Mặc dù implant có thể tiêu xương rất nhiều nhưng nó vẫn lành mạnh. Can play a significant role in the survival or success of an implant. And what I would like to do is just focus, please, on the 10-year data, because 5-year data we know doesn't make much sense. Và tôi nghiên cứu những cái tài liệu mà nó có trên 10 năm nghiên cứu. Two supported fixed dental prosthesis, which are bridges, is 89%. If it was a cantilever, so a crown and a cantilever, the survival rate was 80% on teeth. If you look on implant-supported bridge, the survival rate was about 87%. The combined bridge from a tooth to an implant was the lowest one. It was about 78%. And you can see the implant-supported single crowns was 89%. So you can see that even a restoration on implants is not superior at all compared to a restoration on teeth. And we know that this is the case even in periodontitis teeth, who have lost more than 50%. The success rate and survival rate is about the same. So now what I also want you to keep in mind, what means survival rate? Survival rate doesn't mean Ta thấy rằng là cái tỷ lệ tồn tại lâu dài của implant, một cái chụp đơn lẻ, thì nó cũng không khác nhiều lắm so với cả các cái tỷ lệ của chụp răng làm trên răng tự nhiên. 100% survival rate because all the implants are still in the patient's mouth. But you can clearly see that these implants have enormous problems. That's not what we call an access, that's what I call a disaster. But if you look on survival rate, it would be 100%. So that's why we don't look on survival rate anymore. We prefer to look on complications rate or success rate. Nên là nếu mà chúng ta chỉ nhìn vào cái tỷ lệ tồn tại của implant so với răng thì chúng ta sẽ không thấy sự khác biệt nhiều lắm. Và chúng ta phải so sánh vào tỷ lệ biến chứng. Thì chúng ta thấy là cái tỷ lệ biến chứng của phục hình trên implant trong nghiên cứu 5 năm thì nó còn cao hơn gần gấp đôi so với cả tỷ lệ hơn gấp đôi so với tỷ lệ trên phục hình trên răng tự nhiên. They had about 17% biological complications, which means peri-implantitis, and they had about 31% technical complications. So altogether, the complication rate of these implants was almost 50%, which is quite a number. And that's something we need to keep in mind. And that's why it's so important to define now implant success, because survival doesn't make sense. And the implant success criteria, they go back to the Albrechtsen criteria, and you probably know this. Và do đó cái gọi là khi mà định nghĩa một cái thành công của implant thì người ta sẽ đưa ra những cái chỉ số rất là cao về di chuyển rồi mất xương vân vân. Không có cái vấn đề về viêm xung quanh implant. Nghĩa là không tiêu xương quanh implant trên 2 mm một năm. And you can see this was a study that looked on implants restored with single crowns. And after 5 years already, you can see the biological complication was 7%, bone loss more than 2 mil was 5%, about 9% had technical complication or loss of retention was 4%. A fracture. Đây là các cái tỷ lệ về mất tiêu xương quanh implant ở trong các nghiên cứu. Trên phục hình trên implant. Trong trường hợp mà một cái chụp, và đây là trường hợp cầu, thì cái tỷ lệ tiêu xương khi mà phục hình trên dạng cầu thậm chí còn nhiều hơn.
fracture of contouring material, the chipping was higher, it was 13.5%, and the cumulative complication rate was 37.4%. Tỷ lệ trung bình là khoảng 37,4%. And this is another study that was done by Brocard and data from Romeo, and they looked again on the success rate depending on the different superstructures. You can see the implant supported. Và người ta thấy rằng là cái tỷ lệ thành công của implant nó cũng khá phụ thuộc vào cái phục hình phía trên, và phục hình phía trên như thế nào. A fixed partial prosthesis, it was similar, 76%. A fixed partial was well, but if it's a fixed complete prosthesis, it dropped down to 63%, and also implant supported. Cái tỷ lệ thành công khi mà phục hình toàn phần nó sẽ thấp hơn rất nhiều so với cả các cái phục hình đơn lẻ hoặc là phục hình với. Then we get a rough idea to put this into relation. And this was a study done by Gretz, and I looked on 34 patients with aggressive periodontitis according to the old classification, and 34 patients with a chronic periodontitis. And they looked for teeth that are questionable. Cái nghiên cứu trên 34 bệnh nhân với cái tình trạng viêm quanh răng tiến triển và so sánh với cả 34 bệnh nhân với tình trạng viêm quanh răng mãn tính. And then had hopeless teeth, and they defined hopeless teeth as a tooth that lost more than 70% of the power. And then they maintained all the teeth and they treated them with normal debridement and maintenance. And after about 15 years, they looked on the survival rate. And they found that if they looked on the group with aggressive periodontitis, the most difficult one, 88% of questionable teeth survived. And these were teeth that started with a bone loss of between 50 and 70%. And even 60% of the hopeless teeth survived 15 years. And hopeless teeth, they started with more than 50% bone loss at the beginning of the study. That clearly shows, if you compare now these numbers, that the survival rate is better than the implants in this particular patients. And another important aspect I would like to discuss is the recommendation that I hear sometimes that in a periodontitis patients, it's better to take the teeth out early and place an implant, because when you take the teeth out early, we stop the bone. Cái nghiên cứu này nó so sánh giữa nó đã chỉ ra rằng là cái việc mà chúng ta nên nhổ răng dự phòng với những cái răng mà không còn hy vọng nữa, để tránh cái tình trạng mà để có thể điều trị được cái quanh răng hiệu quả hơn, tránh cái tình trạng mà thất bại quanh implant. The annual yearly bone loss is about, or attachment loss is between 0.04 and 0.08 millimeter per year. That's how much a periodontitis tooth loses per year if it's under regular treatment and maintenance. Now let's have a look how much does an implant lose. And keep in mind, when the implant is placed and restored, we have a remodeling, we lose already 1 mil. 1 mil is gone already, sometimes even more. Now, if you look on annual yearly bone loss on the different implants types, you see that AstraTech, for example, in this study lost 0.05 mil per year. Granemark or Nobel lost 0.15 millimeter per year. Cái tỷ lệ mất xương, tiêu xương quanh implant hàng năm là cũng sẽ khác biệt giữa các cái hãng khác nhau. Ví dụ như là AstraTech thì là có 0,05, Nobel thì khoảng 0,15. Một vấn đề quan trọng nữa là chúng ta chăm sóc một cái implant như thế nào. And you know from all the studies that the best way to clean a tooth with an implant underneath is using an electrical toothbrush. And from all the electrical toothbrushes, the best performance are the one with the oscillating rotating. Và chúng ta các nghiên cứu đều chỉ ra là chúng ta khuyên bệnh nhân là nên đánh răng ít nhất là 2 lần một ngày và dùng làm sạch cái vùng kẽ răng ít nhất 1 lần một ngày. Và cái
cái bàn chải điện thì nó sẽ tốt hơn là chải tay. Các nghiên cứu cũng chỉ cho rằng là cái việc dùng chỉ tơ nha khoa thì không có hiệu quả lắm để làm sạch cái phần làm sạch cái mảng bám. Có một số nghiên cứu cũng chỉ ra rằng là nó làm giảm cái tình trạng viêm mô mềm thôi. If you do these rich lab restorations, but the patient can't access the margin area of the implant anymore, it's a matter of time. Thậm chí nhiều trường hợp là cái tình trạng quanh implant này còn bị chỉ tơ nha khoa nó làm tệ hơn. Do đó chúng ta không nên chỉ định dùng chỉ tơ nha khoa mà nên dùng bàn chải kẽ. Về điều trị cái tình trạng quanh implant như thế nào, chúng ta phải làm sạch, biết làm sạch cái bề mặt implant và làm thế nào để tái tạo lại tổ chức xương quanh implant. Làm sao chúng ta có thể loại bỏ cái tổ chức bẩn quanh implant. Chúng ta có thể sử dụng các cái dụng cụ cơ học bình thường, ví dụ như là có thể dùng curette, dùng cái curette bằng titan hoặc bằng nhựa, rồi cái đầu siêu âm bằng nhựa, rồi dùng laser và cái bàn chải titan. Ta cũng có thể có những các cái giải pháp hỗ trợ, ví dụ như là thổi cát, rồi cái kích hoạt bằng ánh sáng, rồi dùng kháng sinh. Which instrument removes most of the biofilm in the least amount of time? Nowadays, we have a completely different perspective. Nowadays, we know it's not just about the speed of cleaning or how aggressive an implant is. We also need, does the cleaning device change or amend the surface? Does it destroy the surface? Does it, the clean surface, is the clean surface, does it facilitate the new biofilm formation or inhibit the new colonization? Cái dụng cụ mà làm sạch tốt nhất là phải đảm bảo là có thể phá hủy và lấy bỏ các cái tổ chức bẩn, cái màng biofilm trên tất cả bề mặt, nhưng lại không được làm tổn thương tổ chức phần mềm và phần cứng của xung quanh. Nhiều khi các nghiên cứu cũng chỉ ra rằng là một cái bông V và tẩm nước muối và thổi cát là có vẻ như là một cái dụng cụ khá hữu hiệu để làm sạch bề mặt implant. Cái điều trị mà không phẫu thuật với viêm quanh implant thì không hiệu quả, mà phải mở ra, phải quan sát được để làm sạch được. Cái sử dụng laser để điều trị cái viêm nhiễm ở mô mềm xung quanh cũng không hiệu quả nhiều trong việc gia tăng cái quá trình lành thương. Rồi cái acid citric thì có thể là khử khuẩn khá tốt.
Chúng ta có thể sử dụng các cái thổi cát để làm sạch bề mặt implant. Trong vấn đề khó khăn là làm sao để có thể đi vào được tất cả các cái bề mặt, các cái ngóc ngách. Cái này có thể dùng được để làm sạch các cái bề mặt nhám. Nhưng mà kết quả có thể nó lại làm nhẵn các cái bề mặt nhám này. But on sandblast, it cleans also inside of the grooves of the rough implant surface. And that's why they work quite well. So, you know, in the old days, we couldn't use them because the sodium bicarbonate powder can't be used during a surgery, can't be used below the gingiva. And even if you use the old sodium bicarbonate, ngày xưa thì các cái thổi cát kiểu loại cũ mà sử dụng muối bicarbonate thì không thể sử dụng được trong trường hợp này, vì không thể sử dụng cái này ở bên dưới mô lợi được. Mà bây giờ phải sử dụng một cái loại bột mới là erythritol. Humidity, so it had a lot of blocking of the tubing inside and caused a lot of trouble. The new powder on the market now is the plus powder, and the plus powder is a sugar alcohol. It's called erythritol, similar to xylitol. The powder has a very small grain size. Và cái loại mà mới có mà hiện đang có trên thị trường là nó tên là plus. Nó có cái kích thước hạt khoảng độ 14 micron. They fly about with 100 meters per second. So very efficient. What we also know, similar to xylitol, erythritol has some antimicrobial properties. So it inhibits the growth of bacteria, which is good as well. And it's not toxic. You know, it's also used as a sweetener in candy. So it's perfectly safe. So now when we use this system, we use it with a combination of two different handpieces. This is what you can see here is the standard handpiece. Lựa chọn cái đầu để thổi cát cũng rất quan trọng. Chúng ta phải dùng cái loại đầu mà có thể đi vào được theo nhiều góc khác nhau. Thường là cái đầu khoảng 30 đến 60 độ là có cái độ gập góc khoảng 30 đến 60 độ là tốt nhất. Và có thể dùng cả trên và cả dưới lợi được. Và khi mà dùng thì chúng ta để cái đầu này cách bề mặt khoảng 3 đến 5 mm. Và sử dụng cái động tác khi mà thổi cát thì chúng giống như là chúng ta quét chổi để làm sạch tối đa và tránh tổn thương. Khi so sánh giữa thổi cát và các cái kỹ thuật cơ học khác như là dùng nạo vét hoặc là dùng siêu âm thì thấy là cái thổi cát này nó có cái khả năng bảo vệ cái mô mềm tốt hơn. So, and as I said, in the deeper pockets afterwards, what we use is the nozzle system. That's a disposable nozzle. And we put with this nozzle. Đây là một cái đầu để thổi cát. Nó gọi là air periflow nozzle. Có thể cho phép tiếp cận vào những cái vùng, các cái túi sâu hơn. Với áp lực nó thấp hơn. You can see this is the technique. So we move it in and out and in and out, and this way we sandblast the implant. Bạn có thấy là có thể luồn sâu hơn và nó có cái thước đo ngay trên đầu, nên là chúng ta có thể thấy được chúng ta đi sâu xuống bao lâu, bao xa. And of course we use the same on implant, and you can also see how it looks like if you use the thing on an implant. Và các cái đầu thổi cát này cũng có thể gây tổn hại bề mặt implant. Look like if you use a stainless. Với các cái sản phẩm khác nhau thì nó cũng sẽ có cái mức độ gây tổn hại bề mặt khác nhau. If you use a plastic curate, you can see plastic remnants on implant. We don't like plastic curates at all.
if you use an airflow, you can see nothing really happens to the implant surface. If you do Ví dụ như chúng ta dùng cái curette để nạo thì nó sẽ là tổn thương bề mặt nhiều nhất. Rồi ít hơn một chút thì là cái curette bằng titan. We did a similar study with the Institute of Nanoscience where we also used the titanium brush. And what we recognized when we clean an implant surface using a titanium brush, the implant got even rougher. That's not what we want because that causes more blood flow. Nếu mà chúng ta sử dụng chổi titan thì nhiều khi bề mặt implant nó lại còn sần sùi hơn. Thì thực ra như vừa ở trên nói thì thực ra nó không tốt cho việc là làm sạch. And we tried to find out what's the best way to clean the abutments. And we used different commercially available abutments, titanium and zirconia abutments, and we did this again together with the Institute of Nanoscience. And what you recognize that the different instruments can cause some changes of the abutment surface. Còn với các cái abutment thì sao? What doesn't cause much change are the airflows. They just clean, but they don't các cái các thổi cát thì nó không gây ảnh hưởng nhiều lắm đến abutment. Trong khi cái nạo vét bằng thìa nạo thì có thể gây thay đổi bề mặt. Nhưng riêng với abutment bằng zirconia thì thì ít dụng cụ có thể gây thay đổi được bề mặt bởi vì cái bề mặt zirconia nó rất là cứng. Then what we also recognized was that when we looked on the cleaning efficacy, we could clearly see the highest efficacy where again the airflow systems was more or less the same blast on both different abutments. And what surprised us when we used also titanium curettes and titanium tips for ultrasonics, we found on zirconia abutments an enormous amount of smear layer on the zirconia abutment. You can see tuy nhiên khi mà chúng ta sử dụng các cái dụng cụ nạo vét bằng titan thì nó lại để lại những cái vụn của dụng cụ ở trên bề mặt zirconia mà gọi là smear layer. Và như thế cũng không tốt. So, and the question is, if that's already what we see after one round of cleaning, how does the subchinchual zirconia abutment surface look like after 2, 3, or 4 rounds of maintenance? Is that still a zirconia surface, or is it now a whatever metal surface? And even more important, we know that zirconia is very favorable for soft tissue attachment, but that's not a zirconia surface anymore. So the question is this Các bạn được biết là cái bề mặt zirconia thì nó có cái sự tiếp hợp và mô mềm rất là tốt, nhưng mà sau khi nạo vét bằng dụng cụ titan này thì cái bề mặt nó đã bị ảnh hưởng rồi, nó sẽ không tốt. Và các cái dụng cụ khác cũng thế, nó cũng để lại rất nhiều những cái mảnh vụn ở trên bề mặt zirconia, kể cả đầu bằng nhựa. Emphysema. Emphysema is an air-filled space in the soft tissue. So there's a very important part how to avoid this. First of all, follow manufacturer instructions. And the most important part when you work with airflow instruments, always finish the airflow instruments before you use metal instruments. So even if you recognize when you blow it into the pocket opens, and sometimes you see there's a little bit calculus formation. Leave it there, just finish the airflow treatments with the standard handpiece and the nozzle. And once you're done, then you use an ultrasonic or hand curette to remove the calculus. Why is this? Một cái cẩn trọng khác khi dùng đấy là chúng ta phải sử dụng cái thổi cát này trước khi mà là sử dụng các cái biện pháp khác. Ví dụ nếu mà chúng ta sử dụng các cái dụng cụ khác, ví dụ như đầu cao răng các thứ trước, nó làm mở cái phần mềm bên dưới da, thì khi chúng ta thổi hơi vào thì chúng ta có thể gây tràn khí dưới da.
periimplantitis patient, we see the implants every 6 months. And we clean them with a plus powder and the standard handpiece of the airflow. If it's a periimplantitis, usually what we do, we raise a flap, get access, we remove all the granulation tissue, and then again, we clean the implant surface with the airflows and use both. We use the standard handpiece, but also the nozzle, because we need to sandblast also the lower parts of the thread. That's very important. Khi điều trị thì chúng ta phải lật vạt ra, bộc lộ bề mặt implant, làm sạch và thổi cát và sau đấy làm sạch cái bề mặt. This is a patient where we did an equity reposition flap, and this is a patient who is in maintenance. Bệnh nhân đã được làm cái vạt trượt về phía chân răng và sử dụng thổi cát để làm sạch bề mặt phía trên lợi. Thì sau 8 năm theo dõi, bệnh nhân chỉ có thể nó chỉ ngót xuống được khoảng độ 1 ly. Như thế là rất tốt. And the implant is even getting smoother after 8 years of cleaning. If you have an implant where it's a malpositioning, so an implant is placed in a position that can't be restored. Nếu một cái implant mà đặt sai vị trí như thế này, chúng ta phải lấy bỏ cái implant này, rồi đặt ghép xương để cho lành, rồi sau đấy cắm lại cái implant khác. Bởi vì không có cách nào để làm phục hình trong trường hợp này cả. Thì đây tôi ghép xương rồi lắp một cái phục hình tạm cho bệnh nhân. The only way to achieve this is you have to remove the whole superstructure. You put a closure screw on implant, you clean implant, put a bone graft in. In that case, we put the patient's own bone on the implant threads and then a bone graft filling the rest of the defect, a membrane on top. Trong trường hợp tiêu xương quá nhiều quanh implant thì chúng ta phải ghép xương lại. Thì khi mà chúng ta đặt xương vào thì chúng ta phải lấy xương tự thân của bệnh nhân đặt sát vào implant. Các cái phần xương nhân tạo chúng ta đặt bên ngoài để tạo thể tích. Một cái kỹ thuật khác để xử lý các vấn đề quanh implant đấy là chúng ta ghép mô liên kết. Như trong trường hợp này là bệnh nhân đã mất hoàn toàn xương bản ngoài. Chúng tôi bỏ cái trục đi. Rồi chúng tôi ghép cái mô liên kết ở bên dưới và làm lại một cái chụp khác. Thì các bạn thấy là cái chụp nó ngắn hơn rất nhiều so với cả trước, nó hài hòa hơn. Và các bạn thấy là cái mô mềm sau khi lành thương nó cũng lành lặn hơn rất nhiều khi mà so sánh với cả ban đầu. They are not very good, to be honest, in periimplantitis treatment. That's a big problem. And if you look on these different studies, tuy nhiên thì là các bạn thấy là chúng ta vẫn đang ở đây, nghĩa là ở giữa chừng của cái quá trình thôi. Chúng ta có thể điều trị viêm quanh răng rất là hiệu quả rồi. Tuy nhiên là cái điều trị viêm quanh implant không hề dễ dàng một chút nào. Chúng ta sẽ cần nhiều cái nghiên cứu và nhiều công cụ hơn nữa. Think twice before you remove a tooth, to be honest, because sometimes even if the tooth shows some periodontal attachment or bone loss, they can still be maintained for much longer than placing an implant in this particular patient. And keep in mind, implants were developed. Do đó cái thông điệp cuối sau cùng của tôi nói với các bạn đấy là chúng ta sẽ cố gắng bảo tồn răng cách tối đa, bởi vì một cái răng được bảo tồn tốt thì vẫn tốt hơn là cái implant rất nhiều. Xin cảm ơn tất cả các bạn.
to ask some questions. Dear Professor, I am Tông Minh Sơn. I am Dean of school. Oh, hello. Nice to meet you. Nice to meet you. On behalf of our school, I would like to thank you very much for the presentation. Thank you. I think the presentation is a very interesting and useful for Vietnam Miss Denton doctors. And I hope that in the future you will continue support us in implant training. And I hope see you soon in Hanoi. Once again, thank you very much. It would be a pleasure. Thank you very much. No, you're welcome. As I said, you know my contact details. Please feel free to contact me if you need any support. And as I said, it would be a pleasure once this Corona situation is getting better to see you and visit your school. I saw very impressive pictures and a video before I started my talk. Once again, thank you very much. Thank you. Vậy thì Hải tiếp tục ạ. Dạ vâng, xin trân trọng cảm ơn thầy Tống Minh Sơn ạ. Bài phát biểu của giáo sư Axel Spa đã kết thúc. Quý vị, các thầy cô, các bác sĩ tham dự có câu hỏi nào dành cho giáo sư không ạ? Để giáo sư có thể trả lời trực tiếp cho chúng ta. Có một câu hỏi ạ. Có một bác sĩ hỏi là theo tôi hiểu là bác sĩ muốn hỏi là trong trường hợp nào khi mà xử lý cái viêm quanh implant ấy thì ông ấy phải lấy bỏ implant, và trong trường hợp nào thì ông sẽ cố gắng bảo tồn. That one question, please. One doctor asked, would like to know when dealing with the implantitis, peri-implantitis, in which case you decide to remove the implant, and in which case you decide to preserve and clean. Okay, actually, that's a very good, and that's probably the most important question of all. And look, we usually threshold level for us is once an implant lost more than 50% of the bone. And if you recognize despite we try everything, and we can't really stop it. It loses more bone and more bone, and it's inflamed, and it's partial separation. We can't stop it. We take the implant out,
and then it's better to take it out augment the bone and maybe place a new one. So that's the point. If we can somehow control it, and we can stabilize the bone, then we're happy to maintain it. But if it's more than 50% bone loss and an ongoing bone loss associated with inflammation or pus, then it's better to take it out. And I know that sometimes if it's a restoration on multiple implants, and it's not possible to take one out because that would more or less kill the whole restoration. Then we try, but the threshold for us really is usually bone loss of more than 50%, and despite all the treatment and ongoing bone loss with infection. Vâng. Ông ấy nói là đây là một cái câu hỏi rất là thú vị. Quả tình thì là đấy luôn luôn là cái câu hỏi lớn nhất đối với chúng tôi khi mà xử lý cái viêm quanh implant. Khi mà xương mất trên phần trăm chiều cao implant, và khi mà cái
cái tình trạng viêm ông đã xử lý rất nhiều mà nó vẫn cứ tiến triển, vẫn mất thêm xương hiệu quả, thì lúc đấy buộc phải bỏ cái plan rồi tái tạo làm GB. Anh chiều đi. Thầy nói. The Hanoi Medical University Dental Department in the 2015 for the lectures about the TMJ processes. At that time, I met so many doctors in your department. I admire that, respect that Professor Sun
son. He is a very I heard that he's excellent, and he cared so many young doctors. At the time, I also met Dr. Min. At the time, he was the graduate student, postgraduate student. So at the time, he cared me so well. So I was impressed about that. From that kind of relationship, he visited us, Korea, in 2019. At that time, he presented his nice experience about the orthognathic surgery and with his wife. So he got some first award from our society. This means that I think that we have so many, we are very close, and 2 hours time difference, but we can make a good relation, and we can continue our relation for a long time. It's a good chance. I hope in this time also, even in COVID-19 era, we can continue our relationship together. Anyway, about that sinus complications is, as you know, that most frequent medical legal complications related to implant is 2 kinds of things. In Korea also, so inferior alveolar nerve damage in the posterior mandible area. And another thing is that the sinus complications. This is many conflict between the patient and doctors. It becomes more, sometimes it's very difficult to start this kind of relation complications. I will focus on only the sinus complications, and the sinus problem is the unique. I think is we know that the abscess or some infection. We know that the drainage is most important things as much as the medication, antibiotic medication. I also think that the sinus is also the some compounded area, so the drainage is most important. I will continue to stress about this drainage importance. As you know that the drainage means that somewhere is that the hole is there. And we know also that ostium is a very important thing. But maxillary sinus is also a very unique space, because that ostium is that the positioned on the upper side. So that means that the drainage have to be against the gravity. Also, after the implant surgery or the sinus-related implantation graft, after that, sinus mucosa will be swollen. Swollen means that sometimes the ostium can be blocked. That means that there is no hole for the drainage of the sinus mucus area. And one of the the difficult one is the sinus shape is different. As you know, some patient is very narrow, and some patient is very wide, or some patient has the very hard tissues on the sinus floors, but some patient has the very loose area. This also doctors makes that doctors is difficult to manage sometimes in the patient difference. And also, as we know that we are about the septum. Septum is that sometimes is a buccolingual, sometimes it's the sessile types, or sometimes transverse. This means we can check. As you know that we usually check that before the surgery about the septum and the septum position. But sometimes during the surgery, it's very difficult to find that where the septum or the direction, or sometimes it's a hardness, or sometimes it's very difficult. And also, we know that some blockages that the zygomatic buttress is in the alveolar area is dentate patient is no problem, but in the edentulous patient is zygomatic buttress is very close to the alveolar ridge. And also, this area is sinus shape is a different relationship with the zygomatic buttress and position. So we need a CT examination before the operations. Maybe I think nowadays it's mandatory. So if you want the sinus surgery, maybe we have to check the CT scan before the surgery. I know that the Cresta approach is one of the most useful techniques for many doctors.
as you know, that the oral maxillofacial surgeons usually like to do the lateral approach, sinus augmentation. But some doctors think that the crestal approach is more easy because that they don't have to open the flap, or they don't have to meet some bleeding during the surgery. But crestal approach is a more difficult one, I think, in my opinion, because that it's a blind technique. Yeah, we know that the crestal approach is not a new one. We already, the Brennemark, the 1984, from the beginning of the implant surgery, he already introduced about the crestal approach to the sinus area, because at that time also they have some problems with the maxillary posterior area implantation, because they have to solve that kind of problems. As I told you that the crestal approach has some limitations. Sometimes to insert the several implants, maybe it's a one by one crestal approach augmentation is sometimes take a long time, and we can see that the isolated filling or not enough fillings around the implant, and the insufficient fillings. It's only the bone is contact to the one side, the main problem is that the doctor cannot check that if there is if the filling material is have enough contact or proper position there. Also, another thing is that the asymmetric ones is only the one side is bone graft material is filled. Only after checking the post operation, after the operation, we can check that these kind of problems. And after that, we cannot correct this kind of mistake. Anyway, I don't like to disgrace that crestal approach. This crestal approach is very good approach, but it's for the beginners. Maybe the crestal approach is that sometimes it's very hard to handle about the complications. I will introduce show some long-term cases in our clinics. Is more than 2006. At that time, the crestal approach was we did that crestal approach like the left upper left upper molars is first molars like this. At that time it was good. Surround the bone can surround the implant well, and it looks good. And one more years, you can see find that the very, very, very well organized bone around the implant. I think is this kind of the remodeling after the graft is very, very successful, I think. So crestal approach is a good approach. But after the 3 years after the the second molar also did with the crestal approach sinus augmentation like this and like this. But 5 years, 2 years, there was no problem. But we found that some marginal bone resorptions like this. Marginal bone resorption is always that. I heard that one question to the Australian professors about that marginal peri-implantitis. Peri-implantitis is the most problems. So is a bone is reducing like this, and 9 years or 6 years is the peri-implantitis is progress like this, and 11 years, 8 years, maybe we can find that the more resolving bone around the implant because of the peri-implantitis. Like this, but suddenly, 12 years later, 9 years later, we lost the implant. I would like to talk about the interesting thing is that the implant was lost, just reached to the grafted area. This means that the grafted bone cannot. We have to thinking about that. What's the role of the grafted sinus graft? Because after the loss of the original native bone, the implant cannot stand that occlusal force.
That means that we have to thinking about that. What's the role of the sinus graft for implant installation? Yeah. After this, I suspicious or thinking a little different about that opinion about that the sinus graft. Yes, another thing we can find that this is at long time ago we did that the sinus graft with the cluster approach, but it's not enough. Not enough. It's a very I think it's just attached to the implant like this, but this implant is last for a long time. This means that the sinus graft is have a different role in the implant survival. Implant survival is usually depends on the natural bone. Like this, the natural bone is that intact. Even the surface is very small. But so that means that the native bone is important, and the sinus graft bone is the role is very limited sometimes. Like this. Anyway, it lasted for a long time. So after that, we had some good choice for the implant installations. The sinus bone graft is not so much the perfect one. So alternative is three kind of alternative. As you know, that the graftless sinus augmentation is one of the options, and short implant is another good option, I think. And intentional penetration is less past time it was used very largely, but is nowadays is lost their role usually. Graftless augmentation is that only the sinus membrane is elevated and implant is inserted. Short implant means that only use that native bone like this. And intentional implant installation is just penetrated mucosa and bone together. It's a less time. Sometimes doctors told that the bicortical fixation is good for the implant, but it's have a limitation. I think it's a short implant has a more popular in Korea also. Previously, I did also the many cases of the augmentation, bone augmentation, but nowadays I choose that the first option is the short implant, like the 8 millimeters or 75 millimeters or 8.5 millimeters is a good options. Short implant and long short implant or the sinus augmentation, which one is better is one of the questions. Meta-analysis told that it's usually it's not so much enough, but it's anyway. Favor is that the short implant is more favor for the long-term loading. Long-term loading also the longer years that the favor has a short implant because that means that the sinus augmentation has sometimes that complications or the some has but short implant has the less chance for the complication can happen. So anyway, short implant also is a good option for the sinus graft. Also the other 5 years the randomized control studies, graft sinus 70 cases, short implant 67 cases. Advantage is that the post-operative discomfort is reduced and minimal invasiveness, and the shorter treatment time. Cost also reduced because sinus graft is need materials, is expensive materials. But there is no difference. Is that the survival rate is not different, and the marginal bone levels is also no difference. Also, patient-reported outcome is maybe the short implant is maybe better. That means that we can think that short implant is a very good option for the alternative to the sinus graft. Or technically, biologically complicated maybe also is less. That is a short implant is one of the good options. Usually, I nowadays choose that 8.5 millimeters implant. Just if previously we think about the cluster approach, but I nowadays choose that short implant installation. Graftless elevation is, we think that the graftless elevation is one of the good
the chance for the short the gain of the implant bone around the implant. After the shorting, after inserting the implant and into the sinus, we can find that after 3 years later, around that the implant bone can be gained like this. So that means that from the reference, we think that the 3 millimeters, the average 3 millimeters we can get around the implant after just without the bone graft, just inserting the implant to the sinus after the elevation like this is a bone can be gained without the graft 3 millimeters of average. That means that if we have just a shorter the narrow width height is not enough, maybe 7 millimeters or 8 millimeters or 6 millimeters, maybe we can use that 8 millimeters or 85 millimeters with a short gain of that implant without bone graft. That is also the one of option, I think. But also that the intentional perforation is intentional perforation is nowadays also is many Korean, not many, some doctors in Korean doctors also inserted the implant just the sinus into the sinus because they think that the implant is a bio-inert material. If implant is safe in bone, maybe they think that in the sinus also there will be no problem because that the bio-inert titanium materials like this. But we can find that if the implant is into the sinus, maybe we can find that some inflammatory reaction or the swollen, but the patient doesn't have any symptom. But that means that it's we have to think about that it's safe or not. Like this. This patient also 6 years old before the short implant inserted into sinus, but the problem was that the periparatititis there, so it's the inserted implant. After that, the bone lost in around the implant. Then made like this sinusitis around the implant. The problem is after that. Usually the implant is a bio-inert material. Is that no problems in the inside of our body. But if the infection is into the around the implant, it can be a problem. I will show about that in the next. Complications. I would like to talk about complications. Complication is usually surgical complication is intraoperative complications, early post-operative complications, late post-operative complications like this. But usually the implant related to sinusitis is usually come from the infection, means that the bacterial infections like this. And some doctors reported that 15%, some doctors report about the infectious complications is the 1/3 is a patient experience that infectious complications. 3 kind of things we can meet. One is sinusitis after the graft materials or without graft materials or implant, or the oral anchular fistula is one of the big problems to the ordinary doctors. And another thing is that just a moment. Displacement of an implant into the sinus, that can make an implant into problems like this. So I would like to talk about the sinus bone, talk about the flow chart. I will explain about the last of my presentation one more time. And the sinus bone graft, implant displacement, and the oral anchular fistula can make the sinusitis. We can divide that infectious complications or the functional complication, means that the blockage of the osteum. And also it can be a reversible, means that we can easily treat that the complications, or irreversible, means that it's cannot be reversible with only with the antibiotics. And it's the materials we have to decide that
we have to remove the materials or not, or we have to remove the implant or not. We have to decide about that. Membrane perforation is one of the frequent complications during the implant surgery, sinus surgery. We can find that the small or large one is very frequently. Some doctors says that just perforation is we can easily handle with just the coverage of that with like a membrane like this. Just a small hole is just inserted that membrane or a fixation or not, or we can manage well. But we have to know that if the perforation happens, maybe the success rate of the sinus graft or bone healing rate of the sinus graft material or implant survival rate will be reduced. So it's we have to know about that. The perforation is a very risky factor. We can manage, but it can have a chance to reduce our success rate. We are using the TC or green flash like the materials to compound stick together. You know that many doctors PRP like that materials for the compound that the graft materials to the inside of the graft area, but we can easily fibrillin glue like materials. Oral fistula is the one of the biggest problems. It's many doctors experienced about the oral fistulas after the extraction or the implant insertion or the graft after the graft loss. But they tried to the 1 or 2 times that they just suture but many times it can be open. Many doctors has frustrated or the difficulties to close of the oral fistula. Yeah, because that there is no supporting tissues under the mucosa. Just without any supporting tissues, just the close of the implant site, the mucosa site, it can be easily open. So in these cases, usually we have to layer the sutures like this, sinus area, or with the materials. Some doctors use that membrane and mucosa layer. But like this is a layered suture is important. Like this is a small fistula. Sometimes it's very difficult. Even the small fistula is there. In these cases, sometimes we use that buccal pad for the supporting tissues or under the mucosa closed. And like this is sometimes very usefully. And these are we are using that because that we are oral maxillofacial surgeons refer from so many doctors in the local clinic doctors already tried to one or two times by themselves, but we have to close perfectly and at one time. So we have to use that kind of layered suture like this. And this patient also even the small hole under the bone is a large bone defect like this. Just close of the mucosa is already broken the area. Yeah. After closing of the closure of the fistula, maybe the sinus will be clean like this. Many doctors are, I think, not much experienced doctors asking about it. Even after failure of the sinus graft, when we can try again the sinus graft again. Yeah, it's after reducing of the infection or some cause of the complete the infection. After that, we had better wait 2 or 3 times. At least there's 2 or 3 months is needed to have enough strength of the sinus membrane
after the failure of the sinus graft. Fortunately, after 2 or 3 months later, sinus membrane will be more strong. Maybe the 4 or 5 months it can be better. But anyway, after that, the fibro tissue healing can make the sinus mucosa is more strong, the strength. So it's next time it will be more easier to elevation the implant. So we don't have to worry about the failure. But the main thing is that we have to control the cause of the infection or cause of the infection must be controlled perfectly before the try again the implant sinus graft. Like this again. After 4 months later, implant grafted again, and that maybe 6 months later is the graft material is more consolidated like this. If we met the complications, we have to decide something. The one is that we can use that the antibiotics only, or we have to incision and drainage, or we have to graft material or not, or can I manage this by myself, or do I have to refer to the other doctors? We have to always decide this kind of decisions when we meet the complications. Antibiotics is one, yeah, we always infection. Yeah, augmentin is one of the recommended medication, but I don't like the augmentation because the GI trouble is some patient has a big troubles with serious troubles with the GI trouble. So anyway, the antibiotics is a good choice. And if you are working in the hospital, maybe it's the post culture is one of the good choice for choose that the proper antibiotics. As just one of the cases is that the operation day is maybe with the crestal approach, it's implant inserted, and that we can see that the graft material is around the implant, and after that, the 3 days later, patients complained about that some pain or the bulkiness of their left cheeks, and you can find that the elevation of the sinus mucosa and some collection of the fluid. But 3 days means that it's not the pus. It's that usually the pus make or the abscess is usually after 4 or 5, 6 days later. So this may be just the swelling of or the secretion. So we use that antibiotics only. So the antibiotics, the sinus problem is solved with just the antibiotics. But we have to know that some doctors use the antibiotics for a long time, 2 weeks or 3 weeks. But if the patient's symptom is not resolved, using the antibiotics for 1 week, we have to thinking about that this patient only antibiotics. We have thinking about it, another choice or other treatment. But sometimes doctors waiting for 2 or 3 weeks or 4 weeks. It can make more problems more complicated, I think. This is also the 23 years old patient, and after inserting the implant, a bone graft, and inserting implant, that means that the only patient pain, but
just using the acute stage means that if the infection is acute stage, maybe I think is that just only use that antibiotics can make problem solve. I told that if you use that antibiotics for 1 week, the problem is just that the symptom is decreased. Maybe you can use the antibiotics longer, but the symptom is not changing. Just the complicated area is prolonged. Maybe we have thinking about other things. This patient used that the 3 weeks antibiotics, but during that time the symptom was decreased. So we use that for a long time. So that means that the when we use that antibiotics, we have thinking about that the symptom is relieved, improved or not is important. Anyway, the problem is resolved like this. That means that it was acute stage. Yeah. Drainage is important. Drainage is important. If the antibiotics doesn't work, maybe acute stage. Acute stage means that the 2 or 3 weeks after the infection, we can irrigate the implant site. This patient also after the implant insertion, we can see the haziness of sinus area like this. So in these cases, we can just use the small irrigation needles into the sinus and aspiration and check the post discharge. And after that irrigation, sometimes can make problems resolved. This patient only just inserting the needles into the sinus, and sometimes 1 or 2 times irrigation made the problems is the solved with just the irrigation opposite. This is the important thing is that the acute stage. In acute stage, it can work. In the chronic means that for 4 weeks later, after the first 3 or 4 weeks later, the problem is that it's become chronic. It's from that time, it's the chance to solve the problem with just needle irrigation is sometimes it's difficult. Sinus surgery is I told that the drainage is important. Usually, oral maxillofacial surgeons use the calculus surgery. Is the not endoscopic surgery. Calculus surgery is the very traditional, and the ENT doctors doesn't like the calculus surgery. Calculus surgery is that insert the make a drainage. We call that anthrostomy. Is that the traditional calculus surgery is that made the interior nasal meatus is very close to the sinus floor. The ENT doctors use make a hole the middle meatus like this with the endoscopic surgery. This is endoscopic surgery. Is I'm not sure that I understand endoscopic surgery, but in Korea is usually the ENT doctors that do the sinus endoscopic surgeries like this.
we have to know that the only purpose is means that to make a drainage chance we are doing the endoscopic surgery or the cardiovascular surgery. Drainage is important, I think. But in this patient, even if after the endoscopic sinus surgery like this, can make the middle meatus hole, like big hole, to make the drainage ostium. But the problem cannot be solved. Yes, because that the endoscopic sinus surgery is just to make a drainage. Drainage means that we are using that for example, that the abscess means that the IND is that just the drainage of the pus. So we have to extract the tooth of the infection origin. After that, the problem can be solved. This means that even after the sinus ENT doctor's surgery, if the problem remained in the operation site, like the alveolar area, if there is a origin, the infection origin is there, we have to control the dentist have to control about that. In these situations, many misunderstanding between the dentist and the ENT doctors doesn't know each other about much of that. So they just toss the patient each other, patient coming around with the two doctors, but problem cannot be solved sometimes. Yeah. And I will skip some. Another problem is that the implant in the sinus. As I told you that the implant is the implant is the bioinert material. Bioinert means that there is no problems in the body, but this patient is very interesting. He had the implant installation is many years ago, but at that time the doctors didn't talk about that implant into the sinus at that time, because we think that we can see that the implant and natural teeth was connected. That means that at that time the dentist knows about that, implant may be in the sinus, but he didn't talk to the patient and just connect the implant and the natural teeth like this. So many years, for many years, the implant was inside of the sinus. After many years, many patients go to another clinic, and another clinic doctors found that the implant in the sinus, but he has also was not sure he had to talk to the patient or not. But he thinks that if he don't talk to the patient, maybe that means that the patient asked him or something, that means that he are lying or some hiding something. So he decided to talk to the patient after. But as you know that even the implant is inside the bone sinus. For a long time, if the sinus it can make it so the implant. So we decided to remove the implant like this from the cardiovascular approach. We found that the implant was removed, but we could find that some materials around the implant, and the biopsy it was aspergillus, means that the fungal infections around the implant. I'd like to impress, or I'd like to stress about that
importance of the biofilm. Many doctors knows about the biofilm is important in peri-implantitis, but biofilm is also important in graft material. If we inserted graft material into the sinus, graft material is a bioimplant, but after the infection, biofilm is covered with the graft material, like the implant. Also, after that, the colony, bacterial colonies can be formed around the graft material. After that, as I told you, that even the antibiotics cannot remove the biofilm. So means that after the passing the acute stage, after that, biofilm is around the bone graft material or implant. By antibiotics doesn't work. After that, we have decided that the biofilm impacted graft material. That can be a problem. So we have when we have to decide we have to remove the implant or graft material. That point is that one of the important points is that the infection source, it is an infection source or have a biofilm or something, some change problem is a good decision making point. Our doctors had a very interesting experience. He inserted the implant is the sign into the sinus is 2 millimeters, 4 millimeters. As I told you that the insertion into the 2 millimeters into the sinus, maybe 4 millimeters is make some bacterial colony around the implant. I told you that. So intentional penetration into the sinus is can be a problem for a long-term situation. So I think we should not insert the implant into the sinus. It's a 3 or 4 or more implant into the sinus also. Also, I want to stress that the referral and consultation. As I told you that if after passing the acute stage, maybe it's a problem can be fixed, or it's very difficult to solve by themselves by the one doctor alone. And yes, this is also the 3 months before the right upper molar extraction and immediate bone graft and infection after 1 month. Graft material have been removed, but as I told you that even the graft material is removed, but the sinus ostium cannot be worked. It's not worked. Maybe it cannot be solved even just removing the graft material. So we always have to check that one side is the graft material, one side is the drainage ostium. Is a 2 point is important when we decide the treatment plan. Yeah. The endoscopic surgery, finally we can solve the problems with this means that the original site control and that the drainage must be obtained is important factors. So we did the graft again. As I told you that 3 or 4 months later, we can do the graft again. So we did that, had some good results. Sinus graft management is after the important result. Post collection in the sinus or without drainage is important. Drainage is intraoral side or the nasal side is drainage can be considered. And the referral to the specialist, the ENT doctor or maxillofacial surgeon, exceed the original dentist about himself. So he have to does not have to hesitate to the report to the doctors. I told you that the acute stage is important. We maybe have to be
we have to consider about referring to the specialist after before the 4 or 6 weeks. After the 4 or 6 weeks uncontrolled by the original doctors, maybe it can be more complicated. Non-orthodontic signs important because it also is a medical legal problem related with that. I think that the sinus complication is just experience that the complication is not the doctor, but before the surgery it already existed the situation insertion of a sinus graft. After the complication happens, maybe it can be evaluation is the most important. So we have to take and the original doctors cannot remove the implant or graft materials. One of the problems that is even the oral OAF. So again, one more time, is that sinus bone graft sinus is sure according to the functional means that osteum closure. If you have to thinking is you reverse remove the energy through the nasal side. My message is for comes to talk more when you finish it. Trân trọng cảm ơn giáo sư Yun Yang Peng với bài báo cáo của giáo sư hết sức hữu ích về một chủ đề rất cao trong răng hàm mặt. Thank you very much for your informative and interesting presentation, Sir Yun Yang Peng. We have some question for you. Yes. Mời nha. Dịch câu hỏi cho thầy và cho giáo sư. Có 2 câu hỏi với những trường có thì trước khi làm và có sự liên quan nếu hình nâng và không thủ bằng xoang. Very much for your presentation, Professor Peng. Can you give the audience is about pre-operation patient have a minor which do the implantology in the minor the increase the sinusitis. If we do a good procedure and do not harm the sinus membranes. Well, it's a good question. Yes, it also is a very sometimes it's very difficult to explain just one word. It's because that preoperatively is we can find that many patients has the thickness or the mucous retention cyst like some things, and sometimes it's very difficult to decide if it's safe or whether or not. It's good questions. My opinion is that there is no cause of that the sinusitis, means there is no symptom of the patient, and usually just the sinus mucosa, the thickening is that we found that it's very safe, but we have thinking about that there is a little possibility of that mucosa swelling or can be a problem of a drainage problem. This patient is a little high, and also if we have a sinus mucosa thickened mucosa, it's the mucosa strength is less strong, so that means that there is a little more chance to we can make the perforation of sinus membrane. So usually nowadays, if experienced doctors, I think it's experienced because that I have a long period of that experience, the clinical
treatment. So maybe I think that usually I do the operation, but I think the complication chance is a little higher that the sinus mucosa thickness. So maybe beginners thinking about there may be some higher complication rate. But problem, we are also one more decision point is that if the patient need some treatment for sinus mucosa thickness, or yes, we can have to treat. But so many patients, there is no other method, they don't need other further treatment for the sinus thickness of mucosa. Maybe in these cases we have to do the operation. We have to do maybe, but we have to explain to the patient about your mucosa is very a little thickened, so is some complication possibility is other the chance is more higher than the other patient. I think it's a Yeah. But there is no strict the indication of the doing the operation or not. I think. Yeah. Giáo sư có câu trả lời như thế này. Đây là một câu hỏi rất là thú vị, bởi vì tức là những cái trường hợp mà viêm xoang nhẹ trước khi cắm ghép thì cũng rất là khó khăn để chúng ta quyết định xem rằng là chúng ta có nên cắm implant hay ghép xương những cái trường hợp này hay không. Nhưng đối với các cái bác sĩ mà có kinh nghiệm cắm implant, và giáo sư cũng có thể giáo sư nói rằng là tôi cũng có một thời gian để cắm implant trong khoảng thời gian dài, có kinh nghiệm về vấn đề này, thì thấy rằng những trường hợp bệnh nhân cần đang điều trị thì chúng ta hãy để cho bệnh nhân điều trị cho ổn định cái tình trạng viêm xoang. Một cái yếu tố mà chúng ta có thể tiên lượng đó là cái độ dày của niêm mạc xoang. Những cái trường hợp viêm những cái trường hợp mà niêm mạc xoang dày đang trong quá trình viêm thì cái việc mà các cái nguy cơ biến chứng sau khi cắm implant và nâng xoang sẽ cao hơn, và chúng ta cũng cần phải giải thích cho bệnh nhân. Đây là một cái yếu tố mà chúng ta cần phải cân nhắc. Tuy nhiên là cũng không có những cái trường hợp mà chỉ định hay chống chỉ định. The next question. Với những trường okay. Ở đây có một câu hỏi là nâng xoang trường hợp nào chúng ta ghép xương, trường hợp nào chúng ta không cần ghép. The next question is about the sinus lift. Which cases we need to bone graft and which cases we don't need bone graft? What is your suggestion? As I told you that bone graft is I usually do the I don't do the graftless surgery, graftless bone graft, graftless surgery, sinus surgery, because that even the graftless surgery we also elevated the sinus mucosa. And if there is intact sinus mucosa, just there is, why not we don't put the graft material into that? So if I do the sinus surgery, I'll always do the sinus graft surgery. But I told you that another option is that if I can choose a short implant, I do not do the sinus graft surgery. So that means that just 8 millimeters left, I just insert the implant 8.5 or sometimes 10 millimeters, or 7 millimeters left. Maybe I also inserted that 8.5 graft materials there. So maybe I think 6 millimeters, less than 6 millimeters, I will do the sinus graft also do that. So my indication is that only the more than less than 6 millimeters the height, maybe sinus graft. I usually do the sinus graft. Với quan điểm của giáo sư thì những cái trường hợp mà chúng ta nâng được niêm mạc xoang thì cũng hầu hết là chúng ta nên ghép xương khi chúng ta đã nâng được tốt niêm mạc xoang rồi. Tuy nhiên chúng ta sẽ cân nhắc giữa hai cái vấn đề, đó là chúng ta chọn implant ngắn hay là trong những trường hợp mà chúng ta nâng xoang và cắm implant. Ví dụ như là chiều cao của xương rơi vào tầm khoảng 8 mm thì chúng ta có thể là chúng ta chọn các cái implant ngắn. Nhưng những trường hợp mà cái chiều cao của xương thấp, ví dụ như dưới 6 mm thì chúng ta nên nâng niêm mạc xoang, và khi đã nâng rồi chúng ta nên ghép xương. Đấy là quan điểm của giáo sư.
Và thank you so much, Professor Peck, and thank you for your interesting presentation. Thank you for your interpretation. I think it was a very hard job. Thank you so much. Thank you so much. Dr. Min. Professor Yun Yang Peng. Yeah. On behalf of School of Dentistry, we would like to express our thanks for your participation and presentation in our event today. Thank you, sir. Thank you again. We look forward to see your new presentation in the future. And on behalf of certificate and certification and congratulations. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you, everyone. Thank you, Professor. I am in Zoom. Anh đã diện mạo mới cho nụ cười của bạn.
Hi, I'm iTarot Element 5D, and I add a new dimension to your practice. With one integrated scan, I provide an array of powerful visualization capabilities at your fingertips. I provide you powerful tools to aid in your diagnostic, restorative, and orthodontic workflows. I'm the first integrated dental imaging system that simultaneously records 3D, intraoral color, and near-infrared images and enables comparison over time using iTarot time-lapse, beyond what the eye can see. Được thành lập theo quyết định số 4455 răng hàm mặt và bộ môn răng hàm mặt Đại học Y Hà Nội, Viện Đào tạo răng hàm mặt đã ngày một khẳng định được thương hiệu và uy tín của mình trong lĩnh vực y tế, xứng đáng là đơn vị đầu ngành trong đào tạo đại học và sau đại học chuyên ngành răng hàm mặt, nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ lĩnh vực răng hàm mặt và tư vấn, khám chữa bệnh, tổ chức chăm sóc sức khỏe răng miệng cho cộng đồng nhằm đáp ứng các yêu cầu của xã hội. Cho đến tháng 8 năm 2020, Viện Đào tạo răng hàm mặt có 3 phòng chức năng, 9 bộ môn chuyên môn, 2 trung tâm tư vấn khám chữa bệnh răng hàm mặt và 1 trung tâm nghiên cứu ứng dụng khoa học và công nghệ răng hàm mặt liên kết với trên 10 đơn vị trên địa bàn thành phố Hà Nội làm cơ sở thực hành và nghiên cứu khoa học cùng đội ngũ giảng viên có trình độ và chuyên môn cao. Nhằm bồi dưỡng lực lượng cán bộ, chuyên gia có kiến thức và kỹ năng với các tiêu chuẩn đạo đức cao, tận tụy trong công Vâng, tiếp theo chương trình, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu giáo sư Mariano Sanz sẽ trình bày bài báo cáo với chủ đề quản lý mô mềm quanh implant ứng dụng với vật liệu tự thân và vật liệu thay thế. Báo cáo viên giáo sư Mariano Sanz là giáo sư chuyên ngành Nha Chu, Đại học Tổng hợp Madrid. Ông cũng là giáo sư tại Đại học Oslo, Na Uy. Hiện nay ông là giám đốc chương trình sau đại học, thạc sĩ chuyên ngành Nha Chu tại Đại học Tổng hợp Madrid. Ông nguyên là trưởng khoa răng hàm mặt Đại học Tổng hợp Madrid, nguyên chủ tịch hội đồng các hiệu trưởng và trưởng khoa nha của châu Âu, nguyên chủ tịch Hiệp hội Quốc tế về nghiên cứu nha khoa, phó tổng biên tập của tạp chí Nha Chu Lâm Sàng. Và ông đã xuất bản hàng trăm bài báo khoa học và các chương sách về Nha Chu, implant nha khoa và giáo dục nha khoa. Vâng, kính thưa quý vị, cũng như trong các phần báo cáo khác thì trong quá trình báo cáo, quý vị có thể có gửi câu hỏi cho báo cáo viên tại mục chat của phòng Zoom. Ban tổ chức sẽ tập hợp và gửi tới báo cáo viên vào cuối chương trình. I'm honored to introduce Professor Mariano Sanz. Professor will present with the topic soft tissue management in implant dentistry, use of autogenous graft and soft tissue substitute. Professor Mariano Sanz is Professor of Periodontology, University of Madrid. Professor is Director of the Graduate Program Master in Periodontology, University of Madrid. He is former Dean of the Faculty of Odontology, University of Madrid. He is also former President of the European Conference of Dental Deans, former President of the Pan-European Region of the International Association of Dental Research. He is associate
Hello, can you hear me? Yes, we can hear you, but we have some interrupted in the internet. So please wait some minutes. Okay, so I wait. You Thank tell you. me when to start, please. Yes, thank you. Please wait some minutes. The technician is repairing the internet cable. Okay, Thank you. no problem. You let me know. Yes. Ok rồi. And right now, we are very Okay. pleased to welcome Professor Mariano Sanz to our conference today. We would like to invite you to start your presentation, please. Thank you very much. Cảm ơn And mọi người. good morning to all. It is Chào a buổi sáng. pleasure Thầy buổi sáng. and an honor to Đây là participate một at vinh dự của this tôi để được tham international dự conference cái hội nghị khoa học on quốc tế dental này science and education in Hanoi. ở Hà Nội. As my presenter already introduced, I will báo be cáo tôi sẽ talking nói on về soft tissue management kiểm and soát mô implant mềm dentistry. trong Of y course, nha khoa. we need to sorry, my computer, yes. Let me share again. Để thầy check lại Okay, máy tính I thầy think có now vấn it đề. goes. First, as usual in these international conferences, this is the financial disclosure of the perceived conflict of interest. As you can see, I am heavily involved in research with different implant companies and also different companies dealing with regenerative products. So to start, let me stress the importance on the soft tissue still around dental implants. Quanh implant. Dear professor, we do not see your screen. Can you? You don't see my screen? Yeah. Okay. Let me share it again. Yeah. Thank you. Do you see it now? Do you see it now? Một bạn nào đấy trả lời đi, bởi vì một bạn nào yes.
Do you see my screen now? Yes, we can hear you. You can you see my? Yes, can see it. Okay, Yeah. okay, sorry. Thank you. So I was trying to stress the importance on the soft tissues around dental implants. Đây là một chủ đề rất hấp dẫn về mô mềm xung quanh implant. Dental implant Rất rõ ràng khi chúng ta đặt implant to achieve osseointegration, that is the thì cái mục tiêu chúng ta sẽ là để đảm bảo được cái sự tích hợp xương the implant surface. xung quanh implant, Osseointegration và một cái tích hợp nữa cũng quan trọng. there is an effective seal in the soft Đấy là một cái hàng rào bảo vệ hàng rào bảo vệ rất hiệu quả. Đấy chính là mô mềm xung quanh implant. image. Chúng ta có thể nhìn thấy trên mô học này, Soft tissues phần mô mềm này dental implants xung quanh implant, normally adhere and adapt to the abutment. nó thông thường thì nó rất là thân thiện với bề mặt implant, bề mặt abutment, White và nó dính với bề mặt abutment. or some have a very thin connective Có một số bề mặt mô liên kết thì nó dày, một số bề mặt thì lại là mỏng. band of keratinized tissue. Rồi một số cái thì không có bề mặt không có lợi sừng hóa, một số cái thì lại có lợi sừng hóa. The soft tissue seal are going to influence heavily Thì cái mô mềm, hàng rào mô mềm này sẽ ảnh hưởng đến cái kết quả lâu dài của implant. implant health. So with this small introduction, and I hope you can hear me Và sau đấy sau một bài giới thiệu đơn giản đấy, tôi hy vọng mọi người có thể hiểu được. in these three different Về bài trình bày của tôi sẽ có 3 phần chính này. Đầu tiên we'll discuss the importance sẽ nói về cái tầm quan trọng của different surgical interventions that mô lợi sừng hóa. keratinized mucosa. Second, I will Đầu tiên và thứ hai of a certain sẽ nói về cái độ dày của mô mềm, the ghép tăng độ dày mô mềm, different techniques that những cái kỹ thuật khác nhau meant để ghép of the tăng độ dày mô mềm xung quanh implant. of the peri-implant mucosa. Second and finally, I will discuss Và cái chủ đề cuối cùng tôi sẽ nói về cái tầm quan trọng the coverage of peri-implant dehiscences. là của việc che phủ những cái tổn khuyết của implant. There is a loss of the height of the peri-implant tissues. Khi mà có hiện tượng tụt mô theo chiều đứng của xung quanh implant. So let's start with the keratin. Chúng ta sẽ bắt đầu với chủ đề lợi sừng hóa. See well my slides and you can listen to me. Hy vọng là mọi người có thể nhìn slide và nghe thấy tôi nói gì. Here, that Nó rất rõ ràng rằng teeth, khi chúng ta mất răng, time, we also lose theo thời gian chúng ta cũng sẽ mất the keratinized. cái chiều rộng của cái lợi sừng hóa. Molar mucosa basically creeps and occupies the space. Và dần dần thì cái phần niêm mạc miệng nó sẽ chiếm mất đi cái phần lợi sừng hóa và làm co ngót lại cái phần lợi sừng hóa này. These implants Và khi chúng ta đặt implant, rất nhiều khi chúng ta thấy là những cái chiều rộng của lợi sừng hóa này rất là kém. around the recently placed implants. For many years there has been Trong rất nhiều năm, on the có rất nhiều quan điểm khác nhau về vai trò lợi sừng hóa xung quanh implant. mucosa around dental implants. Is it important to have a certain width? Liệu có quan trọng, tức là người ta đặt ra câu hỏi liệu có cần lợi sừng hóa xung quanh implant để duy trì cái sức khỏe của cái implant không? You see, this is a publication. Bạn thấy đây là một bài nghiên cứu. Actually, a systematic review. Đây là một nghiên cứu dạng nghiên cứu tổng quan. So it is a publication that has evaluated Cái bài báo này đã đánh giá, systematic reviews bài báo đánh giá lại tất cả những bài báo tổng quan khác nhau. health, and as you can see, Liệu implant thì liệu mô lợi sừng hóa có quan trọng đối với cả sức khỏe của implant không? this paper in 2017 Đây là một bài báo vào năm 2017. Ở đây thì bạn sẽ thấy có số lượng của những bài báo này. ample number of studies that have dealt Bạn thấy là cái số lượng mà bài báo mà được đưa vào trong các nghiên cứu tổng quan thì nó rất là ít. is that Và kết quả rằng, và cái kết luận rằng reviews have tất cả những nghiên cứu tổng quan này association đều cho thấy là có một sự liên kết giữa cái chiều rộng lợi sừng hóa với sức khỏe của mô xung quanh implant. and peri-implant health. However, we still Tuy nhiên, have enough data
Chỉ những cái số liệu vẫn chưa có đầy đủ. Và tất cả nó, ví dụ như người ta về vấn đề liệu thiếu lợi sừng hóa thì thế nào, nó sẽ có vấn đề gì xảy ra. Nhưng mà nó có một cái vấn đề rất rõ ràng hiện tại. Khi mà chúng ta thiếu lợi sừng hóa xung quanh implant, chúng ta sẽ có vấn đề để trong cái việc duy trì sức khỏe xung quanh implant. Đây là một nghiên cứu rất quan trọng, được thực hiện bởi các nha sĩ người Ý. Ông ấy tiến hành nghiên cứu tại phòng khám nha khoa của Mỹ, và trong vòng 10 năm, ông chia ra 3 nhóm bệnh nhân. Nhóm bệnh nhân có keratinase, nhóm thì có lợi sừng hóa đủ, nhóm không có lợi sừng hóa nhưng mà tức là một nhóm có lợi sừng hóa, một nhóm không có, và một nhóm không có nhưng đã được ghép lợi sừng hóa, và sẽ so sánh giữa các biến số khác nhau. Ví dụ như là mức độ chảy máu, độ sâu thăm khám, mức độ đau hay không, hay có tụt lợi hay không, và cái mức độ bản bám như thế nào, và kể cả cái mức độ xương, cái mức xương xung quanh implant nó có được duy trì tốt không. So sánh giữa 3 nhóm có lợi sừng hóa hay không có lợi sừng hóa. Và sau đấy thì chúng ta sẽ nhận ra, ví dụ như là một ca lâm sàng, ví dụ như là bệnh nhân là một cái cầu răng này, chúng ta sẽ phải đánh giá điều chỉ định của việc ghép lợi sừng hóa như thế nào. Và dựa cho những cái bài báo nghiên cứu khoa học trước đây, thì những cái quy trình tiến hành phẫu thuật đã được đưa ra trong cái việc tiến hành ghép lợi sừng hóa. Có một vài kỹ thuật như là periosteal retention, có nghĩa là kỹ thuật giữ màng xương này, kỹ thuật tạo hình ngách tiền đình này, hay là kỹ thuật vạt trượt về phía chóp này. Mục đích của các cái kỹ thuật này là dùng để tăng cái diện tích lợi sừng hóa. Về cơ bản thì tất cả những kỹ thuật này thì đều có một nghiên cứu, thì đều có vấn đề, có nghĩa là sau một khoảng thời gian nhất định thì đều có cái hiện tượng là cái lợi không sừng hóa, cái niêm mạc miệng nó bám ngược lại. Tất cả các kỹ thuật này thì đều có vấn đề, nên vì vậy hiện nay ông ấy chỉ sử dụng kỹ thuật ghép lợi sừng hóa thôi, chứ không sử dụng mấy kỹ thuật ở phía bên trên để tránh cái hiện tượng niêm mạc miệng nó bị bám ngược trở lại. Để tôi cho mọi người xem một cái video giới thiệu về cái việc ghép lợi sừng hóa. Đây là một kỹ thuật rất đơn giản. Chúng ta tạo một cái vạt bám phần. Sau đấy chúng ta cố định cái vạt bám phần đấy xuống phía dưới, xuống phía chóp. Sau đấy chúng ta lấy một cái mũi lợi sừng hóa ở vào miệng. Sau đó chúng ta khâu vào cái phần màng xương phía bên dưới và cố định cái miếng lợi sừng hóa này. Để đảm bảo rằng cái phần nền bên dưới sau khi lành thương sẽ trở thành lợi sừng hóa. Đây là quyết định nó rất là đơn giản, gọi straightforward thôi. Kỹ thuật này hay dùng ở trong vùng răng sau hàm dưới. Khi mà chúng ta lấy lợi sừng hóa phía vào miệng, chúng ta để lại một vết thương mở. Nhưng mà bệnh nhân không để lại một vết thương hở ở đấy thì thông thường bệnh nhân sẽ bị chảy máu và bị khó chịu. Và tuy nhiên thì đây cũng là một cái tiêu chuẩn khi chúng ta làm, và bạn có thể thấy một số ca mà tôi làm.
trong cái thì thứ hai khi mà chúng ta bộc lộ cái healing. Và trong cùng một lúc chúng ta vừa đặt healing vừa ghép lợi sinh hóa. Để giảm hay để tránh những cái sưng đau khi mà chúng ta lấy lợi sinh hóa từ vào miệng trong vòng 10 năm trước, thì những cái vật liệu thay thế mô mềm, ví dụ như khung collagen có nguồn gốc từ dị loại, đã được đưa ra trên thị trường, và được tiến hành nghiên cứu. Bạn sẽ thấy cái phương pháp sử dụng cái khung collagen matrix này, họ sử dụng tạo ra một cái khung để giúp cho cái phần mô liên kết bên dưới nó ổn định và tạo điều kiện cho cái phần mô liên kết xung quanh, và mô liên kết xung quanh nó bò vào bên trong cái khung collagen này, và dần dần thì cái khung collagen matrix này sẽ bị tiêu đi, và cái phần mô liên kết mà nó xâm chiếm và gây tiêu đi này nó sẽ chuyển thành cái lợi sinh hóa. Cái thuyết này đã được thử trên chó, trên động vật. Tôi đã công bố kết quả nghiên cứu một vài năm trước, khi chúng tôi đánh giá cái khả năng ghép cái miếng collagen này bằng cách sử dụng một cái vạt chiều về phía chóp. Tức là đầu tiên tôi sẽ lấy đi cái phần lợi sinh hóa ở phía trên con lợn này và rồi ghép miếng collagen lên. Và đặt cái miếng collagen vào đúng cái vùng mà tôi lấy cái lợi sinh hóa. Và chúng ta sẽ thấy là dần dần theo thời gian, những cái nguyên bào sợi, những cái mạch máu sẽ đi vào bên trong cái khung này và dần dần chuyển thành mô liên kết và tạo ra cái mô lợi sinh hóa phía bên trên. Bạn sẽ thấy một ca lâm sàng này, một ca bị thiếu lợi sinh hóa. Xung quanh là niêm mạc miệng thiếu cả cái phần ngách tiền đình, độ sâu ngách tiền đình. Tôi tạo ra một cái vạt bám phần ở đây, trượt về phía chóp, và tạo ra một cái nền bên dưới, để tiếp nhận cái miếng ghép của tôi. Và sau đấy tôi đặt cái miếng khung collagen này lên trên. Nó sẽ được để hở như thế này và không cần khâu kín, và được cố định bằng những cái mũi chỉ khâu. Rõ ràng rằng cái khung collagen sẽ thu thập cái tế bào từ xung quanh đến. Và dần dần nó sẽ trở thành cái lợi sinh hóa. Như bạn có thể thấy ở đây, cái kết quả tôi đạt được là hơn 2 mm, là 5 mm, và dần dần từ ngày 30 5 mm, và sau đấy dần dần nó chuyển thành 4 mm. Và chúng tôi đã công bố một số cái nghiên cứu dạng ACT, dạng có so sánh giữa việc sử dụng collagen matrix với cả một số cái vấn đề, một số vật liệu khác. Trong cái nghiên cứu này thì có một nhóm sẽ sử dụng mô liên kết thu thập từ vỏ miệng, và một nhóm sử dụng khung collagen. Bạn có thể thấy ở đây, trong cái thời điểm ban đầu, tôi sẽ so sánh cái chiều rộng lợi sinh hóa xung quanh, cái chỉ số lợi, độ sâu túi lợi thăm khám.
Nặng hơi kém. Và sau 6 tháng, chúng ta có thể thấy cái chiều rộng lợi sừng hóa xung quanh như thế nào. Chiều rộng lợi sừng hóa đạt được ở nhóm collagen matrix là 2.5, còn nhóm collagen có mô liên kết là 2.6. Nhưng mà khi mà chúng ta so sánh về cái lượng sử dụng thuốc giảm đau ibuprofen đây, thì mình có thể thấy rằng cái nhóm sử dụng collagen matrix ấy, thì nó ít hơn hẳn so với nhóm sử dụng mô liên kết. Cái này thì rất rõ ràng, bởi vì rõ ràng là mình không có vùng phẫu thuật thứ hai ở trên vòng miệng của bệnh nhân. Và cũng như vậy, cái thời gian phẫu thuật cũng được giảm hẳn đi, bởi vì rõ ràng chúng ta không phải có vùng phẫu thuật thứ hai. Ở đây các bạn có thể thấy một số ca lâm sàng khi mà chúng tôi tiến hành cái kỹ thuật này. Bạn có thể tưởng tượng rằng rõ ràng là chỉ có tế bào đến từ xung quanh, từ mô liên kết xung quanh sẽ có cái khả năng để chuyển thành lợi sừng hóa. Chỉ đơn giản bằng cách đặt collagen lên trên là nó sẽ thu thập những cái tế bào, những cái mô xung quanh, và sau khi điều trị nó sẽ trở thành một cái giải lợi sừng hóa. Cái giải lợi sừng hóa không quá lớn, nhưng mà nó đủ lớn để duy trì theo thời gian. Mà kết hợp với bệnh nhân duy trì được vệ sinh răng miệng tốt, chúng ta sẽ có cái mô mềm xung quanh nó rất là ổn định. Như tôi nói ở trước, và trong tức là chúng ta cái tế bào mà hình thành lợi sừng hóa này nó sẽ đến từ những cái phần xung quanh. Chúng tôi quyết định rằng ở đây bệnh nhân này thì chúng tôi cũng quyết định sử dụng một cái, cũng vẫn sử dụng collagen matrix để gia tăng được cái phần mô tôi có xung quanh implant. Bạn thấy ở đây tôi đã ghép xương trước, và sau khi ghép xương xong, đây hình ảnh ghép xương. Tất nhiên là bạn sẽ phải đóng kín cái phần ghép xương này trước đấy rồi. Và sau khi đóng kín xong thì chúng ta sẽ hiện tượng là cái phần lợi sừng hóa xung quanh bị kém. Ở đây thì tôi sẽ sử dụng một kỹ thuật vạt trượt về chóp, khâu về phía dưới. Và tôi lấy một cái miếng lợi sừng hóa rất là bé, rất là nhỏ ở phía ở hàm trên. Và sau đấy cái vết này nhỏ đến nỗi là tôi có thể khâu kín cái vết thương ở trên vòng miệng mà không bị hở. Và tôi đặt cái miếng mô liên kết này ở phía dưới đáy của cái vạt. Và tôi đặt cái miếng lợi sừng hóa này mục đích là để giúp cho có tế bào đến từ cái phần miếng lợi sừng hóa này nó đi vào cái phần khung collagen matrix để tạo ra cái mô lợi sừng hóa tốt hơn so với việc chúng ta không đặt cái miếng lợi sừng hóa này. Và sau đấy bạn có thể thấy kết quả ở đây. Bạn có thể thấy cái miếng lợi sừng hóa ở phía dưới nó được khâu cố định vẫn còn tốt. Bạn có thể thấy cái lợi sừng hóa sau khi lành thương nó đẹp như thế nào. Để tránh cái việc đây, nhờ vào việc này chúng ta có thể thấy là nó tránh cái việc những cái tế bào đến từ niêm mạc miệng nó đi vào xung quanh và làm giảm đi cái diện tích lợi sừng hóa. Nó tạo ra một tình huống rất là đẹp mắt như thế này. Và cái kỹ thuật này tôi cũng đã được thấy ở Dr. Isvan Urban.
Ở đây thì ông thay đổi một chút là ông đi điều trị trên một cái bệnh nhân mà bị thiếu lợi sinh hóa rất là lớn. Ví dụ như một ca lâm sàng này, khi chúng ta ghép xương, chúng ta không có đủ cái lợi sinh hóa ở trên vòng miệng để mà ghép vào một cái khuyết xương, cái thiếu lợi sinh hóa to như thế này. Ví dụ như một ca lâm sàng chúng ta ghép xương chiều đứng, ghép xương chiều ngang rất lớn như thế này, và toàn bộ phần mô xung quanh đã được kéo lên để che phủ cái khuyết xương này, và chúng ta đã làm thay đổi cái vị trí của lợi sinh hóa và niêm mạc miệng trượt lên trên phía bên trên, dẫn đến sự bị thiếu cái lợi sinh hóa. Và ông điều trị cũng gần như vậy thôi. Đầu tiên là ông cũng lấy một miếng lợi sinh hóa sau khi lành thương xương ấy, thì tiếp theo ông dùng miếng lợi sinh hóa, ông đặt ở phía đáy của cái tổn thương, ông khâu lại và sử dụng một miếng khung collagen matrix lớn đặt phía bên trên, khâu vào cái nền nhận phía bên dưới. Bạn có thể thấy dần dần theo thời gian, tất nhiên nó vẫn có hiện tượng co ngót ở đây, nhưng mà nó vẫn hình thành một lượng lợi sinh hóa rất tốt ở đây. Bạn có thể thấy rõ ràng là nó hoạt động được, cái loại này ứng dụng được cho cả vùng đằng trước và vùng đằng sau. Bạn có thể thấy đầu tiên thì cái lợi sinh hóa ở đây thì nó đi từ 10 mm xuống, nó dần dần nó giảm xuống vì nó có sự co ngót. Và bạn có thể thấy cái độ diện tích lợi sinh hóa chúng ta đạt được trung bình ở đây là bao nhiêu. Ở đây thì vẫn có 40% diện tích lợi sinh hóa bị co ngót. Ở đây chúng ta chỉ còn sử dụng một cái giải lợi sinh hóa rất là bé thôi và tạo ra lợi sinh hóa to như thế này. Ở đây thì chúng tôi ông ấy ứng dụng cả kỹ thuật ở với hàm trên và với hàm dưới. Ở đây thì chúng ta với những tổn khuyết lớn này, chúng ta phải kết hợp cả miếng lợi sinh hóa và cả cái khung collagen matrix này. Tức là trong những trường hợp mà cái miếng lợi sinh hóa yêu cầu đòi quá lớn. Và cũng có một bài báo nghiên cứu khác. Và năm ngoái ấy, cũng nghiên cứu về việc sử dụng khung collagen matrix. Đây là một cái điều trị cho viêm quanh implant. Đối với rất nhiều bệnh nhân, có rất nhiều với những cây implant bị viêm quanh implant ấy, thì thông thường nó sẽ bị thiếu lợi sinh hóa. Ông sẽ kết hợp kỹ thuật sử dụng cái vạt trở về chóp và làm sạch bề mặt implant. Sử dụng cái miếng collagen matrix và một nhóm sử dụng collagen matrix và một nhóm sử dụng lợi sinh hóa tự do. Tôi đánh giá trên các bệnh nhân này. Và trong kết quả của nghiên cứu này, sau 6 tháng và sau 12 tháng, lượng lợi sinh hóa rõ ràng cao hơn ở nhóm sử dụng lợi sinh hóa, thì đạt được diện tích lợi sinh hóa cao hơn. Và với nhóm sử dụng khung collagen matrix thì có nhóm thì sử dụng được nhiều, có nhóm thì tăng ra nhiều, có nhóm gia tăng được ít. Nó được độ khoảng có khi 1.6. Rõ ràng chúng ta thấy cái ghép lợi sinh hóa, ghép lợi tự do luôn cung cấp được cái lợi sinh hóa nhiều nhất. Chúng ta có thể thấy cái màu viền một đường biểu thị bên dưới là cái màu đỏ là của nhóm collagen matrix, thì nó nằm thấp hơn so với nhóm màu xanh là nhóm ghép lợi tự do. Nhưng mà nó vẫn gia tăng được tầm độ khoảng 2 mm. Thì chúng ta có thể thấy đối với nhóm sử dụng lợi sinh hóa thì cái diện tích lợi sinh hóa nó gia tăng được, nó rất là thay đổi trong một giải rất là rộng như thế này.
Nó có thể gia tăng từ 2 cho đến 8 mm. Còn nhóm kia thì có thể từ 2 cho đến 4. Rõ ràng khi chúng ta sử dụng lợi tự do, chúng ta vẫn đạt được diện tích lợi sừng hóa nhiều hơn. Còn khi chúng ta sử dụng nhóm Concordant Matrix thì chúng ta sẽ đạt được diện tích lợi sừng hóa nó sẽ ít hơn so với cả sử dụng lợi tự do. Tất nhiên là khi mà chúng ta so sánh với sưng đau thì rõ ràng thì tất cả nghiên cứu đều cho thấy là việc sử dụng lợi tự do sẽ sưng đau hơn nhóm sử dụng Concordant Matrix. Phần thứ hai của bài báo cáo của tôi sẽ nói về là những tình huống khi mà bệnh nhân bị mất răng. Cái răng có thể bị nhiễm trùng hay bị làm sao đấy. Nó sẽ tạo ra những vấn đề tiêu xương. Và khi bị tiêu xương hay bị viêm quanh răng gì đấy, nó sẽ tạo ra hiện tượng mất mô mềm phía xung quanh. Và cả xương và cả mô mềm. Và mất đi những cái contour, cái đường viền mô mềm. Đây là một tình huống cũng tương đối là cơ bản lý tưởng khi mà tôi tiến hành bệnh nhân chỉ mất một răng. Bệnh nhân bị mất một răng này ở vùng răng trong cửa hàm trên. Rõ ràng mọi người có thể nhìn thấy cái sự mất đi cái contour, cái đường viền phía mặt má, phía mặt ngoài. Thì khi mà bệnh nhân có đường cười thấp thì bệnh nhân sẽ không nhìn thấy gì cả. Thì nó không ảnh hưởng thẩm mỹ lắm, nhưng rõ ràng nó vẫn là một cái vấn đề ảnh hưởng đến cái độ phồng của cái xóm hàm. Thì khi chúng ta mất răng thông thường có răng thì cái đường viền của chúng ta sẽ phồng, còn khi mất răng nó sẽ dần dần nó chuyển sang lõm, thậm chí là bị lép lại. Và khi mà bệnh nhân cười mà cái đường cười cao nó sẽ lộ ra, nó sẽ tạo ra một cái bóng tối. Để mà tạo ra được cái đường viền phồng của cái sống hàm này, để tạo ra cái dạng thoát tốt hơn cho cái phục hình, thì chúng ta sẽ có thể sử dụng một miếng ghép. Ở đây sử dụng là miếng ghép mô liên kết. Mô liên kết thì nhét xuống bên dưới và khâu kín. Mô liên kết này thì cần phải được nhét xuống dưới và khâu kín lại để giúp lành thương tốt. Và mô liên kết này thì cung cấp đủ cái thể tích để thay đổi được cái dạng contour phía bên ngoài từ dạng lõm sang dạng lồi. Bạn có thấy trên bệnh nhân này, chúng ta đặt implant, đặt implant luôn, bởi vì là cái thể tích xương thì vẫn còn đủ, nhưng rõ ràng chúng ta có thể thấy bệnh nhân, cái profile bệnh nhân nó đang bị lõm, thì tôi sẽ ghép thêm một miếng mô liên kết và thay đổi cái dạng này từ dạng lõm sang dạng lồi. Và chúng ta có thể so sánh cái thiếu hụt này bằng cái công nghệ chúng ta có hiện nay, bằng cái công nghệ 3D, so sánh thời điểm trước và sau ghép. Và đây hình ảnh kết thúc sau khi chúng ta nhìn thấy cái răng trên implant. Tạo ra một cái thẩm mỹ tốt cho bệnh nhân. Về mặt cơ bản, trong tình huống này, có một chỉ định rõ ràng hơn khi mà chúng ta cần phải ghép mô mềm để duy trì được cái dạng mô mềm phía bên ngoài. Khi chúng ta cấy implant tức thì
Thì cái implant tức thì là một cái chủ đề rất là hấp dẫn khi chúng ta quyết định nhổ răng và chúng ta quyết định cái giải pháp tốt nhất để phục hồi răng cho bệnh nhân. Cái chỉ định đặt implant tức thì và cung cấp cho bệnh nhân rất nhiều ưu điểm vượt trội về mặt thời gian cũng như là phục hình tạm, cung cấp thẩm mỹ và tất nhiên là cung cấp cái cơ hội để ghép cái mô mềm và mô cứng xung quanh răng một tức thì luôn để cố gắng phục hồi lại những cái tổn thương, cái khuyết hổng đã bị mất khi mà chúng ta nhổ răng. Và trong tình huống rõ ràng này, ở đây bạn có thấy đường gãy ngang cổ răng. Răng này không thể giữ được nữa. Trong tình huống này, bạn có thể thấy rằng chúng ta có cái diện tích xương tương đối tốt ở phía chóp để đảm bảo được cái sự vững ổn của implant tức thì. Đây là một tình huống rất cơ bản để chúng ta đặt implant tức thì. Tuy nhiên, cái implant tức thì này có cái những cái thử thách rất là khó khăn về mấy thẩm mỹ. Ví dụ như là về vấn đề tụt mô mềm xung quanh implant. Khi mà chúng ta nhổ răng sẽ có hiện tượng tiêu mô mềm. Thì hầu hết chúng ta sẽ có chỉ định ghép mô liên kết trong những tình huống này khi mà bệnh nhân bị cần cắm implant tức thì vùng răng cửa hàm trên. Đặc biệt là trong tình huống mà cái phần bản xương phía bên ngoài nó còn ít hơn 1 mm. Bởi vì những tình huống đấy nó rất chi là nguy hiểm nếu đến cái thẩm mỹ bệnh nhân. Khi mà chúng ta cấy implant trong những tình huống bản xương bên ngoài mà mỏng như vậy thì với những thẩm mỹ nó sẽ hơi bị gọi là nguy cơ cho bệnh nhân sau này. Ở đây thì tôi quyết định chọn cái vùng mô mềm vùng lồi củ, bởi vì mô liên kết vùng lồi củ này là cái vùng rất là tốt nhất trên cơ thể bệnh nhân, tốt nhất trong miệng bệnh nhân. Và nó có rất nhiều mô sợi và nó giữ được cái thể tích mô mềm tốt hơn. Và chúng ta có thể khâu ép được cái miếng mô liên kết này khi mà chúng ta đóng. Cái thể tích của cái phần điệu phồng phía bên ngoài này sẽ được duy trì bởi cái miếng liên kết. Thì chúng ta sẽ tiến hành một cái kỹ thuật rất đơn giản, đó là cái implant không lập vạt, đặt implant đường kính nhỏ. Và đạt được độ vững ổn của implant bằng cách đặt implant vào trong cái phần xương ở vùng phòng miệng. Và sau đấy, chúng ta sẽ đi đến phần cái lồi củ này. Chúng ta cắt bỏ cái lồi củ, mô mềm lồi củ đi. Và phía bên ngoài miệng chúng ta sẽ cắt bỏ lớp biểu mô phía bên trên. Và chúng ta sẽ cắt cái mô mềm này thành hai mảnh. Thành đôi. Cắt đôi mô mềm này thành đôi. Nó tạo ra một cái cánh bướm như thế này khi chúng ta cắt cái miếng mô mềm này. Và ở dưới thì chúng tôi sẽ tạo ra một cái vạt bám phần ở cái phần răng của chúng ta vừa nhổ phía bên ngoài cái bản xương. Và chúng ta nhồi mô liên kết vào.
this connective tissue graft to the mucosal và tissue. khâu đính cái miếng mô liên kết này vào cái phần niêm mạc miệng phía bên ngoài. The gap between the implant buccal surface and the alveolar bone. Và khe hở giữa xương và implant, A provisional chúng ta sẽ ghép xương và sau đấy chúng ta sẽ đặt một cái phục hình tạm phía bên trên, will maintain the position of the soft tissue. sẽ giúp duy trì cái vị trí của cái mô mềm. Positive pressure to maintain the Nó tạo ra một cái áp lực phù hợp để giữ được cái thể tích mô mềm convexity. So this is cho dạng phồng này. in 1 week. Beautiful. Đây kết quả sau 1 tuần, With the lành thương tốt, maintenance of the convexity duy trì được cái độ phồng của thickness that mặt ngoài created by the connective tissue. đã tạo ra được nhờ vào sử dụng mô liên kết. How whenever you use autologous grafting, Vậy thì mỗi khi chúng ta sử dụng vật liệu tự thân, volume that thể tích generate chúng ta đạt được hay thể chúng ta tái sinh được large, and thường sẽ lớn you are going to get basically và chúng ta sẽ không có vấn đề gì trong việc duy trì cái độ phồng của cái mô mềm xung quanh. for this restoration. That in a patient with a high smile line, this Đây là bệnh nhân với đường cười rất cao. Đây cái này rất quan trọng để chúng ta đảm bảo được of cái thẩm mỹ the outlook, and of course at the same time maintain và đồng thời duy trì được the long cái sự ổn định mang tính lâu dài the peri-implant. của những mô xung quanh implant. Can we do the same Vậy chúng ta có thể làm tương tự tissue? với những cái vật liệu thay thế mô tự thân không? We can do almost, not as much, but almost the same for augmenting keratinized tissue. Thì như chúng ta làm với việc chúng ta gia tăng diện tích lại sừng hóa không? Đây là một nghiên cứu chúng tôi đang xuất bản We vài năm trước. basically Chúng tôi đơn giản chúng ta ghép, chúng ta đặt implant tức thì use soft tissue substitutes và chúng tôi sử dụng vật liệu thay thế mô mềm tissue so hard và chúng tôi đánh giá diện tích thể tích mô mềm chúng ta đạt được bằng cách đặt cái vật liệu dị loại này. Đồng thời thì cái khe hở thì chúng tôi vẫn sử dụng cái vật liệu xương ghép dị loại. Ở đây thì chúng tôi sử dụng phim Dicon kết hợp với cả cái file quét trong miệng bệnh nhân. Chúng tôi sẽ có khả năng đánh giá cái thể tích mô cứng mà chúng tôi đã gia tăng được, chúng tôi duy trì được phía mặt ngoài, cũng như là cái thể tích mô mềm và thể tích mô mềm, độ dày mô mềm này như thế nào, đã được gia tăng thế nào. Và đây là những cái số liệu mà chúng ta không đi sâu vào cái số liệu, chúng ta sẽ có thể thấy rằng để duy trì được hầu hết cái profile của bệnh nhân sau khi chúng ta nhổ răng sau 1 năm, và chúng tôi đánh giá cả cái thẩm mỹ sau khi tiến hành đặt phục hình sau cùng. Về cơ bản thì cái protocol tôi sử dụng các bạn có thể thấy ở đây. Ở đây có một răng cửa bị gãy này, có gãy ngang răng cửa này mà không thể phục hồi lại được. Và bao giờ chúng ta phải đánh giá thể tích xương còn lại. Còn lại ở trong vòng miệng nó như thế nào? Bởi vì đây thể tích xương chúng ta sẽ dùng để cài cái implant vào. Bạn có thể thấy cái protocol này thông qua cái video này rất cẩn thận. Ở đây chúng tôi tránh can thiệp vào cửa răng nhiều nhất có thể. Chúng tôi chỉ đơn giản chúng tôi khoan vào thôi. Chúng ta khoan không quá đơn giản nhưng mà cũng phải rất cẩn thận.
Và chúng ta phải cố gắng đạt được cái cổ implant tựa vào cái thành xương ở mặt trong của vòng miệng. Và chúng ta sẽ đặt implant 1 mm dưới cái đỉnh mào xương phía bên ngoài. Để đề phòng trong cái trường hợp mà chúng ta bị tiêu xương đi, thì chúng ta vẫn có cái bề mặt cổ implant nó ngang với mức xương. Implant được đặt vào và tôi sẽ tạo ra một cái vạt bao ra bám phần. Đối với những cái vạt mà nó rất là mỏng ấy, chúng ta sẽ phải sử dụng một vạt toàn phần. Và sau đấy chúng ta nhét cái phần vật liệu thay thế mô mềm vào. Và sau đấy chúng ta bơm vật liệu xương dị loại vào. Và chúng ta tạo ra một lực cố định phía bên trên để giữ ổn định cái thể tích bên dưới. Cái vấn đề rất quan trọng, đặc biệt trong vai trò đặc biệt khi mà chúng ta muốn duy trì thể tích xương trong qua dạ dày thương cũng như thể tích mô mềm. Fit in if we apply a lot of pressure and will not provide the adequate volume. So you see the để cung cấp được thể tích xương, thể tích đầy đủ. Và đây là hình ảnh của một ca lâm sàng thực. Chúng tôi đặt implant này, chúng tôi tạo ra một vạt bao phía bên dưới để nhét được cái mô liên kết, để nhét được cái mô vào, mô thay thế mô liên kết vào, và đặt cái vật liệu răng tạm lên phía bên trên. Chúng ta có thể so sánh kết quả trước và sau. Chúng ta có kết quả lành thương tốt như thế nào? Mà và những cái lợi nó tốt như thế nào? Và thể tích của cái mô mềm phía bên mặt má nó rất giống với cái thể tích của những răng bên cạnh. Và một lần nữa bạn có thể thấy cái vị trí implant được đặt vào ngang xương như thế nào, cũng như thể tích xương, mức xương duy trì thế nào. Và đây nhỉ, khi như là trong tình huống mà chúng ta muốn gia tăng thể tích mô mềm nó rất là lớn, được không? Thì chúng ta có thể thấy rằng cái vật liệu thay thế này nó không thể chống lại được cái áp lực của cái mô mềm phía bên trên. Như vậy thì họ đã sản xuất ra một cái vật liệu thay thế mô mềm, nó được gọi là fibroguide. Nó cũng được tạo ra từ collagen và nó kết hợp thêm những cái đường đan gọi crosslink để giúp gia tăng được, để tạo được cái sự ổn định về mặt cơ học. Nó là một mạng lưới để giúp duy trì cái khung này, để giúp cho mạch máu và tế bào nó đi vào bên trong. Bạn có thể thấy trong video nó như thế nào. Nó có thể được làm ướt. Sau khi làm ướt, nó vẫn duy trì được cái độ ổn định. Chúng ta có thể cắt nhỏ nó ra. Since once wetted,
khi mà nó làm ướt. Vì nếu chúng ta không làm ướt thì chúng ta sẽ rất khó trong việc tạo hình cái miếng collagen này. Và khi làm ướt thì chúng ta có tạo hình một cách rất dễ dàng. Bạn có thể thấy ở đây cái fibro guide khô và ướt khác nhau thế nào. Khi mà chúng tôi quyết định làm cái phẫu thuật sử dụng miếng fibro guide này, chúng ta sẽ cố gắng một cái vạt bao ở phía mặt ngoài như tôi mô tả, và tôi đặt cái vật liệu thay thế mô mềm này vào. Nào, chúng tôi sẽ khâu đóng lại cái vạt bao này. Chỉ khi mà cố gắng khâu đóng lại, chúng ta sẽ thấy nó rất là căng. Bởi vì chúng ta Bởi vì là sao? Bởi vì cái phía bên ngoài thì nó có thể giảm căng được, nhưng phía bên trong thì chúng ta phải tìm cách để nó lại không giảm căng được phía bên trong. Nên Octoju đã sáng tạo ra một cái kỹ thuật gọi là vạt đảo để kết hợp giữa cái việc sử dụng vạt bám phần và bám phần mặt ngoài và cả cái phần lợi sinh hóa ở vòng miệng, bởi vì lợi sinh hóa vòng miệng thì rất khó để trượt. Ở đây là kỹ thuật tạo hình để giảm được cái áp lực khi chúng ta khâu đóng vết thương lại. Thì khi mà chúng ta tạo cái đường rạch như trên hình vẽ thì chúng ta có thể trượt được cái vạt cả hai bên vào với nhau để tạo khâu đóng kín được cái vết hổng. Khi mà miếng fibro guide là có thể tích lớn. Ở đây trong tình huống implant, chúng ta đặt implant nhưng mà chúng ta có sự sập của mô mềm phía bên ngoài. Chúng ta cần phải tạo được cái thể tích mô mềm đầy đủ. Ở đây chúng ta phần vật liệu giữ khung để giữ được thể tích phía bên ngoài. Còn bởi vì vùng này thì nó sẽ bị ép rất là mạnh. Ở đây thì tôi đã quyết định sử dụng một kỹ thuật vạt đảo. Tất nhiên là chúng ta không nên ứng dụng kỹ thuật vạt đảo này vào tất cả các trường hợp, nhưng mà nó tùy vào chỉ định của chúng ta. Và đây, tôi tạo ra hai đường rạch giảm căng dọc hai bên. Sau đấy, ở đây tôi sử dụng một kỹ thuật do đấy tạo một đường rạch bám phần nối hai cái đường rạch giảm căng này. Và sau đấy tạo ra một đường rạch nối hai đường rạch giảm căng ở phía đáy. Và sau đấy chúng tôi sử dụng một cái lưỡi dao bẻ cong, lưỡi dao vi phẫu, góc bẻ cong này để tạo ra góc để chúng ta tạo ra vạt bám phần. Và lại một đường rạch bám phần khác, đường rạch bám phần này sẽ là đường rạch bám phần sâu ở phía bên dưới để nối hai đường rạch giảm căng này. Tức là chúng ta không, nhưng mà chúng ta vẫn phải để lại một phần mô mềm ở phía bên dưới sát với bề mặt xương. Nếu cái mô mềm di chuyển này sẽ giúp chúng ta duy trì được cái thể tích mô mềm. Đây cái miếng fibro guide. Và bạn thể thấy cách tôi tạo hình cái miếng mô thay thế cái phần mô mềm này như thế nào. Chúng ta có thể cắt bằng cách sử dụng lưỡi dao. Và sau đó chúng ta làm ướt nó. Sau khi cắt xong nó sẽ mềm xong, xong nó sẽ mềm.
khi chúng ta nén nó thì nó sẽ bị nén lại. Và bây giờ chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ khâu. Trước chúng ta đâm mỗi khâu bên ngoài, chúng ta sẽ đâm luôn qua cả cái phần mô này, cái miếng mô này. Chúng ta đâm ngược ra ngoài, đập vào trong, chúng ta đâm ngược ra ngoài. Và sau đấy chúng ta thắt nút để cố định nó vào cái vệt bên ngoài. Và sau đấy tất nhiên chúng ta phải khâu đóng cái vạt lại. Và nhưng mà lúc này thì chúng ta lại không phải đâm xuyên qua cái mô miếng collagen nữa. Đấy, khi mà chúng ta không đâm xuyên qua cái collagen matrix ấy, thì nó sẽ không bị nén lại khi mà chúng ta không đóng. Đây là mỗi khâu này rất quan trọng để duy trì được cái thể tích mô mềm. Và đây là kết quả sau khi tôi khâu, sau khi lành thương, sau 1 tuần. Bạn có thể nhìn thấy cái thể tích mô mềm được gia tăng. Tất nhiên nó sẽ có hiện tượng co gót, nhưng mà sau khi nó co xong thì nó vẫn có thể tích mô mềm tốt để chúng ta làm phục hình cho bệnh nhân. Chúng ta có thể hình ảnh trước và sau. Thực ra tôi chỉ còn 10 phút thôi. Chúng ta có thể đi vào phần thứ 3. Trong tình huống mà chúng ta có hiện tượng tụt lợi như thế này, tụt lợi mặt ngoài xung quanh implant, tình huống này chúng tôi đặt tên cho nó là gì? Có nghĩa là tình huống thiếu hụt mô mềm phía mặt ngoài của implant. Một vài tình huống thì liên quan đến với quanh implant và một vài tình huống thì không liên quan đến với quanh implant. Và khi không liên quan với quanh implant, nó sẽ có thể là do khi mà chúng ta đặt implant quá lệch về phía má. Và vì lý do đó, chúng ta sẽ phải, khi mà chúng ta điều trị cái tình huống mà này, probability of success in basically closing this or covering these dehiscences. Chúng ta sẽ phải cố gắng tìm cách để khâu che phủ cái tổn thương, cái tụt lợi này. Về tình huống này chúng ta che phủ không phải che phủ trên răng bình thường, trên men răng hay trên trên cement nữa, chúng ta che phủ trên bề mặt răng, dẫn đến là cái mô mà chúng ta sử dụng. Và tình huống này cũng khó khăn hơn để tạo ra sự ổn định của cái phần mô mềm xung quanh implant. Và đây là cái bài báo bởi của một nhà nha chu rất nổi tiếng, một người rất nổi tiếng trong việc phẫu thuật mô mềm xung quanh răng và implant. Khi ông ấy công bố cái kết quả nghiên cứu này, khi mà có hiện tượng được tụt lợi ở mặt ngoài implant, có thể từ 2 đến 3 mm chẳng hạn, ở đây này, trong cái bảng này.
thì ông ấy tính toán cái kết quả đo che phủ được chân răng ở đây là tính theo thì theo phần trăm, thì ở đây nó đạt được từ 75%, 70 đến 66%. Và không có một cái vùng nào mà đạt được cái che phủ chân răng toàn bộ 100% cả. Thì rõ ràng cái tiên lượng khi chúng ta làm cái kỹ thuật này thì nó không được tốt. Đây là cái nghiên cứu của Mario Rocuzzo, thì ông làm trên Implant, trên Implant ông sử dụng một cái miếng mô liên kết thì ông mới đạt được kết quả rất là tốt. Và đạt được 50% tỷ lệ là bệnh nhân được che phủ chân răng hoàn toàn. Và một nghiên cứu khác của Zuchelli cũng sử dụng mô liên kết ông đạt được cái tỷ lệ thành công rất cao, lên đến 75% được che phủ chân răng toàn bộ. Rõ ràng không phải ai cũng có thể làm được những kỹ thuật như thế này cả. Mỗi khi chúng ta có cái tình huống phải che phủ cái phần tụ lợi phía bên ngoài implant như thế này, đây là một kỹ thuật mà đã được công bố bởi Zuchelli, thì ông sẽ làm gì? Ông ấy sẽ đầu tiên ông ấy sẽ phải tháo bỏ các vật liệu này ra, sau đấy ông ấy sử dụng mấy mô liên kết. Thì như chúng tôi cũng sẽ làm một kỹ thuật vạt đường hầm, tạo một cái vạt bám phần bên dưới mà không liên quan đến hai nhũ lợi hai bên, và tạo ra một khe hở để ghép mô liên kết vào, để tạo ra một cái thể tích và chính cái phần mô mềm và bám phần đấy sẽ che phủ được. Và chúng ta phải quyết định được cái thể tích mô mềm chúng ta sẽ lấy ở trên vòng miệng như thế nào. Trong tình huống này chúng ta sẽ không bao giờ sử dụng vật liệu thay thế mô mềm, vật liệu sinh học thay thế mô mềm, bởi vì những tình huống này nó rất là khó khăn. Bởi vì đấy là những vật liệu mà nó không có mạch máu, không có tế bào, mà nó phải áp thẳng trực tiếp vào bề mặt kim loại hay bề mặt sứ, rõ ràng nó không được cấp máu. Mà khi chúng ta sử dụng kỹ thuật tạo vạt này, trong kỹ thuật này chúng ta sẽ không được chạm vào cái phần nhũ lợi hai bên, và chúng ta sẽ phải nâng được cái phần mô mềm bằng cách đi sang bằng cách tạo một vạt bám phần, dạng vạt bám phần theo đường hầm nhưng mà dạng vạt bao. Và trong tình huống này mình có thể đạt được thể tích mô mềm. Mà khi mà chúng ta có một cái tụt lợi như thế này, rõ ràng bệnh nhân thấy cái khuyết lợi này, thấy cái tổn thương này, khiếu hổng này khi mà bệnh nhân cười, thì chúng ta sẽ phải tiến hành làm một cái vạt trượt về phía thân. Nó rất là quan trọng khi mà chúng ta phải tháo bỏ implant ra. Đây hình ảnh trước điều trị.
Cái này bị lỗi là do khi chúng ta đặt implant quá lệch về ra phía ngoài. Rõ ràng chúng ta không thể thay thế, chúng ta không thể làm thay được cái vị trí của implant rồi. Bây giờ chúng ta sẽ phải sửa cái abdomen phía bên trên. Thì chúng ta sẽ phải làm cái abdomen này có độ mỏng phía bên ngoài rất là mỏng. Và chúng ta gắn một cái abdomen phía bên ngoài này và chúng ta để hở như vậy. Và dần dần thì cái mô mềm nó sẽ bò gợn lên trên. Khi mà chúng ta đã có tình huống nó tốt hơn như thế này, chúng ta sẽ đi đến chỗ lồi cổ và lấy môi liên kết và khâu trượt cái vạt về phía thân răng. Và sau đấy, sau khi lành thương, chúng ta có thể làm một cái mão răng khác cho bệnh nhân. Rõ ràng cái kỹ thuật này thì nó rất phụ thuộc vào rất nhiều vấn đề, như chiều cao lợi bị tụt này, cũng như cái phần mô liên kết cho nhét vào. Và để tôi kết thúc báo cáo tôi bằng cách tổng kết. Chúng tôi đã cố chúng ta đã trình bày những cái vấn đề khi mà chúng ta sử dụng vật liệu tự thân hay là vật liệu thay thế mô mềm có nguồn gốc dị loại. Chúng ta sẽ phải, nó rất quan trọng khi chúng ta đưa ra các cái chỉ định khi nào chúng ta sử dụng vật liệu đấy, khi nào không. Để mà duy trì được thể tích mô mềm cũng như là diện tích lợi sừng hóa. Thì nó còn thấy là có sự phát triển của vật liệu thay thế mô mềm này. Ví dụ như là có những vật liệu mô mềm nó sẽ bị đè nén này, có những vật liệu mô mềm chống được cái sự đè nén tốt hơn. Và tôi đã kết thúc bài báo cáo của tôi. Và bây giờ chúng ta sẽ đi sang phần hỏi và đáp. Tắt chế độ dịch em ơi. Không có. Xin trân trọng cảm ơn giáo sư Mariano Sanz với bài báo cáo rất là có giá trị về cả lý thuyết cũng như là cái tính ứng dụng lâm sàng rất cao. Rất tiếc là thời gian của chúng ta cũng có hạn, cho nên là chúng ta không thể nghe thêm được các cái kiến thức từ giáo sư. Cũng như là nếu mà quý vị có câu hỏi thì vui lòng chúng ta chuyển đến ban tổ chức, và ban tổ chức sẽ cố gắng chuyển đến cho giáo sư để giáo sư có thể trả lời chúng ta qua email sau. Thank you very much for your informative and useful presentation, Professor Mariano Sanz. And now I would like to introduce Professor Tống Minh Sơn, Dean of School of Dentistry, Hanoi Medical University, to express our thanks for your participation and presentation in our event today. Thank you very much. Dear Professor Mariano Sanz, I am the Dean of School. On behalf of organizing committee, I would like to thank you very much for the presentation. I think it is very useful for Vietnamese dental doctors, and I hope that in the future you will continue to support our school. I hope see you soon in other events, workshop or conference. Thank you very much. Thank you very much indeed, and I look forward to meeting you in person and to visit your country. Thank you very much. Thank you again, Professor Mariano Sanz. We look forward to see your new presentation in the future. On behalf of School of Dentistry, we would like to send Professor Mariano Sanz the certification and congratulations. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you.
Vâng, chúng ta sẽ còn những bài báo cáo rất là hấp dẫn trong những phần tiếp theo. Xin kính mời quý vị, các quý thầy cô, các bác sĩ cũng như là các bạn học sinh, bạn sinh viên, học viên. Chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình. Tiếp sau đây thì tiến sĩ Hà Ngọc Chiều sẽ tiếp tục điều khiển cái... Yes, it's me. It's Tuan. Yes, I hear. Okay. Just a moment, please. I want... Yeah. Yes. I hear you. I don't hear you. Please. Yes. It's okay. Để tiếp theo chương trình, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu báo cáo tại lập tức thì vùng xương bị thiếu hụt, không nâng xoang, không ghép xương của báo cáo viên là tiến sĩ Henry Derrick. Tiến sĩ Henry Derrick là ông đã nhận bằng thạc sĩ răng hàm mặt tại trường đại học Bruxelles, Vương quốc Bỉ năm 1985. Ông có chứng chỉ cấy ghép implant tại trường đại học Paris. Ông là người phát minh về hệ thống CFO và hệ thống hybrid plate. Thưa quý vị, trong quá trình báo cáo, quý vị có thể gửi câu hỏi cho báo cáo viên tại mục chat của phòng Zoom. Ban tổ chức sẽ tập hợp và gửi tới báo cáo viên vào cuối chương trình. Và sau đây, tôi xin kính mời bác sĩ Henry Derrick bắt đầu bài báo cáo của mình. Xin kính mời quý vị lắng nghe. We are pleased to welcome Dr. Henry Derrick to our conference today. I would like to invite Dr. Henry Derrick to start your presentation. Thank you. Thank you very much. Thank you for invitation. Thank you. Okay. So let's speak about a general approach in implantology, and let's speak about this difficult topic, which is the atrophied bone. So that is myself with my tools, which I invented just for my qualifications. So I'm a doctor in dental medicine, and I studied in Belgium, I studied in France, and I'm a sworn expert at the Luxembourgish Court of Justice. I'm the president of the Implantoral Club. I'm the president of the Open Dental Community. I am the maître de stage of the University of Nancy, and I'm a patent holder of 2 plates, which you will see later on. So I did several publications also. You may find all this if you research by my name. So now, what is the definition of the atrophic jaws? So when we are speaking about atrophic jaws, we have a basal, 100% basal or cortical skeletal bone, and there is no alveolar bone. We may have a type 1, high density, or type 4, a very low density, and the characteristics are 99% of hydroxyapatite and collagen of type 1. We have 1% living cells, and we have a poor blood supply in this bone structure. And the blood vessels are located mainly in the surrounding soft tissue, in the periosteum. And we have only bone height from 1 to 8 millimeters.
And we have small bone volumes, and these small bone volumes, we have them above the mandibular canal and beneath the maxillary sinuses. So here you see you have the cavity classification about our maxilla and our mandible, and you see on the right side you don't have a lot of bone. So then another time we may see our bone resorption in maxilla and mandible, this in quantity. On the left side, it's quite easy to do implantation. On the right side, of course, it is more difficult because there is no bone. And we have different bone qualification qualities done by Lacolm and Zarp, which you know also. You have a D1 bone, a D2, a 3D, or T4 bone. And we have a bone quality of Carl-Mills classification. Sorry, just one moment, please. I think I have just a little problem here. Sorry. Sorry, just one here. Sorry for this. Sorry. Sorry, there was a little problem. So, okay, so let's go on about our bone quality. So the problem also in implantology is the quality. If we have a bone quality, then of course we have another big problem. And we have also the classification by Carl-Mills, who is also speaking about D1, D3, or D4 bone. And then here you see our patient. He's coming to our office, to our clinic, and he wants just teeth. And I see these teethless teeth. You have this anywhere. You have this in Luxembourg, you have this in Vietnam, all around the world. And these patients, they are very sad because they want the solution. They want the solution, a solution to their mouth. They want to eat another time. But you know how difficult it may be. Also, this patient, she's 61 years old and she wants an option. What may be the option? And then, yes, you know, in implantology in general, you may adjust anatomy. You may do this by Calvarian grafts or by sinus floor elevation or by crustal split, or you may do iliac bone grafts, or you may do nerve displacement. Of course, all this adjusting of anatomy is quite traumatic, and sometimes patients does not like it. Or you may do a bone harvesting from the skull, like it is shown here. You see, it is, yes, of course, it is an option. But this, of course, maybe it does not be convenient for all our patients. Or on the other point, then you may adjust your implants. You may take zygomatic implants, or you may take all-in-4, or you may take trefoil. Or here, like zygomatic implants, of course, that is an option. Or you may do CAD-CAM, like here on the left side, or you may do cortically fixed at once, which is a new approach by specific implants. So as I showed you, which is quite popular also, you may adjust your implants by CAD-CAM. So you do your CT scan and you may get a printed frame for your maxilla or for your mandible. Of course, also this is an option. But here you have a whole structure and you have to put this structure by one surgery. But then, you know, my dear colleagues, the challenging part in the mouth is, of course, the posterior part of the maxilla. Why? Because we have a pneumatization of the maxillary sinus, we have a resorption of the alveolar crest,
and we have a low bone density. So, but how to treat the posterior part of the maxilla? We may do immediate load or delayed load. And the key element here is the pterygoid plate. Why? Because pterygoid plate is a cortical bone. But implanting in this posterior part of the maxilla, which you must know, is the anatomy. So another point is anatomy. Here you see the posterior part of the maxilla, and you see the wings of the sphenoid where you want to put an implant. But going there, of course, you must know how to go there. You may explore the region, of course, by CT scan. You may do some palpatory examination, or you may do an orthopantomograph, which gives you a general view of the maxillary. CT scan, of course, shows you the structures, but not necessarily shows you the bone quality, which will be around in the area. Here you already have a nice view that you may understand. You see, you have the maxillary sinus on one. You have on number 2, you have the lateral plate of the pterygoid process. In 3, you have the medial plate of the pterygoid process. In 4, you have the greater palatine, the artery, and you have the lesser palatine canal, and you have the pterygoid fossa. So where we aim to go is the medial plate of the pterygoid process. Looking here, another time, the posterior view of the tuberosity, you see in anterior in point 1, you have the maxillary tuberosity. In 2, you have the pyramidal process of the pterygoid process. And in posterior, you have the pterygoid process of the sphenoid bone. And this is the region where we want to go. So we want to fix our implant in point 3, in the medial plate of the pterygoid. Another view of this region, you see it like this. You see, you have the anterior part of the. In 2, you have the pyramidal process, and in 3, you have the. And you have the, or here another view, you see, fine, the lateral view, you have the posterior part of the maxilla, the pyramidal process, and then lục phủ xương hàm trên, mảnh kim tự tháp của xương khẩu cái và cũng như là cái mảnh chân bướm. Và người ta định nghĩa là cái xương bướm là gì? Là xương bướm là một cái xương duy nhất, xương đơn ở cuối sọ, và nó nằm ở giữa của sọ, và nó góp phần là tạo nên cái nền cũng như là cái chứa đựng những cái thành phần ở trong sọ. Và nó được có hình thể nó giống như là con bướm hoặc là con dơi, với cái cánh thì được trải rộng, trải dài ra. Và chúng ta có thể nhìn thấy xương bướm thì chưa làm những cái thành phần sau, nhất là cái 2 cái mảnh chân bướm, thứ hai là cái thân của xương bướm, 2 cái cánh lớn xương bướm và 2 cái cánh nhỏ của xương bướm. Và cái mảnh trong của xương chân bướm thì được hợp bởi là được tạo thành bởi cái phía sau của cái hốc mũi. Cái mảnh phía ngoài, cái bề mặt phía ngoài của cái mảnh trong xương chân bướm thì sẽ tạo nên là cái hố chân bướm. Và chúng ta sẽ quan sát một cái lát cắt khác, một hình ảnh khác ở phía hình A, đó chính là cái gì ạ? Là cái phần trên. Và chúng ta cần phải để ý những cái thành phần về mặt giải phẫu mà chúng ta có thể là ở liên quan đến vị trí mà chúng ta cấy ghép implant ở vùng này. Và chúng ta khi thực hiện implant thì vùng này có thực sự là an toàn hay không? Và chúng ta sẽ thấy hình ảnh bên trái, đó chính là cái hình ảnh về mạch máu và thần kinh của lỗ thần kinh hồi tổ răng trên sau.
Và chúng ta cần phải biết được mạch giải phẫu để chúng ta có thể cấy được implant vị trí này một cách an toàn. Và chúng ta có thể nhìn thấy hình ảnh ở đây, đó là cái nghiên cứu về cái mảnh kim tự tháp màu tím này. Và cái nghiên cứu này được nghiên cứu bởi Lee. Thì và cái nghiên cứu này đánh giá về mặt giải phẫu của cái mảnh kim tự tháp. Thế về mạch máu thì sao? Thì mạch máu ở vị trí này thì chủ yếu là cung cấp bởi mảnh động mạch của hàm trên. Và chúng ta thấy là cái mạch máu thì thường thì nằm ở vị trí tương đối là cao. Và đây hình ảnh là cái implant chân bướm sẽ cấy vào vị trí này. Và implant sẽ cấy được ở vị trí phía sau của cái xương hàm trên. Và vị trí cấy vào nó chính là mảnh trong của xương chân bướm. Và chúng ta sẽ quan sát cái cấu trúc mà liên quan đến thần kinh và mạch máu của huyệt ổ răng trên sau. Đây là cái hình ảnh mà chúng ta quan sát từ vòm miệng. Và thực sự là implant khi cấy ở vùng này nó có an toàn hay không? Và liên quan đến việc cấy ghép implant chân bướm thì chúng ta sẽ cấy như thế nào, và cái góc độ cấy của implant sẽ như thế nào. Và chúng ta nhìn thấy hình ảnh này thì theo y văn thì thường là cái vị trí của implant thường là nghiêng 74 độ theo chiều trước sau và 84 độ theo chiều ngoài trong, và liên quan đến cái mặt phẳng Frankfurt. Và thường là sẽ với cái phương pháp này thì thường là sẽ gây rất khó khăn cho các bác sĩ lâm sàng. Và cũng rất là khó khăn khi chúng ta hiểu được. Và đối với tôi thì tôi sẽ đưa ra các bạn một cái cách mà chúng ta có thể hiểu dễ dàng hơn. Đó là cái hướng nghiêng 45 độ với cái mặt phẳng khớp cắn cũng như là mặt phẳng nằm ngang trên hình ảnh sau đây. Và 45 độ so với mặt phẳng nằm ngang với cái mũi khoan định hướng với tốc độ là 600 vòng. Và với cái tốc độ này thì nó can thiệp rất là tối thiểu và dường như là không bị sang chấn với các thành phần giải phẫu. Và chúng ta cũng yên tâm rằng chúng ta sẽ không phá hủy những cái xương còn lại ở vùng này. Và các bạn có thể thấy đây là cái cách rất là dễ mà chúng ta có thể tưởng tượng được. Và chúng ta sẽ quan sát hình ảnh ở trong miệng của bệnh nhân. Hai cái hình tròn tôi đánh dấu ở bên dưới. Và chúng ta sẽ có thể khám được trực tiếp ở trên miệng bệnh nhân ở vị trí này. Bạn có thể cảm nhận đến ngón tay. Và đây là cái vị trí cái móc bướm. Và chúng ta biết được cái vị trí góc nghiêng của implant là 45 độ. Với cái mặt phẳng khớp cắn. Với sử dụng cái tay ở đặt ở trong bệnh nhân với đúng vị trí móc này thì chúng ta về phía gần. Và phía má từ cái rãnh chân bướm hàm và về phía vòng miệng. Và với phương pháp này thì chúng ta sẽ can thiệp làm
một cách tối thiểu và không sang chấn đến các thành phần giải phẫu. Chúng ta có thể quan sát được các thành phần về mặt giải phẫu ở vị trí vùng chân bướm. Đây là một cái mẫu. Các bạn, chúng ta có thể suy nghĩ được cái góc khi mà chúng ta đặt implant. Cái vạch đường kẻ màu xanh đó chính là cái vùng mảnh trong của chân bướm. Và cái mong muốn của chúng ta đặt vị trí implant chân bướm đó chính là cài vào vị trí mảnh trong này. Với cái góc là 45 độ. Và chúng ta sẽ nhìn được cái hình mẫu như thế này. Implant chân bướm sẽ cài vào vị trí mảnh trong. Và implant có thể ở trên thị trường, tuy nhiên chúng ta sẽ cần lựa chọn loại implant mà phù hợp với tất cả các trường hợp lâm sàng, đặc biệt là trường hợp lâm sàng mà khó. Tôi giới thiệu với các bạn một cái implant từ hãng Trade của. Đây là implant mà tự tôi thiết kế và công ty Trade. Và chúng ta sẽ thấy cái thiết kế của implant. Và cái rãnh của implant thì rất là sắc. Và cái implant này thì nó sẽ giúp cho chúng ta định hướng được cái vị trí mà chúng ta cần đặt implant. Với thiết kế rãnh này thì khi chúng ta đặt sẽ đạt được cái mức ổn định sơ khởi rất là tốt. Và với việc sử dụng implant này thì chúng ta có thể là tránh được những cái can thiệp mà có thể ảnh hưởng đến cái chất lượng xương còn lại của bệnh nhân. Và chúng tôi có rất nhiều cái implant với cái đường kính chiều dài khác nhau. Thường là chiều dài tốt nhất, lý tưởng nhất đó là 20 mm. Và phụ thuộc vào tình trạng về giải phẫu xương hàm còn lại của bệnh nhân, với đường kính từ 3.3 đến 4.1 mm. You may use them in extraction sockets in the front of the maxilla or in the mandible if you want to immediate load. So also they may be used for this. Và chúng ta có thể sử dụng cái implant trong từng tình huống lâm sàng. Và chúng ta có thể nhìn thấy hình ảnh này. Đôi khi là implant không được cài trực tiếp vào vị trí mảnh trong của xương chân bướm. The difference is that your torque is not so as strong as it would be in the bone everywhere. But this may happen when you have a patient with strong muscles or you cannot match the. Và trường hợp này thường có thể xảy ra trong trường hợp mà bệnh nhân có cái trương lực cơ rất là mạnh, dẫn đến cái việc mà chúng ta đặt implant nó không như mong muốn. Và đây là cái hình ảnh 3D mà chúng ta có thể thấy là mối liên quan giữa cái implant chân bướm cũng như là động mạch khẩu cái lớn, cũng như là mối liên quan giữa cái hệ thống mạch máu và tĩnh mạch, và mối liên quan giữa implant và cái vị trí lỗ khẩu cái lớn. Và chúng ta thấy được cái vị trí của chóp của implant trong mối liên quan giữa cái chân bướm hàm trên, hố chân bướm hàm trên. Và đây là cái hình ảnh mà mở vạt ở vị trí lỗ củ xương hàm trên. Và luôn luôn là chúng ta sẽ tránh được cái vị trí của xoang hàm với việc sử dụng mũi khoan định hướng tốc độ 600 vòng trên phút và nghiêng với hướng 45 độ như tôi mô tả. Và đây là hình ảnh tôi đặt implant. Và tôi khuyến cáo các bạn là chúng ta sử dụng đặt implant bằng tay. Và đây là hình ảnh cuối cùng sau khi implant được đặt vào vị trí chân bướm.
Vâng, chúng ta có thể đặt implant dưới cái hướng dẫn của phẫu thuật, hoặc là chúng ta sẽ đặt implant bằng tay với cái góc độ nghiêng như nhau. Và chúng ta sẽ trao đổi một chút về cái lịch sử của implant chân bướm. Và vào năm 1970 thì tác giả Lincoln là người đầu tiên đặt cái implant dưới màng xương mà được mô tả là trải dài tới vị trí chân bướm. Implant này được mô tả là hệ thống kéo dài tới lồi củ xương hàm trên và tới cái vị trí rãnh chân bướm hàm trên, nơi có cái chất lượng xương rất là tốt và nó có tính chất như là một cái thành phần nâng đỡ cho cung hàm, kể cả cái trong trường hợp sống hàm bị tiêu. Và đây là hình ảnh của Lincoln, chúng ta có thể thấy. Vào năm 1985, doctor người Pháp tên là Toulange là người đầu tiên đặt cái implant chân bướm dạng giống như cái implant ngày nay. Và khi mà chúng ta thấy được trong cái lịch sử, chúng ta có thể thấy là có những tác giả như Grave năm 94, Bansi năm 95, hoặc là Scotesi. Và cuối cùng là tác giả Hoxlaw năm 2018. Đây là tác giả đã đưa ra cái protocol để đặt trong trường hợp đặt ở vị trí implant chân bướm. Và các bạn sẽ nhìn thấy tôi là Dietrich năm 2017-2020. Tôi đã đưa ra cái trường hợp báo cáo lâm sàng về cái phương pháp Cortically Fixed One. Và đây là hình ảnh hai cuốn sách. Bên trái là tôi với cái ứng dụng của implant xương chân bướm trong trường hợp điều trị những trường hợp thiếu hổng xương hàm, và bên phải là tác giả Hoxlaw người Mỹ đưa ra protocol trong điều trị cấy ghép implant chân bướm. Và chúng ta có thể các bạn có thể học về cái kỹ thuật này với cái địa chỉ trang web như trên. Và chúng tôi cung cấp là những cái hình thức điều trị giảng dạy online. Và chúng ta có thể tìm được rất nhiều thông tin trên cái trang web này. Và sau đây là tôi xin báo cáo một vài trường hợp lâm sàng. Chúng ta sẽ cản lược tức thì hay thực trì hoãn ở cái vị trí xương thiếu hổng thì phụ thuộc vào cái kế hoạch điều trị của chúng ta. Đây là trường hợp bệnh nhân 54 tuổi muốn có cái hàm răng cố định ở hàm trên bên trái với chất lượng xương là D3, D4. Và đây hình ảnh sau khi mà cấy ghép implant với cái trì hoãn. Và đây là trường hợp mà điều trị can thiệp tối thiểu cho bệnh nhân. Và chúng ta có thể thấy trên cái phim mặt nghiêng. Đây là cái dụng cụ lấy dấu cũng như là thực hiện lấy dấu khay hở. Chúng ta có thể lấy dấu và cuối cùng là tôi hoàn thiện cái cầu răng cho bệnh nhân. Và thường là vị trí implant chân bướm thì tôi sẽ là thực hiện dạng kết nối như trên, và tôi không tạo ra cái hình thể của một cái răng, bởi vì sẽ gặp nhiều cái vấn đề trên lâm sàng liên quan đến cái mức độ vệ sinh. Và chúng ta có thể quan sát được cái mô mềm. Và đây là hình ảnh cuối cùng tôi đặt cầu răng trên cho bệnh nhân. Một trường hợp khác, bệnh nhân 65 tuổi muốn có cái hàm răng cố định ở hàm trên bên phải vào tháng 5 năm 2020. Và chúng ta có thể quan sát cái xương của bệnh nhân, và bệnh nhân không muốn có cái hình ảnh nâng xoang.
với cái sử dụng cái implant. Ở phía trước là implant 2 khối. Ở giữa đó chính là cái implant dạng có rãnh và có tính chất là nén xương. Và cái cuối cùng là implant chân bướm. Và chúng ta có thể thấy đây là cái cầu răng cuối cùng của bệnh nhân. Sau khi bệnh nhân được cắn cầu răng, đây trường hợp điều trị cũng rất là can thiệp tối thiểu. Và đây là hình ảnh phim mặt nghiêng của bệnh nhân. Đây là hình ảnh sau 1 năm theo dõi. Chúng ta có thể thấy hình ảnh 3 loại của implant. Implant 2 khối với implant 1 khối. Bên phải là implant chân bướm và bên trái đó chính là implant dạng nén có cái rãnh xoắn. Cái rãnh của implant có tính chất là nén xương. Và sẽ giúp cho bác sĩ có cái ổn định sơ khởi rất là tốt. Hoặc là trong trường hợp mà chúng ta có những cái mào xương ổ răng rất là mỏng. Ví dụ, đây là trường hợp bệnh nhân có cái mào xương rất là mỏng. Và bệnh nhân rất là sợ khi phải thực hiện cái nâng xoang hàm. Và chúng ta sẽ thực hiện cái implant phù hợp với tình trạng xương hàm của bệnh nhân. Đây là hình ảnh mà sau chúng tôi lấy dấu, sau khi ghép implant, chúng tôi lấy dấu và thực hiện cái phục hình cuối cùng cho bệnh nhân. Và đây là trường hợp lâm sàng mà tôi phối hợp giữa cái phục hình bắt vít và phục hình gắn xi măng. Và với trường hợp trì hoãn, bệnh nhân sẽ có được phục hình sau 4 tháng. Và bệnh nhân rất là hạnh phúc với cái cầu răng mới của mình. Đây là hình ảnh 1 năm sau theo dõi. Chúng ta có thể thấy được. Và tiếp theo, một trường hợp bệnh nhân. Chúng ta có thể thấy cái phần phía sau với cái mào xương rất là hẹp. Và chúng ta không thể đủ khoảng cách để chúng ta đặt được cái implant 2 khối. Ở phía trước thì tôi có thể đặt cái dạng implant 2 khối. Tuy nhiên ở phía sau, chúng ta sẽ thấy là chúng ta không có đủ cái chiều rộng của xương. Và tôi sử dụng cái implant dạng nén như trên. Và với sự sử implant trên, tôi không cần phải chẻ xương cũng như là ghép xương. Và đây là hình ảnh sau khi mà chúng tôi lấy dấu cũng như là phục hình. Thử khung sườn và cuối cùng là hoàn thiện cái cầu răng cho bệnh nhân. Và chúng ta có thể thấy đây là một can thiệp rất là tối thiểu. Với sự phối hợp của phục hình bắt vít cũng như là phục hình gắn xi măng trên bệnh nhân này. Một trường hợp bệnh nhân khác 65 tuổi muốn có cái sự ổn định trên cái hàm phục hình của mình. Với cái phương pháp sử dụng cái ghép implant không lật vạt trong những trường hợp mà cái sống hàm rất là mỏng và nhỏ. There is a very specific implant, very thin, and I could put this implant by flapless. Và tôi đã thực hiện cái ghép implant không lật vạt cho bệnh nhân. Và cuối cùng bệnh nhân rất là hạnh phúc. Đây là cái implant có cái hình thể rãnh rất là đặc biệt, hỗ trợ cho chúng tôi có thể thực hiện được có thể đạt được cái mức độ ổn định sơ khởi tốt. Và đây là hình ảnh trên lab. Và bệnh nhân đã được làm một cái thanh ba bằng titanium.
Và đây là cái hàm phục hình của bệnh nhân. Và 2 tuần sau, khi mà thực hiện thì bệnh nhân đã có cái hàm răng của mình. Và với trường hợp bệnh nhân này thì sao? Chúng ta có thể thấy. Và chúng ta sẽ lựa chọn phương pháp gì điều trị cho bệnh nhân với những trường hợp khuyết hổng xương như thế này. Kế hoạch của điều trị chúng ta là gì? Và tôi sẽ đưa cho các bạn một cái phương pháp điều trị mới. Đó là CFAO. Mục đích của phương pháp này chính là gì? Đó là phương pháp phục hình để đảm bảo cung cấp lại về mặt chức năng cũng như là đặc tính trong những trường hợp mà khuyết hổng rất là lớn về mặt giải phẫu với can thiệp tối thiểu. Với cái trường hợp mà chúng ta đặt cái implant dạng chân răng thì chúng ta sẽ phải thực hiện rất nhiều các thủ thuật, ví dụ như là ghép xương trước khi mà chúng ta đặt cái implant. Thì đối với cái phương pháp này thì không cần thực hiện những cái biện pháp khó khăn như vậy hoặc là kỹ thuật như vậy, giống như là chẻ xương, nâng xoang hoặc là ghép xương. Và protocol của CFAO bắt nguồn từ Luxembourg năm 2015. Đây là đất nước Luxembourg của tôi, có thể gọi là Tiny Luxembourg. Và chúng ta sẽ nói về cái titanium. Titanium ngày nay trở nên rất là phổ biến. Titanium thì được phát minh bởi một cái tác giả người Luxembourg năm 1939. Khi mà titanium lần đầu tiên được ứng dụng vào năm 1937. Và ngày nay với cái tên rất là thân thuộc, đó chính là titan. Và cái phương pháp CFAO đó chính là gì? Và mục đích của nó là gì ạ? Đạt được sự ổn định sơ khởi tốt, tải lượng tức thì và tránh việc ghép xương. Phương pháp này thì được dựa trên những cái yếu tố về mặt giải phẫu, ví dụ như là những cái trụ của xương hàm trên, trụ nanh, trụ gò má và trụ chân bướm hàm trên. Và chúng ta sẽ nhìn cái hình ảnh này, chúng ta sẽ thấy toàn bộ lực nhai sau khi mà bệnh nhân thực hiện cái động tác chức năng thì sẽ được truyền lên những cái trụ này, và cuối cùng là sẽ được trung hòa bởi khối sọ. Và concept cho cái điều trị này đó chính là gì? Sử dụng những nẹp. Chúng ta có thể sử dụng nẹp này cho hàm trên cũng như là hàm dưới. Và đối với phục hình bắt vít, tôi xin giới thiệu một số cái loại implant hang 1. Và chúng ta có thể quan sát được hình ảnh implant hang 2, hang 3 và hang 4. Và tất cả những cái plate này đều rất đặc biệt, được sử dụng cho cả hàm trên lẫn hàm dưới. Và chúng ta sẽ nhìn thấy đây là hình ảnh sọ. Và cái nẹp này được rất dễ uốn. Và rất dễ uốn cũng như là đặt lên cái vị trí xương hàm của bệnh nhân. Nếu mà chúng ta sử dụng cái phương pháp cắt cam như tôi nói từ đầu thì thường là rất là đắt đỏ. Tuy nhiên chúng ta có thể sử dụng cái nẹp với phương pháp với protocol là CFAO, thì đây là phương pháp tương đối hiệu quả. Và bề mặt của nẹp này được xử lý với hydroxyapatite hoặc là tricalcium phosphate và đạt được cái mức độ ổn định sơ khởi rất tốt bằng những cái vít.
Và vít này như chúng ta đã thấy có được xử lý bề mặt giống như những cái implant. Because my colleagues, you know, the bone is not always the same, and more fixation, strong fixation points you have, of course, better you are, because we are looking for strong fixation. Và không phải trường hợp bệnh nhân nào cũng có tình trạng xương giống nhau. Và điều mong muốn của chúng ta đó là sự ổn định sơ khởi tốt. Và chúng ta có thể quan sát thấy hình ảnh trong miệng bệnh nhân đặt implant ở vị trí trụ gò má. Với cái gây tê tại chỗ. Và chúng ta có thể thấy cái nẹp đặt ở hàm dưới của bệnh nhân, và sau một thời gian đặt nẹp thì chúng ta thấy xương phủ lên toàn bộ bề mặt nẹp. Và chúng tôi mong muốn cái việc này xảy ra. Và khi mà chúng ta nói về cái sự tích hợp xương, chúng ta có thể quan sát ở hình ảnh hàm trên cái sự tích hợp xương tuyệt vời đến mức nào. Và chúng ta sẽ nói về cái nguyên lý cơ bản của phương pháp này. Đó là phương pháp cấy ghép vào xương vỏ. Đồng thời dựa vào các cái trụ hàm trên như là trụ chân bướm, trụ gò má, trụ nanh. Và chúng ta sẽ có cái mức độ, cái sự ổn định sơ khởi rất là tuyệt vời. Chúng ta có rất nhiều lựa chọn điều trị với sử dụng 4 loại nẹp cho cả hàm trên và hàm dưới. Ngoài ra chúng ta có thể sử dụng những cái implant dạng root form. Chúng ta có thể lựa chọn những cái implant dạng root form đặt ở phía trước và những cái nẹp như thế này đặt ở phía sau. Và thậm chí cả implant chân bướm. Và đây là có rất nhiều lựa chọn cho điều trị cho những trường hợp bệnh nhân khuyết hổng, thiếu hổng xương trầm trọng ở hàm trên và hàm dưới. Yes, so all options are possible. So you Và see tất cả những lựa chọn cho điều trị bệnh nhân với mong muốn là có sự ổn định sơ khởi tốt. Và chúng ta sẽ đến tới một số trường hợp lâm sàng mất răng toàn hàm. Ví dụ bệnh nhân 54 tuổi muốn có hàm răng cố định ở hàm trên. Và chúng ta có thể quan sát thấy hình ảnh giải phẫu của sang hàm trên bệnh nhân rất là thấp. Và tôi ứng dụng cái phương pháp cortically fixed at once với cái sử dụng hai cái hệ thống nẹp hang 1 và hang 2. Chúng tôi chuẩn bị nẹp và đặt lên xương hàm cho bệnh nhân và lấy dấu ngay tức thì. Và chúng tôi sẽ đã có một cái hàm răng tạm cho bệnh nhân sau 10 ngày. Và đây là hình ảnh X-quang sau 10 ngày với những cái nẹp đặt ở phía trước và hai implant chân bướm ở phía sau. Và theo dõi bệnh nhân không có vấn đề gì cũng như biến chứng. Tiếp theo là một bệnh nhân 79 tuổi muốn có cái hàm răng cố định. Ở Luxembourg thì có rất nhiều bệnh nhân có những khuyết hổng tình trạng xương hàm trầm trọng như trên. Và chúng ta sẽ quan sát cái hình hàm trên sau khi mà chúng tôi đặt implant. Và tất cả những implant này tôi chỉ đặt trong vòng 2 tiếng. Và đây là cái khung titan thử trên bệnh nhân.
Một trường hợp bệnh nhân khác là bệnh nhân nam 60 tuổi. Và ở trường này tôi phối hợp giữa các implant có tính chất nén, hang một và implant chân bướm. Và đây là cái phục hình sau 10 ngày cấy ghép cho bệnh nhân. Và chúng ta có thể quan sát trên hình ảnh X-quang. Một trường hợp bệnh nhân nam 62 tuổi đã có cái phục hình tức thì ở hàm trên năm 2016. Đây là một trường hợp bệnh nhân 60 tuổi đến với tình trạng là gãy cầu răng. Và chúng ta có thể quan sát cái hình ảnh phim CT của bệnh nhân với tình trạng xương hàm rất là mỏng. Với tình trạng sữa răng của bệnh nhân ở trong miệng như vậy. Màu xương rất là mỏng. Và kế hoạch là tôi sẽ nhổ toàn bộ các răng của bệnh nhân, đặt implant chân bướm và sử dụng cái nẹp hang 1 và hang 4. Và với việc chuẩn bị cái nẹp này được đặt trên xương hàm cho bệnh nhân. Và ngay sau khi đặt nẹp, tôi đã tiến hành lấy dấu. Đặt implant tôi đã tiến hành lấy dấu. Và tôi thực hiện trực tiếp là cái ghép implant cũng như là cái thì phục hình. Và đây là hình ảnh X-quang. Và các bạn có thể thấy tôi thực hiện cái ghép implant không thực hiện nâng xoang và can thiệp rất là tối thiểu. Và bệnh nhân này được làm 2 cầu răng. Và đây là hình ảnh cuối cùng. Và bệnh nhân rất là hài lòng. Vì bệnh nhân không phải thực hiện những kỹ thuật quá phức tạp. Và trường hợp bệnh nhân 66 tuổi không hài lòng với cái tình trạng phục hình răng tháo lắp của mình. Bệnh nhân thì muốn có phục hình cố định cơ. Và chúng ta có thể thấy rằng sử dụng cái nẹp hang 1 và sau khi đặt implant cũng như là đặt nẹp, tôi đã tiến hành lấy dấu. Và với 4 implant đã được cấy thì tôi thực hiện hàm cố định cho bệnh nhân. Đây là hình ảnh được cấy ghép chụp lại X-quang năm 2020. Và chúng ta có thể quan sát trên hình ảnh phim mặt nghiêng. Với độ nghiêng của implant trên bướm là 45 độ. Và gần như là 2 implant chân bướm có mức độ song song như nhau. Và đây cũng là một bệnh nhân khuyết hổng xương hàm rất là nặng nề ở hàm dưới. Và chúng ta sẽ quan sát được cái hình ảnh đặt cái nẹp ở hàm dưới với sự chuẩn bị với cái mũi khoan tròn như trên. Và với việc chuẩn bị này thì tôi mong muốn là xương hàm sẽ được tích hợp tốt trên bệnh nhân cũng như là sau này xương hàm sẽ phủ lên bề mặt nẹp. Và sau khi đặt implant tôi đã tiến hành lấy dấu và sản xuất ra một cái cầu răng. Và 10 ngày sau khi đó cấy ghép implant, bệnh nhân đã có cái hàm phục hình. Và chúng ta có thể quan sát đấy hình ảnh X-quang. Với việc sử dụng implant này thì thực sự là rất là dễ dàng đối với các bác sĩ. Và vào năm 2018 thì bệnh nhân cũng được cấy ghép toàn hàm cho hàm trên.
Và chúng ta sẽ thấy rằng không phải thực hiện thủ thuật nâng xoang, không phải ghép xương và rất là dễ dàng. Và một trường hợp bệnh nhân khác 71 tuổi có vấn đề với xương hàm dưới và tất cả những cái răng còn lại của bệnh nhân đều được nhổ và các hai implant hàm dưới cũng được nhổ. Chúng tôi đã đặt implant một khối cũng như là nẹp và chúng ta sẽ quan sát đấy hình ảnh phần mềm quanh implant. Một cái cầu răng kim loại được thực hiện và sau 10 ngày ghép implant, bệnh nhân đã có cái hàm răng tạm. Và đây là một trường hợp bệnh nhân của một cái sinh viên của tôi. Và bệnh nhân thường như là cũng không có nhiều xương hàm. Và quan sát thấy cái ống thần kinh răng dưới ở hai bên. Và chúng ta có thể thấy 4 implant ở phía trước là implant compressive, implant nén và 2 implant ở phía sau dạng nẹp. Và chúng ta có thể quan sát trên hình ảnh phim CBCT sau khi được cấy ghép. Đây là phương pháp điều trị rất là nhanh chóng và can thiệp tối thiểu cho bệnh nhân. Thế đối với trường hợp mà mất răng toàn hàm trên hàm dưới thì tương đối là đơn giản. Và đây là trường hợp bệnh nhân 62 tuổi với gãy cái cầu răng và bệnh nhân tôi đã tiến hành nhổ răng của bệnh nhân cũng như là đặt implant chân bướm và thực hiện cầu răng của bệnh nhân. Và đây là hình ảnh implant sau khi mà cấy ghép. In the front in position 13 and 14 because the bone was very soft and this implant gives me the best solution. For this case, một trường hợp bệnh nhân khác 60 tuổi muốn có phục hình cố định và tôi đã tiến hành thực hiện cấy ghép implant cho bệnh nhân. Và tôi thực hiện phục hình sau 10 ngày phẫu thuật. Đây là hình ảnh phim X-quang của bệnh nhân vào năm 2020. Và bệnh nhân rất là hài lòng. Và đây là trường hợp bệnh nhân khác muốn có hàm cố định ở hàm trên bên phải của bệnh nhân và tôi sử dụng cái hang 4 và nẹp được đặt vào xương hàm trên của bệnh nhân, được ghép thêm xương ở phía bên ngoài và hình ảnh X-quang của bệnh nhân. Và đây là trường hợp bệnh nhân có tổn thương ở hàm dưới và tôi implant bắt vít cũng như là gắn xi măng. Và 10 ngày sau khi cấy ghép là bệnh nhân có phục hình. Một trường hợp bệnh nhân khác 48 tuổi. Đây là phim X-quang bệnh nhân trước khi phẫu thuật. Và trong trường hợp những cái nẹp quá dài thì tôi có thể thực hiện cắt bớt nẹp và đặt implant cho bệnh nhân. Đây là cái hàm phục hình tôi đã làm cho bệnh nhân. Hình ảnh implant ở trong miệng của bệnh nhân và 10 ngày sau khi phẫu thuật là chúng ta có thể thấy hàm phục hình của bệnh nhân ở trong miệng. Hình ảnh phim X-quang kiểm tra năm 2021. Và bệnh nhân này tôi đã thực hiện cải lưỡng tức thì ở hàm dưới 10 năm trước và bệnh nhân quay lại với mong muốn làm ở hàm trên. Và các bạn có thể thấy là chúng ta không có nhiều xương đối với hàm trên. Đối với hàm xương bên trên bên trái tôi đã thực hiện cái ghép implant và cải lưỡng tức thì. Và đối với hàm trên bên phải thì tôi thực hiện là gì ạ? Trì hoãn. Và đây là hình ảnh X-quang vào tháng 3 năm 2021 với hàm trên, hàm dưới. Và đây là trường hợp bệnh nhân khác 58 tuổi.
Và sau khi ký kết implant 2 tuần, tôi đã thực hiện cái cầu răng cho bệnh nhân. Và chúng ta có thể thấy xương được tái tạo rất là tốt. Và chúng ta sẽ, trước khi mà kết thúc thì tôi sẽ nói cho các bạn một chút về cái hybrid plate cũng như là cái CFAO. Cái hybrid plate thì được đặt cố định ở vùng có xương vỏ vì chúng ta cần có sự ổn định sơ khởi. Qua đó thì chúng ta có cái sự tích hợp xương duy trì về mặt lâu dài. Thiết kế của hybrid plate thì cho phép chúng ta kết nối với các thành phần phục hình rất là tốt và lực nhai được chuyển tiếp và phân tán đều và không có sự tải lực quá mức để dẫn đến tình trạng gãy nẹp hoặc là gãy phục hình. Tải lịch tức thì đối với những cái hàm toàn hàm hoặc bán phần thì thường là được sử dụng với cái phục hình bắt vít. Đối với những cái trường hợp mà tải lực trì hoãn, trong những trường hợp mà xương hàm của bệnh nhân là loại 3 hoặc loại 4 hoặc không đủ chiều cao, đặc biệt là đối với xương hàm trên. Về cái đặc tính sinh học cũng như là cái về phẫu thuật và phục hình thì chúng ta cần phải có sự phối hợp giữa các bác sĩ phẫu thuật, phục hình và labo. Cái sự sát khích thụ động của phục hình và chúng ta có thể sử dụng cái phục hình chuyển tiếp để có thể điều chỉnh về mặt chức năng cũng như là về mặt thẩm mỹ. Và chúng ta có thể, việc tiên lượng trước được các vấn đề có thể xảy ra, đây là cái yếu tố quan trọng về mặt thành công lâu dài của phương pháp cortically fixed restoration. Và quan trọng nhất đó chính là về kiến thức. Kiến thức và kinh nghiệm, đây là cái rất là quan trọng. Và điều quan trọng nữa là chúng ta phải theo dõi về mặt bệnh nhân về mặt lâu dài. Đây là thống kê của tôi về những cái trường hợp đặt hybrid plate với cái protocol CFAO. Và đây là cái địa chỉ mà chúng ta có thể, các bạn nếu chúng ta có những cái câu hỏi hoặc là chúng ta muốn tìm hiểu về protocol này thì chúng ta có thể vào cái trang web như trên. Và như các bạn đã biết hiện nay với tình trạng toàn thế giới đối mặt với COVID-19 và tôi hiện tại cũng đang bị nhiễm COVID, nhưng mà hiện tại tình trạng sức khỏe của tôi vẫn đang ổn định. Và lời cuối cùng tôi xin cảm ơn sự chú ý lắng nghe của quý vị. Xin cảm ơn bài báo cáo rất có giá trị của bác sĩ Henry Dedrick. Đây là một cái báo cáo mà về implant có ứng dụng lâm sàng rất lớn trong những trường hợp khuyết hổng xương. Vì vậy chúng tôi rất là ghi nhận cái sự chia sẻ của giáo sư. Do thời gian có hạn nên ban tổ chức xin phép sẽ được kết thúc cái buổi chia sẻ của báo cáo viên tại đây, và mọi câu hỏi nếu có của các quý vị thì xin gửi qua email về cho ban tổ chức. Chúng tôi sẽ lần lượt giải đáp sau. Do thời gian có hạn, vì thế nên là buổi báo cáo chia sẻ của chúng tôi hôm nay đến đây là kết thúc. Và cái bài báo cáo này. Thank you for your presentation. We look forward to your new certificate. Okay. On behalf of School of Dentistry, we would like to send Dr. Henry Dedrick the certificate and congratulations. Thank you again. Thank you very much. It was a big pleasure for me. Hope to see you next time in life. See you next time, Dr. Henry. Take care, please. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much.
Mày cắt đi em ơi. Okay. Tiếp sau đây, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu bài báo cáo tổng quan vật liệu và quy trình chế tác phục hình toàn hàm hybrid trên implant của báo cáo viên là Cao Vũ Hồng Thanh. Báo cáo viên thì là chuyên gia cố vấn kỹ thuật của hãng Ivoclar Vivadent xin tại Việt Nam, đồng thời là thành viên ban giảng dạy chương trình Master Dental Technical được tổ chức bởi Ivoclar Vivadent tại Việt Nam. Báo cáo viên đã tham gia nhiều báo cáo tại các hội nghị và hội thảo chuyên ngành nha khoa phục hình. Thưa quý vị, chúng tôi vẫn xin nhắc lại là trong quá trình báo cáo, quý vị có thể gửi câu hỏi cho báo cáo viên tại mục chat của phòng Zoom. Ban tổ chức chúng tôi sẽ tập hợp và gửi tới báo cáo viên vào cuối bài báo cáo. Và tiếp theo, ban tổ chức xin kính mời kỹ thuật viên Cao Vũ Hồng Thanh bắt đầu bài báo cáo của mình. Xin mời quý vị chú ý lắng nghe. Xin kính chào quý thầy cô, xin kính chào quý vị bác sĩ cùng các bạn kỹ thuật viên thân mến. Rất là vui được tham dự buổi chia sẻ ngày hôm nay. Xin kính mời ban tổ chức, mình bắt đầu. Mình mở cái video. Kính thưa quý thầy cô, kính thưa quý bác sĩ, thân ái chào các bạn kỹ thuật viên thân mến. Hôm nay mình rất là vui và có cơ hội được chia sẻ về chủ đề phục hình toàn hàm trên implant. Mình tốt nghiệp năm 1997 tại trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh và trong suốt hơn 20 năm làm việc, mình có cơ hội được học tập cũng như được có cái cơ hội được trau dồi kiến thức cùng với lại các vị bác sĩ cũng như được luyện tập nhiều trong labo. Thì phục hình trên implant là một cái công việc rất là hứng thú của mình. Bắt đầu từ năm 1999 mình đã tìm hiểu cũng như là thực hiện cho đến ngày hôm nay. Thì chủ đề của chúng ta sẽ nói về vật liệu trên implant, cần những cái điều cân nhắc để mà giúp cho chúng ta và giữa bác sĩ và kỹ thuật viên có thể cân nhắc và chỉ định cái vật liệu nào phù hợp, cũng như là ngắn gọn nên mình có thể đi nhanh và cũng có thể là nó sẽ lướt qua một số vấn đề và trong thời gian sắp tới thì mình cũng có thể tìm hiểu nhiều hơn. Thì ngày nay có rất nhiều loại vật liệu để lựa chọn cho phục hình nâng đỡ trên implant và hướng tới một kỳ vọng của bệnh nhân. Thì bệnh nhân đến với chúng ta thì lúc nào cũng có một cái kỳ vọng là về thẩm mỹ, rồi điều trị ngắn, ít lần đi lại, việc duy trì tối thiểu nhất. Nhưng về phía lâm sàng và labo thì nó còn phụ thuộc vào cái thiết kế phác đồ điều trị của phục hình và thẩm mỹ, quá trình phẫu thuật cái ghép như thế nào và cái khoảng phục hình từ cái implant cho đến hàm đối diện. Và chúng ta cũng cần chú ý đến vấn đề cung răng đối diện hiện trạng như thế nào và chế tác về khung sườn. Thì chúng ta sẽ thấy sơ lược qua những cái hình ảnh là vật liệu về kim loại, về acrylic, về zirconia hoặc là về polymer, thì chúng ta sẽ tìm hiểu sâu hơn về cái vấn đề này. Những cái cân nhắc trong thiết kế phục hình khi mà kỹ thuật viên chế tác phục hình trên implant thì chúng ta cần phải quan tâm đến cái lỗ mở vít và phục hình bắt vít. Thứ nhất là chúng ta quan tâm đến phục hình bắt vít, thì chúng ta sẽ quan tâm đến cái lỗ mở vít ở cái vị trí nào. Cái hai là cái khoảng phục hình. Cái thứ ba là tính chất hàm đối diện. Tiếp theo là nhu cầu thẩm mỹ, thiết diện cắt ngang khung sườn của diệp vói và cái quanh lỗ vít đặc, tính dễ tế tạo và tính thụ động. Về cái phục hình bắt vít thì chúng ta thấy rằng cái phục hình bắt vít này nó có những cái lợi thế rất là đặc biệt, khác biệt. Ví dụ như về độ chính xác, khít sát của phục hình lưu giữ bằng vít thì các nhà lâm sàng có thể là kiểm chứng bằng phim X-quang với sử dụng mẫu vít đơn giản, ít tốn thời gian hơn và không cần phải làm sạch xi măng.
thì các phục hình lưu giữ trên implant thực hiện chức năng toàn diện cho cái phục hình bắt vít này. Nó có những cái lý do như là chúng ta thấy việc duy trì định kỳ nè, đơn giản, mình dễ dàng để mà tháo ra, giải quyết cái sự lỏng vít cũng không quá khó khăn. Sự nứt kẽ phục hình hay là những cái phục hình nó chưa được có cái sự hoàn hảo trong suốt quá trình mang tạm hoặc là cái thời gian đầu mới cắm cấy, thì như vậy chúng ta có thể thích ứng được, và cũng có thể là chúng ta tiếp tục sửa chữa những cái chỗ lành thương hay những cái chỗ mà mô nó bị mất đi. Và các nhà lâm sàng cũng có thể kiểm chứng các biến chứng, sửa chữa các thất bại quanh implant hay như nhiễm trùng đều có thể giải quyết được ở cái phục hình bắt vít này. Thì chúng ta thấy phục hình bắt vít thì nó có thể sử dụng những cái phục hình bể gốc có chiều cao cổ trụ thiết kế riêng để tối ưu được cái hóa kết quả thẩm mỹ. 2 khối gồm một khung sườn gắn với implant và phần phía trên được lưu giữ bằng vít. Tiếp theo thì chúng ta cân nhắc về cái khoảng phục hình. Về khoảng phục hình, nếu như tình huống mà cái khoảng phục hình nó không đủ thì cái phần phục hình ăn nhai ở trên nó sẽ xảy ra những cái thất bại, ví dụ như cái vùng ăn nhai hư hỏng, hoặc là vị trí răng ăn nhai hư hỏng, thậm chí rằng là có thể gãy luôn cả cái phục hình. Như vậy thì chúng ta thấy rằng có thể sửa chữa, và cũng có thể là mình sẽ phải thay đổi một cái kế hoạch chuyển cái từ phục hình vật liệu này sang cái phục hình vật liệu khác. Chính vì vậy mà ở cái khoảng này thì các nhà lâm sàng đánh giá liệu rằng cái bệnh nhân này, cái ca này thì cái mức tiêu xương tối thiểu, trung bình hay cao để xác định được cái khoảng phục hình. Từ đó thì quyết định loại phục hình sao cho nó phù hợp hơn. Thì những cái yêu cầu về khoảng phục hình, các nhà lâm sàng họ đã trải qua rất là nhiều năm và cũng như là nhiều ca phục hình, và họ đưa ra cái tiêu chí để khuyên chúng ta cân nhắc về cái khoảng phục hình từ cái implant cho đến hàm đối diện. Thì đối với cái khoảng phục hình chỉ khoảng tầm tối thiểu là 10 mm thì chúng ta có thể chỉ định cho cái full zirconia, toàn hàm zirconia. Về kim loại thì có thể là khung kim loại chúng ta đắp sứ lên, hoặc là khung kim loại chúng ta có thể kết hợp với lại mão sứ, thì tối thiểu ít nhất phải còn 12 mm thì mới có thể đạt được cái độ bền vững và cái thẩm mỹ của nó nữa. Tiếp theo thì chúng ta thấy rằng 15 mm là sẽ phải đòi hỏi, và có thể chỉ định cho cái acrylic lên trên khung kim loại. Ví dụ như chúng ta làm cái phục hình ibobase, cái nhựa lên trên cái khung. Và cuối cùng thì là hàm giả phủ trên implant thì cần tối thiểu phải 16 mm thì cái hàm giả đó nó mới đủ cái độ vững vàng lên trên cái khung. Như vậy thì cái khoảng phục hình này chúng ta có thể cân nhắc. Có thể là chúng ta có thể chỉ định được bất kể cái vật liệu nào. Ví dụ như trên 10 mm mình cũng có thể chỉ định ra full zirconia. Nhưng ở 10 mm thì chúng ta không thể nào chỉ định cho cái phục hình acrylic, hay là cái phục hình kim loại đắp sứ lên, nó sẽ hạn chế về vấn đề thẩm mỹ, vân vân. Thì như vậy thì chúng ta có cái thể cân nhắc giữ cái tính chịu lực ăn nhai và giữ cái tính thẩm mỹ. Về tính chất hàm đối diện thì hàm implant nó có, mình đang thực hiện nó có hàm trên hay hàm dưới, hàm cái đối diện nó có implant, hay là cái hàm đối diện nó có hàm giả hay là răng tự nhiên, hoặc là cả hai hàm đều là toàn hàm implant phục hồi. Thì một nghiên cứu các nhà lâm sàng đưa ra thì thiết kế cái mặt nhai thì được ưu ái là kim loại quý như acrylic và sứ porcelain. Thì hợp kim vàng 34 thích hợp cho mặt nhai, do cái tính bền vững ổn của nó trong suốt quá trình ăn nhai sẽ duy trì được cái kích thước dọc của cái phục hình. Và như vậy thì chúng ta thấy nếu như về cái tình huống cho cả hai hàm implant trên và dưới đều là toàn hàm trên implant, thì chắc chắn rằng cái sự ưu ái của cái tính thẩm mỹ tối đa cũng như là giảm đến mức tối thiểu của sự bám dính qua thời gian sử dụng, thì phục hình ở hàm trên luôn luôn được cân nhắc về tính thẩm mỹ nhiều hơn. Chúng ta có thể là làm bằng sứ
để tạo ra cái tính thẩm mỹ lâu dài, cũng như là cái nụ cười nó thể tự nhiên hơn và nó thể nó sống động hơn. Cái thứ hai nữa, cả hai đều là toàn hàm trên implant, thì chắc chắn rằng chúng ta cũng phải cân nhắc đến vấn đề chỉ định vật liệu. Cả hai đều là sứ. Thì có những bệnh nhân họ đến họ than phiền là họ không có chịu đựng được cái vấn đề ăn nhai khi va chạm giữa hai hàm, khiến cho họ cảm thấy rất là khó chịu. Như vậy thì các nhà lâm sàng họ khuyến cáo và đưa ra nên ưu ái cái hàm thẩm mỹ hàm trên cho cái phục hình sứ và nhựa acrylic ở cái phần hàm dưới. Và vấn đề này thì mình cũng mang một cái tính chủ động là nhựa acrylic trên thanh ba titanium cũng sẽ phải thay thế cái phục hình nhựa này sau 5 đến 7 năm, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng năng suất quá trình ăn nhai và có thể làm mòn và mất cái kích thước dập. Như vậy thì chúng ta thấy là để nhu cầu thẩm mỹ tối đa, cũng như là tránh né những cái tiếng va chạm giữa hai hàm giả, thì có thể là chúng ta cần phải cân nhắc về tính linh hoạt về khả năng phục hồi của hệ thống. Chúng ta sử dụng phục hình hàm trên là implant và hàm dưới có thể là chủ động ở cái phần nhựa. Về nhu cầu thẩm mỹ thì các phục hình bằng sứ có khung sườn kim loại quý hay là khung sườn chrome cobalt, pure titan, chúng ta làm những sứ lên thì chắc chắn rằng nó sẽ rất là ít nhiễm màu qua thời gian, cũng như là kết quả thẩm mỹ nó lâu bền so với các loại phục hình nhựa khác. Thì như vậy, như để đề cập ở trên, thì ngoài cái vấn đề cân nhắc về tính thẩm mỹ, cái đòi hỏi cái vật liệu nó có cái thẩm mỹ cao, nhưng tuy nhiên thì chúng ta cũng phải cân nhắc lại cái khoản phục hình, cái trường hợp cả hai hàm đều là implant, hay là cái nhu cầu về vấn đề chi phí. Về nhịp vối, phần nhịp vối này thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái công việc của kỹ thuật viên nhiều hơn. Thì về nhịp vối nó cần phải thể tích nó phải vừa đủ, nhất là cái việc chú ý đến cái implant phía sau cùng. Có những trường hợp chúng ta thấy hàm Oran 4 hay là 46 Oran X thì chúng ta thấy cái implant sau cùng nó nằm ở vị trí nào. Thì như vậy cái vấn đề thiết kế cái phần nhịp vối nó phải đủ thể tích, đủ thiết diện quanh lỗ vít đặc, và nó đủ cái kết nối, làm sao để giữ vững được cái phần nhịp vối đó, cũng như là chịu được cái lực đòn bẩy vừa đủ để giúp cho bệnh nhân ăn nhai sử dụng nó không phải xảy ra cái trường hợp bị nứt ngay cái lỗ vít đặc, hoặc là nó bị gãy ngang phục hình. Như khuyến cáo như zirconia thì cái xung quanh cái lỗ vít đặc phải là 4x4 thiết diện để tôn trọng là 16 mm vuông, cũng như là cái kích thước của cái nhịp ở phía xa. Thì như vậy chúng ta thấy ở cái phần giữa này, chúng ta thấy cái thiết diện quanh cái lỗ vít đặc nó không đủ ở cái phần má, ở cái phần bằng lưỡi, thì chắc chắn rằng nó sẽ bị kháng nứt, gãy nứt ở cái phần trụ, xung quanh trụ. Mà lúc bấy giờ thì kỹ thuật viên phải tăng cái bề dày quanh cái lỗ vít đặc để giúp cho cái sản phẩm nó không bị nứt ngay ở cái khoảng đó. Thì chúng ta có thể thấy qua cái hình ảnh này, nếu như cái độ dày nó không đủ thì thường thì phục hình nó sẽ gãy ngang ngay cái trụ. Và cái phục hình sau cùng cũng vậy. Như vậy thì các lời khuyên cho cái nhịp vối thì kỹ thuật viên nên cân nhắc về nhịp vối phía xa không được quá dài hay quá nhiều, và kết nối của cái khung hàm. Ví dụ như ngày trước thì chúng ta thường làm cái khung zirconia, chúng ta đắp sứ lên hay gì đó, thì cái khung chắc chắn là nó không thể nào mà nó vững chắc như là cái full toàn hàm zirconia. Và cái thứ hai nữa là chúng ta phải chú ý đến cái quanh lỗ vít đó, thì chúng ta giảm thiểu cũng như là cân nhắc về vấn đề kết nối giữa các nhịp lại với nhau, và giới hạn cái tiếp xúc cái khớp cắn mà ăn nhai trực tiếp lên trên cái vùng nhịp vối đó. Thì chúng ta thấy rằng nếu như cái nhịp vối nó quá dài, quá sức mức thì nó cũng sẽ gãy ngang cái nhịp vối. Thì
ngày nay thì chúng ta thấy là cái thuận lợi của việc chế tác và cái tính thụ động của vật liệu giúp cho kỹ thuật viên họ trong quá trình chế tác cũng khá là ổn, và nó đưa hướng đến một cái sự cao cấp hơn cũng như cái sự thuận lợi hơn. Thì chúng ta thấy rằng cái việc mà acrylic dán lên trên cái thanh ba. Thứ hai nữa là vật liệu polymer PIC POSPP. Đó, chúng ta có thể dùng công nghệ cách cam, mill cái thanh ba chrome cobalt hay là pure titan. Rồi cuối cùng thì chúng ta thấy có cái công nghệ về vật liệu ngày hôm nay đó là zirconia, có thể làm full, chúng ta có thể đắp sứ thẩm mỹ ở vùng răng cửa, và hoặc là chúng ta có thể thiết kế khung sườn và chúng ta làm mão lên. Nếu như cái khoảng phục hình nó đủ, nó cao hơn 10 mm thì chúng ta mới có thể làm được cái phục hình đó. Thì các nhà sản xuất cũng vậy, họ đã đưa đến một cái công nghệ mới, một cái sự phát triển mới trong dòng vật liệu và sử dụng với dòng máy cắt cam để giúp cho cái công việc của kỹ thuật viên nó thuận lợi hơn, nhanh chóng hơn, và độ chính xác cũng như cái việc tính toán bằng máy móc mang cái tính bền ổn trong vấn đề sử dụng, chịu lực như thế nào là đủ, và tính thẩm mỹ trong vấn đề thiết kế giải phẫu, thiết kế về khớp cắn và cái màu sắc thẩm mỹ, cần cái kỹ năng của kỹ thuật viên. Tiếp theo chúng ta sẽ nói đến về cái việc mà chế tác các loại vật liệu. Thì thứ nhất mình sẽ nói đến về cái acrylic resin mà mình kết hợp với lại cái khung titanium. Đó, thì nó cũng có những cái đặc tính như là thể tích khối, chúng ta cần phải đảm bảo độ bền cứng. Đó, lối đi vào trong khoang miệng đủ nè, lộ kim loại tối thiểu, lưu giữ nhựa tốt nè, khoảng phục hình đủ cho nhựa acrylic. Thì chúng ta như cân nhắc ở trên thì chúng ta còn phải tối thiểu là 15 mm, đủ độ bền ở nhiều khối và tiết diện cắt ngang. Thì chúng ta thấy rằng công nghệ mình có thể thiết kế cái thanh ba này nó phải phù hợp với lại cái vật liệu sau cùng, phù hợp với lại cái phục hình sau cùng mà bác sĩ đã thử trước đó. Sau đó chúng ta có thể là định vị, chúng ta có thể làm những cái khóa chuyển mà định vị được cái hàm sau cùng, và chúng ta thiết kế cái khung làm sao nó nằm ở trong cái vị trí khung hàm, chịu lực tốt và độ bám dính, tạo ra những cái lưu để cho giúp cho nhựa nó có thể bền ổn lên trên cái thanh ba đó. Thì sau đó thì chúng ta thấy cái phục hình sau cùng có thể là được đánh giá về phần thẩm mỹ, và với công nghệ Avobase sẽ là ép. Đó, với cái dòng nhựa này nó mang cái tính chất là không gây hôi miệng, không bám dính thức ăn, không đổi màu, và đặc biệt là nó không có rút trong quá trình sử dụng ăn nhai, nóng hay lạnh. Đó là cái đặc điểm mà có thể chỉ định được cho toàn hàm cố định trên implant. Thì ở đây sẽ định kỳ, trong quá trình định kỳ thì thường phục hình này chúng ta làm ở dạng bắt vít thì rất là dễ để kiểm soát trong quá trình điều trị, và sau đó thì kiểm tra định kỳ. Về polymer trọng lượng nhẹ thì chúng ta thấy rằng mình cũng đã nghe thời gian gần đây nó sau về vật liệu kim loại hay nhựa thì cái đặc tính hấp thụ lực sang chấn của loại vật liệu này được mô tả là giúp giảm lực đè nén stress truyền lên cái giao diện implant xương. Đó, thì chúng ta thấy là về vật lý thuyết thì chúng ta thấy có vẻ là hợp lý. Thì từ quan điểm về vật chất thì mô đun đàn hồi của PIC thấp hơn nhiều so với titan. Tuy nhiên thì nó có cái độ cứng đáng kể, có thể duy trì sự cứng nhắc. Những lợi ích khác của PIC là độ bền chắc và khả năng chịu được lực xoắn, để giúp nó đủ điều kiện để làm vật liệu phục hồi lâu dài. Đó, và kỹ thuật cắt cam thì tận dụng PIC nhiều hơn. Đó, chúng ta thấy rằng cái vật liệu này thì đa phần thì chúng ta sẽ sử dụng cái công nghệ cắt cam để mà có thể chế tạo tế tác ở trong labo. Chúng ta thấy cái vật liệu này nó có nhiều cái đặc điểm ưu ái và sự phát triển đến ngày hôm nay. Nó có cái độ an toàn, có cái phù hợp về sinh lý, tương hợp về sinh học, và cho cái kết quả tốt cho
thẩm mỹ cho bệnh nhân trong suốt quá trình ăn nhai, thẩm mỹ tự nhiên, chất ăn nhai tự nhiên, cảm giác tự nhiên trong miệng, vật liệu thì rất là nhẹ nhàng đó. Và ngoài ra thì nó có cái tương hợp sinh học như là không gây dị ứng, có thể là không hòa tan trong nước, đề kháng với lại các mảng bám vân vân. Chúng ta thấy đọc tài liệu thì tôi thấy cái phần vật liệu này hiện nay nó phát triển cũng như là có những cái đặc tính nó khá là đặc biệt đó, có những cái lợi thế đó, và cũng như là cái công nghệ chế tác trong labo, kỹ thuật viên có thể dễ dàng thiết kế và kết hợp với lại công nghệ cách cam, cũng như có thể là dùng kỹ thuật ép đó, và dễ dàng đánh bóng, cũng như là dễ tạo cái lớp phủ trên bề mặt. Ở cái phần vật liệu này thì mình thấy nó rất là dễ tinh chỉnh trong suốt quá trình mà bệnh nhân sử dụng. Thì chúng ta thấy có thể là đắp phủ lớp, có những cái phôi cách cam, có thể làm những cái mão đơn lẻ gắn lên trên cái khung, và dòng composite về nướu rất là đẹp và đa dạng. Chúng ta có thời gian thì mình sẽ tìm hiểu sâu hơn về cái loại phục vật liệu này, từng cái vật liệu. Về cái hợp kim chrome cobalt thì có thể chuyển qua thiết kế cách cam và cắt bằng máy, tạo khung chuẩn cho cái lớp sứ. Thì phần này kỹ thuật viên có thể thiết kế và cắt những cái block về kim loại với cái dòng máy cách cam có chức năng cao. Thì kỹ thuật viên có thể đắp sứ trực tiếp lên trên cái khung, hoặc là chúng ta có thể làm những cái mão sứ rời và đắp sứ nướu. Phần này thì chúng ta có thể làm nhiều cách. Nhưng đâu đó thì ngày nay thì chúng ta thấy là công nghệ cách cam sẽ giúp đỡ cho kỹ thuật viên rất là nhiều trong quá trình chế tác ở cái phần này. Nhưng không như ngày xưa thì chúng ta thấy cái việc mà đúc cái khung là rất là khá vất vả. Như chúng ta thấy ở cái hình dưới này thì đó là khung kim loại titan, chrome cobalt, nhưng mà được đúc bằng tay. Thì chắc chắn rằng nó cũng là 50% kỹ thuật số. Thì ngày xưa thì mình có thể là ngồi làm bằng sáp, mình để ra một cái khung gì đó rất là lâu. Nhưng mà ngày nay thì chúng ta thấy là có thể là mình sẽ thiết kế cái khung này, mình cắt nhựa rồi sau đó thì mình mang đi mình đúc, thì nó cũng khá là đơn giản hơn và nhanh chóng hơn. Về zirconia thì chúng ta thấy công nghệ zirconia phát triển một cách rất là vượt bậc, và nó đã đi rất là nhanh cho đến ngày hôm nay. Thì chúng ta thấy nó đã mở ra một cái gì đó rất là mới, từ một cái zirconia rất là xấu xí, chỉ mang được cái tính chất là tạo độ cứng vững ổn tốt, có cái màu trắng đẹp thôi. Nhưng ngày hôm nay thì nó có thể ra được màu sắc, có thể làm đa lớp, và cũng có thể là công nghệ radiant tân tiến giúp cho cái phần đế, cái phần thân ở dưới thì kết nối ở dưới nó đạt đủ trên 1200 MPa, và cái phần trên thì đạt được cái độ thẩm mỹ. Đó là sự kết hợp rất là tuyệt vời trong công nghệ sản xuất phôi của nhà sản xuất. Chính vì vậy mà zirconia hiện nay mình có thể làm theo 3 cách. Có thể làm full zirconia, có thể là mình làm kết bát, mình đắp một lớp sứ mỏng ở phần răng cửa trước, cũng có thể là mình sẽ làm một cái khung sườn và mình có thể cắt những cái phôi sứ thủy tinh hay là full zirconia lên trên. Thì đây là một cái phục hình mà cắt khung zirconia mà mình làm mão lên trên. Thì phần nướu kỹ thuật viên có thể làm bằng composite, cũng có thể đắp sứ nướu, cũng có thể là chúng ta chỉ stand thôi. Phần thứ hai thì chúng ta thấy rằng ở cái nguyên toàn khối là zirconia, để đáp ứng được những cái hiệu ứng hay những cái gì tinh tế ở cái vùng răng cửa trước, thì kỹ thuật viên có thể đắp một cái lớp phụ sứ tối thiểu. Và đặc biệt thì để mang lại cái sự nhanh chóng cũng như là cái độ cứng chắc của cái vật liệu zirconia mạnh mẽ hơn nữa, thì ngày hôm nay chúng ta thấy kỹ thuật viên sẽ chuyển sang là gọi là làm full zirconia 100%. Đó, thì ở cái phôi zcap này mình đã làm rất là nhiều ca, và mình thấy rằng để chế tác ở cái phôi này nó đạt được cái độ cứng và cái độ đẹp mà nhà sản xuất họ đưa ra cái tiêu chí để giúp cho chúng ta có được một cái phôi mà nó rất là phù hợp cho cái việc chỉ định phục hình trên implant. Thì chúng ta xem qua cái công nghệ mà hãng dùng cái công nghệ gradient tiên tiến để mà làm ra cái sản phẩm này. Thì chúng ta thấy là IPS zcap là vật liệu toàn xứ của hãng Ivoclar Viveren.
kết hợp độ cứng và độ trong của xứ oxit bằng công nghệ gradient tăng tiến và được dùng cho chỉ định từ phục hình đơn lẻ cho tới phục hình toàn hàm trên E-plane. Chúng ta thấy kết hợp tối ưu tỷ lệ thành phần 3 yttrium và 5 tritium. Và công nghệ làm đầy trong quá trình ép liên mạch 2 thành phần 3 yttrium và 5 tritium đồng nhất và không phân lớp. Như vậy thì chúng ta thấy là nó khá là đủ điều kiện tối ưu. Chúng thấy sự kết hợp với 3 yttrium tạo cái độ cứng và 5 tritium tạo cái độ đẹp với sự đồng lớp liên mạch, và không phải là một cái phôi nó đa lớp, lớp chồng lớp, mà là một cái phôi nó đồng nhất, nó không phân lớp. Thì như vậy thì chúng ta mới có thể làm được cái cầu dài trên E-plane. Đây là cái công nghệ của phôi Zicat Drive mà hiện nay thì các nhà lâm sàng họ dùng cái vật liệu này để chỉ định cho cái toàn hàm trên implant, cũng như là tối ưu được cái phần độ cứng, chịu lực tốt và tối ưu được cái phần thẩm mỹ ở phần trên của răng. Và kỹ thuật viên cũng rất là hào hứng để mà có thể sử dụng mà mình không phải quá là vất vả, mình đắp nhiều lớp sứ lên để tạo cái độ đẹp nữa, mà mình có thể là dùng cái công nghệ stent về kỹ năng stent 3D để tạo ra được cái sản phẩm đẹp. Sau cùng là nói về vấn đề cái việc mà thực hiện, chúng ta chọn lựa cũng như là cái quy trình chế tác trong labo. Thì cái quy trình chế tác vật liệu này, toàn hàm trên E-plane này, chúng ta thấy nó rất là đa dạng, nhiều vật liệu và quy trình nó cũng có nhiều cái khác nhau, nó kết hợp khác nhau tùy theo từng vật liệu mà chúng ta đưa ra cái kế hoạch, cái plan làm sao mà chúng ta chế tác nó đạt được cái nhu cầu mong mỏi của bệnh nhân. Thì thường đa phần thì bệnh nhân chỉ đơn giản là tôi làm sao tôi có thể sử dụng cái vật liệu nào cái phục hình nào tôi ăn nhai thật là tốt, rồi tôi cảm thấy tự tin khi mà cười hay nói chuyện, cảm thấy thoải mái trong cuộc sống, thế thôi. Nhưng đối với một phía lâm sàng thì cái tính khoa học về chức năng cũng như là độ bền ổn, vững chắc của các trụ implant mà họ đã định vị và họ đã cấm phẫu thuật implant như thế nào, và cái việc sử dụng các cây implant làm sao cho nó vững ổn theo thời gian. Và về vấn đề lâm sàng cũng cân nhắc đến vấn đề về vệ sinh, về về sự tinh chỉnh, về tính dễ chịu, cũng như là cái việc mà duy trì định kỳ cho bệnh nhân một cách lâu bền. Ở phần kỹ thuật viên thì chúng ta thấy là một cái trợ thủ rất là đắc lực đối với lâm sàng. Chính họ là những người đã chế tác ra mà phải đạt được cái tính khoa học và cái tính thẩm mỹ, làm sao mà có thể giúp cho bác sĩ cảm thấy phục hình rất là đúng, bệnh nhân cảm thấy phục hình rất là đẹp. Và chúng ta thấy rằng ở ngày xưa thì cái việc mà chế tác truyền thống thì các labo chắc có thể là quá quen thuộc, đã đồng hành với các bác sĩ nhiều năm vừa qua. Chúng ta thấy từ cái giai đoạn lấy dấu, chúng ta có thể làm máng chụp phim, rồi chúng ta lên răng, chúng ta thử răng, rồi sau đó thì chúng ta cắm cấy, chúng ta làm phục hình tạm, rồi từ sau phục hình tạm ổn định bắt đầu mình mới làm giai đoạn cuối cùng. Nhưng ngày hôm nay thì mình thấy rằng cái việc máy móc nó hỗ trợ mình rất là nhiều về công nghệ cách cam. Có thể là chúng ta không còn phải lấy dấu bằng tay, chúng ta có thể scan, chúng ta không thể nào ngồi thiết kế bằng tay về các máng, nhưng có máy móc, có phần mềm để giúp cho chúng ta làm một trợ thủ có thể là cùng đồng hành với bác sĩ mà chia sẻ thiết kế những cái máng về gọt xương, những máng về chỉnh mô, hay là những cái định vị implant mà quý nha sĩ sẽ hướng dẫn cho chúng ta, và để đưa ra những cái máng trước khi mà chúng ta cắm implant. Ngoài ra thì chúng ta có thể lưu giữ lại những cái khớp cắn ban đầu để có thể cân nhắc lại cái kích thước dọc, tạo lại cái việc phục hình làm sao cho nó trở về tự nhiên. Hoặc là giai đoạn sau khi cắm implant thì chúng ta có thể là giai đoạn đó việc lấy dấu cũng khá là khó khăn,
thì kỹ thuật viên cũng cần phải kiểm tra lại bằng những cái zip hay là những cái thanh để giúp cho bác sĩ có thể kiểm chứng lại cái việc lấy dấu của mình có chính xác hay chưa. Với công nghệ CAT cam hiện nay thì chúng ta thấy có những cái cách tình huống để có thể giúp định vị ở cái vòng họng, và có thể là dùng những cái máng để có thể mà hỗ trợ cho vấn đề scan và định vị được các trụ implant làm sao cho nó. Kính thưa quý thầy cô, kính thưa quý bác sĩ, thân ái chào các bạn kỹ thuật viên thân mến, cái phục hình sứ và nhựa acrylic ở cái phần hàm dưới. Và vấn đề này thì mình cũng mang một cái tính chủ động là nhựa acrylic trên thanh ba titanium cũng sẽ phải thay thế cái phục hình nhựa này sau điều trị, và sau đó thì kiểm tra định kỳ. Về polymer trọng công nghệ CAT cam cũng như có thể là sản xuất phôi của gradient, và quy trình nó cũng có nhiều cái khác nhau, nó kết hợp khác nhau tùy theo từng vật liệu mà chúng ta đưa ra cái kế hoạch, cái plan làm sao mà chúng ta chế tác nó đạt được cái nhu cầu mong mỏi của bệnh nhân. Thì thường đa phần thì bệnh nhân chỉ đơn giản là tôi làm sao tôi có thể sử dụng cái vật liệu nào cái phục hình nào tôi ăn nhai thật là tốt, rồi tôi cảm thấy tự tin khi mà cười hay nói chuyện, cảm thấy thoải mái trong cuộc sống, thế thôi. Nhưng đối với một phía lâm sàng thì cái tính khoa học về chức năng cũng như là độ bền ổn vững chắc của các trụ implant mà họ đã định vị và họ đã cấm phẫu thuật implant như thế nào, và cái việc sử dụng các cây implant làm sao cho nó vững ổn theo thời gian. Và về vấn đề lâm sàng cũng cân nhắc đến vấn đề về vệ sinh, về về sự tinh chỉnh, về tính dễ chịu, cũng như là cái việc mà duy trì định kỳ cho bệnh nhân một cách lâu bền. Ở phần kỹ thuật viên thì chúng ta thấy là một cái trợ thủ rất là đắc lực đối với lâm sàng. Chính họ là những người đã chế tác ra mà phải đạt được cái tính khoa học và cái tính thẩm mỹ, làm sao mà có thể giúp cho bác sĩ cảm thấy phục hình rất là đúng, bệnh nhân cảm thấy phục hình rất là đẹp. Và chúng ta thấy rằng ở ngày xưa thì cái việc mà chế tác truyền thống thì các labo chắc có thể là quá quen thuộc, đã đồng hành với các bác sĩ nhiều năm vừa qua. Chúng ta thấy từ cái giai đoạn lấy dấu, chúng ta có thể làm máng chụp phim, rồi chúng ta lên răng, chúng ta thử răng, rồi sau đó thì chúng ta cắm cấy, chúng ta làm phục hình tạm, rồi từ sau phục hình tạm ổn định bắt đầu mình mới làm giai đoạn cuối cùng. Nhưng ngày hôm nay thì mình thấy rằng cái việc máy móc nó hỗ trợ mình rất là nhiều về công nghệ CAT cam. Có thể là chúng ta không còn phải lấy dấu bằng tay, chúng ta có thể scan, chúng ta không thể nào ngồi thiết kế bằng tay về cái máng, nhưng có máy móc, có phần mềm để giúp cho chúng ta làm một cái trợ thủ, có thể là cùng đồng hành với bác sĩ mà chia sẻ thiết kế những cái máng về gọt xương, những máng về chỉnh mô, hay là những cái định vị implant mà quý nha sĩ sẽ hướng dẫn cho chúng ta, và để đưa ra những cái máng trước khi mà chúng ta cắm implant. Ngoài ra thì chúng ta có thể lưu giữ lại những cái khớp cắn ban đầu để có thể cân nhắc lại cái kích thước dọc, tạo lại cái việc phục hình làm sao cho nó trở về tự nhiên. Hoặc là giai đoạn sau khi cắm implant thì chúng ta có thể là giai đoạn đó việc lấy dấu cũng khá là khó khăn, thì kỹ thuật viên cũng cần phải kiểm tra lại bằng những cái zip hay là những cái thanh để giúp cho bác sĩ có thể kiểm chứng lại cái việc lấy dấu của mình có chính xác hay chưa. Với công nghệ CAT cam hiện nay thì chúng ta thấy có những cái cách tình huống để có thể giúp định vị ở cái vòng họng, và có thể là dùng những cái máng để có thể mà hỗ trợ cho vấn đề scan và định vị được các trụ implant làm sao cho nó chính xác. Và nhờ đó mà chúng ta có những cái file tiếp theo để mà chúng ta có thể thiết kế. Thì kỹ thuật viên và bác sĩ có thể cắn khớp bằng những cái gối sáp thông thường, cũng thể là scan, và sau đó thì kỹ thuật viên lên răng, bác sĩ sẽ gửi file cho kỹ thuật viên và chúng ta có thể thiết kế cái phục hình toàn hàm trên implant bằng công nghệ kỹ thuật số. Và kết quả sau cùng chúng ta thấy là ở cái phía bên trái là phục hình mình dùng công nghệ là Ivo base nhựa hybrid impact,
để ép lên trên cái khung thanh ba titanium hoặc là cái chrome coban. Và bên tay phải là phục hình toàn hàm trên implant bằng full zirconia. Thì chúng ta thấy rằng ở cái loại phục hình này thì chúng ta thấy là cái kích thước dọc nó có hạng 1, hạng 2, hạng 3, thì chúng ta thấy rằng nó cũng ảnh hưởng đến vấn đề mình chỉ định cái vật liệu. Ở cái phục hình bệnh nhân nam, mình nghĩ rằng nó khoảng 10 ml tối thiểu thì rất là phù hợp với cái full zirconia. Và kết quả sau cùng và như vậy thì chúng ta thấy rằng để chế tác được cái phục hình toàn hàm trên implant thì có thể là trong bài mình nói rất là đơn giản, mà mình show hình ảnh cũng rất là đơn giản, nhưng mà cái việc mà chế tác với một vai trò là một kỹ thuật viên thì mình cũng muốn nói đến cái sự chia sẻ là nó đã đạt được đủ tất cả những cái điều kiện. Cái thứ nhất là kỹ thuật viên cần phải có cái tính học hỏi, tìm hiểu và nghiên cứu sâu thì chúng ta mới có thể làm loại phục hình này, bởi vì cái tính khoa học của cái loại phục hình này rất là cao. Cái thứ hai nữa là kỹ thuật viên còn phải có một cái tài chính cũng rất là lớn. Mình muốn nói ở đây để chế tác một cái phục hình toàn hàm trên implant với những cái vật liệu như thế này thì không thể nào mà ngày nay mà mình ngồi mình làm truyền thống được, mà mình còn phải có cái sự đầu tư rất là lớn, mà đầu tư với những cái công nghệ máy móc phải là nó dạng những cái chức năng cao, đỉnh cao thì mới có thể làm được. Những cái dòng máy cắt cam không thường cũng không thể làm được, hay là những cái dòng máy in 3D. Mình lấy ví dụ như đây là cái dòng máy mà có thể cắt được kim loại, có thể là cắt được bio-HDB, có thể cắt full zirconia mà phải cực kỳ chính xác. Thì như vậy với cái chức năng của các dòng máy trên thị trường hiện nay thì mình thấy có PM7 hay là Arum hay dòng Imesyco thì những cái dòng lớn thì mới có thể làm được những cái loại phục hình này, mới có thể mill, có thể cắt ra được bằng những cái customize ở với mình. Như vậy cái việc đầu tư nó khá là nhiều. Và ngoài ra thì để mà in một cái mẫu cho implant cần phải đòi hỏi một cái máy in và cái nhựa in nó cũng phải cực kỳ chính xác. Nó có độ phân giải cao và giúp cho cái việc chính xác trong vấn đề analog và attachment. Nó không phải đơn thuần như là một cái phục hình đơn lẻ mà mình nghĩ rằng cái mẫu in nó chỉ là một cái để mà kỹ thuật viên có thể kiểm soát được cái điểm tiếp xúc mà thôi. Nhưng ở cái mẫu in mà dành cho implant thì nó cần đòi hỏi cái máy in cũng khá là nhiều. Và ngoài ra thì cũng có những cái máy móc để giúp cho kỹ thuật viên hoàn thiện được cái phần thẩm mỹ, hoàn thiện được cái sản phẩm sau cùng. Thì chúng ta thấy là sơ lược qua thì cái phần đầu tư kỹ thuật viên ngoài cái kiến thức, ngoài cái kỹ năng và cái nghiên cứu nhiều, mà chúng ta thấy rằng cái việc đầu tư cũng khá là đúng và chuẩn thì mới có thể là đạt đến được cái nhu cầu mà mình chế tác cái phục hình trên implant. Và sau cùng là cái tính thẩm mỹ. Thì mình thường hay nói là kỹ thuật viên mình luôn luôn vận dụng là mắt đầu tay. Thì đôi mắt của chúng ta phải thực sự là một cái đôi mắt tốt, gọi là good eyes. Mình phải có đôi mắt tốt, xịn, mình có thể nhìn ra được cái vấn đề. Và từ đó mình có thể lắng nghe, hiểu được cái chỉ định của quý bác sĩ mà mình phân tích. Và phân tích làm sao để mình đưa xuống cái bàn tay mình phải thực hiện được. Đó là như vậy thì chúng ta phải có mang một cái tính đồng bộ giữa cái tính thẩm mỹ của mắt, sự phân tích đúng đắn của đầu và đôi bàn tay mình phải điều khiển được cái đôi bàn tay mình làm được. Thì chúng ta thấy rằng kỹ thuật viên là một vai trò rất là đắc lực trong lòng của bác sĩ, và chúng ta hy vọng rằng trong thời gian sắp tới mình sẽ đồng hành với nhau rất là nhiều, và nhất là những loại phục hình mà mang tính khoa học cao, những tính thẩm mỹ nhiều thì cần phải có cái sự chia sẻ nhiều hơn. Thì đây là một số cái sản phẩm mà trong lab, các labo thực hiện. Thì ở đây mình cũng thực hiện rất là nhiều loại phục hình toàn hàm trên implant, và đâu đó cũng có rút ra được những cái kinh nghiệm, những cái thất bại rất là nặng nề. Ví dụ như là Thanh cũng đã từng bị gãy quanh cái lỗ vít đặc, mình cũng đã từng bị gãy cái nhịp phối, mình đã từng bị xúc răng ra khỏi cái hàm acrylic, và
mình cũng đã từng là làm cái phục hình mà bác sĩ than phiền dính thức ăn rất là nhiều. Rồi cũng vì cái phục hình của mình mà cái cây implant theo thời gian bị thất hại, rồi gây ra những cái nhiễm trùng. Thì chúng ta thấy rằng nếu phục hình là không đúng thì ngoài cái việc mà nó thất bại về chức năng và ăn nhai thì nó rất là nhiều thứ. Và đâu đó thì các nhà lâm sàng họ cũng mong mỏi rằng với cái phục hình đúng sẽ giữ vững được các trụ implant mà họ đã trong suốt quá trình họ làm việc và cắm implant cho bệnh nhân. Bài của mình đến đây là kết thúc. Thì mình rất là cảm ơn quý thầy cô, quý bác sĩ cũng như các bạn kỹ thuật viên đã lắng nghe bài chia sẻ của mình về các dòng vật liệu, cũng như là những cái tiêu chí mà mình cân nhắc khi mình chỉ định vật liệu, và cũng như là mình sẽ chế tác. Xin cảm ơn những cái chia sẻ rất là sâu sắc của báo cáo viên Cao Vũ Hồng Thanh. Là một bác sĩ lâm sàng thì chúng tôi cũng rất là hiểu những cái khó khăn của các anh chị kỹ thuật viên, đặc biệt là trong những cái phục hình khó mà đúng đòi hỏi tính khoa học. Báo cáo viên đã chia sẻ những cái kinh nghiệm, những cái khó khăn rất là thực tế, mà cái này mà cái chúng tôi nên làm lâm sàng chúng tôi cũng thường xuyên gặp phải, và chúng tôi cũng rất cần có những lab, có những kỹ thuật viên mà có kiến thức sâu, có sự chia sẻ để làm sao có được một cái phục hình tốt nhất. Xin cảm ơn chị và rất mong được gặp lại báo cáo viên vào một dịp gần nhất. Để thay mặt ban tổ chức, chúng tôi xin gửi tới báo cáo viên giấy chứng nhận và chúc mừng báo cáo viên đã hoàn thành rất là tốt bài báo cáo của mình. Xin chào. Cảm ơn. Tôi xin một vài lời ạ. Vâng, thầy Chiều Chairman xin một vài lời. Thứ nhất là cũng rất là cảm ơn các quý đồng nghiệp. Thì đến cái giờ mà ăn cơm tối rồi mà bây giờ vẫn ngồi đây dự hơn 200 thì tôi nghĩ là cũng là một cái mà rất là nhiệt tình. Thế và cũng là ủng hộ ban tổ chức, cũng là một cái chứng tỏ rằng cái bài báo cáo của chị Thanh cũng rất là hấp dẫn. Thế thì tôi cũng về thay mặt viện thì thầy Chiều cũng đã cảm ơn rồi. Thì tôi cũng xin chia sẻ một chút, vì tôi cũng là phục hình. Thế và tôi cũng tôi tính ra trường chuẩn bị 30 năm rồi ạ, còn mấy tháng đủ 30 năm rồi ạ. Thế và cũng trải nghiệm cái phục hình từ khi mà thời sinh viên rất ấn tượng, lấy dấu là bằng thạch cao trộn nó cho vào và thìa lấy khuôn nó cho vào miệng mình để lấy cho nhau. Thế và đến bây giờ thì thực sự là trong những năm gần đây công nghệ tiến bộ rất nhiều, và có thể nói là cách đây không phải là cái thời sinh viên, mà cách đây gần đây thôi, cũng không thể tưởng tượng được những cái tiến bộ trong cái công nghệ. Thế và tôi cũng đã phát biểu và cũng đã trao đổi với chị Thanh rất nhiều lần, tức là chúng ta thì bác sĩ cũng như kỹ thuật viên, kể cả điều dưỡng cũng như vậy, đấy là một cái đội teamwork, cùng nhau để phối hợp, và vai trò của bác sĩ cũng như kỹ thuật viên là rất quan trọng, không có ai hơn ai và ai kém ai cả. Thế và thậm chí thì tôi thấy rằng là bây giờ với công nghệ như vậy thì cái vai trò của kỹ thuật viên cũng rất là quan trọng, vì cái sản phẩm là trực tiếp là của kỹ thuật viên. Thế và phần của bác sĩ cũng là một phần nào đó, chứ không phải là có giỏi đến mấy, thiết kế giỏi đến mấy, nhưng mà cái người kỹ thuật viên là người thi công, thì không thi công được theo cái ý tưởng của chúng ta thì chúng ta cũng không thể làm sao mà ra cái sản phẩm giỏi được, sản phẩm tốt được. Thế thì cũng rất là mong chị Thanh cùng công ty sẽ tiếp tục hợp tác đồng hành với viện và với các cơ sở đào tạo, để làm sao mà chúng ta cùng nhau đưa cái ngành răng hàm mặt của chúng ta cũng nâng cao lên và cũng hội nhập sâu hơn với thế giới. Và tôi khẳng định rằng là trong y chung thì cái phần mà răng hàm mặt chúng ta, đặc biệt phục hình, chúng ta tiếp cận với những cái tiến bộ của thế giới rất là nhanh, thậm chí có những phần mà hơn. Thế thì có nhiều cái phần mà chúng ta phải đi ra ngoài chữa bệnh, thế nhưng mà riêng và cái du lịch
chữa bệnh, chắc chị Thành cũng biết. Thì cái phần mà về Việt Nam để làm chữa răng, đặc biệt phục hình thì lại là cái nhiều nhất. Thế còn những cái phần mà khác thì chúng ta thường sang nước ngoài chúng ta chữa bệnh. Thì tôi cũng cuối cùng thì cũng thời gian có hạn, cũng xin trân trọng cảm ơn chị Thanh. Và chúc chị luôn luôn khỏe mạnh, hạnh phúc và thành công, tiếp tục giúp đỡ hợp tác với viện. Thế và cũng xin chúc các quý đồng nghiệp cũng luôn luôn khỏe mạnh, hạnh phúc và thành công trong công việc. Và cũng hy vọng rằng các cái báo cáo của hội nghị sẽ có phần nào đó chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm cho các quý vị. Xin cảm ơn. Xin trả lại lời điều hành của thầy Chiều, Chairman. Vâng, xin cảm ơn thầy. Trân trọng cảm ơn thầy Đống Minh Sơn, cảm ơn thầy Triều, cảm ơn ban tổ chức cũng như quý thầy cô đã cho Thanh có cơ hội để đến với mọi người và có thể là chia sẻ những cái kinh nghiệm, và cũng có những cái kiến thức mới, nhưng cũng có trải qua một quá trình thất bại cũng rất là nhiều, để có thể mà chia sẻ cùng với lại quý thầy cô, quý bác sĩ cũng như các bạn đồng nghiệp. Và Thanh cũng hy vọng rằng trong thời gian sắp tới mình cũng có nhiều cơ hội để trao đổi với nhau, để ngồi lại với nhau và chúng ta sẽ cùng đồng hành với nhau với một vai trò nhà lâm sàng và một cái vị trí của một kỹ thuật viên labo, sẽ luôn là một những trợ thủ đắc lực để cho các nhà lâm sàng yên tâm và có thể tự tin để điều trị cho bệnh nhân. Xin cảm ơn. Cảm ơn chị. Cảm ơn chị. Với đối tượng bệnh nhân hết sức đặc thù đó là trẻ em, bộ môn răng trẻ em là một trong những bộ môn đòi hỏi nhiều kiến thức và kỹ năng tại Viện Đào tạo Răng Hàm Mặt. Những ngày đầu thành lập, bộ môn
toàn diện cả về chất và lượng. Đến nay, đội ngũ cán bộ, giảng viên bộ môn đã tăng mạnh so với trước, bao gồm 6 giảng viên cơ hữu và hàng chục các giảng viên thỉnh giảng ở khắp các bệnh viện lớn tại Hà Nội. Đồng thời, đó cũng chính là cơ sở thực hành của bộ môn Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương, Bệnh viện Nhi Trung ương, Việt Nam Cuba, Đức Giang, Bưu Điện. Vì mục tiêu cập nhật kiến thức và kỹ thuật để hòa nhập với khu vực và thế giới, các thầy cô đã miệt mài không ngừng trong quá trình học tập, giảng dạy cũng như khám chữa bệnh và nghiên cứu khoa học. Bộ môn răng trẻ em thành lập năm 2003 cùng với trường Đại học Răng Hàm Mặt. Bộ môn hiện tại có 6 giảng viên cơ hữu và hàng chục giảng viên thỉnh giảng ở các cơ sở thực hành như Bệnh viện Răng Hàm Mặt Trung ương, Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Việt Nam Cuba, Bệnh viện Bưu Điện, Bệnh viện Đức Giang. Bên cạnh việc giảng dạy thì bộ môn có tham gia điều trị. Hiện tại bộ môn có phòng chuyên khoa về răng trẻ em, đào tạo chuyên khoa sâu tất cả các kỹ thuật cho các bạn nhỏ, tuổi nhỏ, và các cái kỹ thuật tiên tiến nhất, hiện đại nhất trên thế giới đều được bộ môn đưa về ứng dụng trong giảng dạy cũng như là trong điều trị cho các bé. Một trong những kỹ thuật mà hiện tại là mũi nhọn chuyên sâu của bộ môn đó chính là gây mê để điều trị răng cho các bé. Thì có rất nhiều những bé mà sâu nhiều răng và không hợp tác trong điều trị, thì việc mà kiềm giữ bé ở trên ghế thì có thể xảy ra rất nhiều những tai biến cũng như là gây ra những sang chấn tinh thần cho bé. Thì khi mà điều trị gây mê thì các bé sẽ được điều trị tất cả các răng tổn thương ở trong một lần hẹn, và khi mà bé được gây mê, bé ngủ đi thì các cái kỹ thuật điều trị sẽ mang lại kết quả tốt nhất cho bé. Có thể nói, những kỹ thuật tiên tiến hiện đại nhất trên thế giới trong lĩnh vực răng trẻ em như nha khoa vi xâm lấn, kiểm soát sâu răng ở trẻ mà không cần khoan, dẫn đến trẻ không đau, không sợ hãi, chụp xứ tiền chế răng sữa, hàm giữ khoảng tức thì trong một lần hẹn, lấy tủy buồng răng sữa, điều trị tái sinh mộ răng chưa đóng chóp, đã được các thầy cô trong bộ môn đưa vào giảng dạy cho sinh viên và học viên sau đại học, đồng thời áp dụng triển khai các kỹ thuật này tại Trung tâm Kỹ thuật cao răng hàm mặt thuộc Viện Đào tạo Răng Hàm Mặt. Trong đó, phải kể đến một trong những mũi nhọn điều trị bộ môn là gây mê chữa răng, được chỉ định cho các bệnh nhân đa sâu răng không hợp tác, đa sâu răng ở trẻ tự kỷ, trẻ chậm phát triển. Với những bệnh nhân này, nếu phải điều trị kìm giữ trên ghế răng, rất dễ dẫn đến các nguy cơ tai biến xảy ra. Các sang chấn về tâm lý, ám ảnh điều trị nha khoa có thể theo các bé suốt cả cuộc đời. Khi bé được gây mê, chúng tôi sẽ hoàn tất cả các điều trị răng miệng của trẻ chỉ trong một lần hẹn. Các điều trị sẽ đảm bảo được mức độ chuyên môn cao nhất. Công việc điều trị mà khi bé tỉnh tiến hành làm trên ghế có thể phải mất đến 10 buổi, thậm chí còn hơn. Với chất lượng điều trị trong tình trạng bé không hợp tác thì không thể đảm bảo tốt nhất được. Bên cạnh đó, với niềm đam mê truyền lửa cho các thế hệ bác sĩ khác nhau, Viện đã đào tạo được một đội ngũ cán bộ, y bác sĩ có trình độ tốt, chuyên môn giỏi và đặc biệt là đạo đức nghề nghiệp trong sáng. Hiện nay, nhiều tỉnh thành, phòng khám nha khoa đã được triển khai bởi các học viên tốt nghiệp tại Viện Đào tạo Răng Hàm Mặt, áp dụng các kỹ thuật tiên tiến, hiện đại trong răng trẻ em. Đây chỉ là những thành công bước đầu, chúng tôi đang tiếp tục xây dựng và hoàn thiện để có thể từng bước đào tạo và hỗ trợ quý đồng nghiệp, nâng tầm chuyên ngành, ngang tầm với khu vực và quốc tế. Tiếp tục xây dựng và phát triển đội ngũ chuyên ngành răng trẻ em để cân đối nguồn nhân lực trong cả nước, làm sao ở các tuyến tỉnh, huyện đều có thể triển khai các công nghệ, kỹ thuật hiện đại để chăm sóc toàn diện sức khỏe răng miệng cho trẻ, kiến tạo lại nụ cười, rạng rỡ của trẻ em Việt Nam. Chào mừng bạn đến với bộ môn nắn chỉnh răng, Viện Đào tạo Răng Hàm Mặt, Trường Đại học Y Hà Nội, nơi tạo nên những nụ cười đẹp. Bộ môn nắn chỉnh răng nổi tiếng với chương trình giảng dạy đại học, sau đại học xuất sắc, cũng như các khóa đào tạo liên tục chuyên sâu về nắn chỉnh răng, thu hút sự quan tâm tham dự của các bác sĩ răng hàm mặt trên toàn quốc. Nhiệm vụ của bộ môn là đào tạo cho cả sinh viên, học viên và nghiên cứu sinh thành thạo chuyên khoa lâm sàng về chỉnh nha ở các cấp độ tương ứng. Chương
trình sau đại học bao gồm cả lý thuyết và lâm sàng cũng như nghiên cứu chuyên sâu. Phương pháp tiếp cận dựa trên bằng chứng cùng với các tiêu chuẩn đạo đức cao nhất để lập kế hoạch chẩn đoán và điều trị được nhấn mạnh trong suốt chương trình. Tại Trung tâm Kỹ thuật cao Khám chữa bệnh răng hàm mặt Trường Đại học Y Hà Nội, chúng tôi thực hiện các điều trị nắn chỉnh răng với các trang thiết bị hiện đại, quy trình và khí cụ điều trị tân tiến. Không chỉ dừng ở điều trị nắn chỉnh răng với các hệ thống mắc cài truyền thống, chúng tôi còn sử dụng các hệ thống mắc cài thế hệ mới và thẩm mỹ, dịch vụ điều trị nắn chỉnh không mắc cài với hệ thống khay trong suốt. Những trường hợp bệnh nhân khó, điều trị nắn chỉnh răng kết hợp phẫu thuật chỉnh hình xương sẽ được thực hiện nhằm đem lại hiệu quả điều trị cuối cùng cao nhất về cả thẩm mỹ và chức năng. Sau 2 năm được chỉnh nha và kết hợp chỉnh hình xương tại Viện Đào tạo răng hàm mặt Trường Đại học Y Hà Nội, em cảm thấy rất là hài lòng. Em cảm thấy tự tin hơn cả trong cuộc sống lẫn công việc và em cảm ơn các bác sĩ của Viện Đào tạo răng hàm mặt Trường Đại học Y Hà Nội rất nhiều. Phục hình hàm mặt là một nhánh của chuyên khoa phục hình trong răng hàm mặt. Tuy nhiên, nó có những đặc thù riêng mà liên quan đến hai chuyên ngành chính, đó là phẫu thuật và phục hình. Phục hình hàm mặt là một chuyên khoa rất mới mẻ khi nó mới thực sự du nhập vào Việt Nam năm 2018. Trước đây, nó chỉ là phục hồi những tổn khuyết đơn giản ở trong miệng của bệnh nhân sau khi mổ cắt đoạn xương hàm trên, hàm dưới chỉ bằng các hàm phục hình. Nhưng ngày nay, phục hình hàm mặt đã vượt ra khỏi trong miệng và hướng đến các tổn khuyết ở ngoài mặt. Đó có thể là các phục hình mắt giả, mũi giả, tai giả hoặc các tổn thương phối hợp ở ngoài mặt. Bên cạnh đó là các hàm bịt, hàm hướng dẫn chức năng, hàm dưới hoặc các phục hình cho các bệnh nhân sau khi mổ vi phẫu xương hàm dưới, hàm trên. Phục hình hàm mặt là một trong những nhánh nhỏ của bộ môn phục hình trong răng hàm mặt. Phục hình hàm mặt thì ở trên thế giới nó tồn tại cũng tương đối là lâu đời. Tuy nhiên là ở Việt Nam chúng ta thì phục hình hàm mặt là một trong những cái chuyên ngành cũng rất là mới mẻ. Và phục hình hàm mặt mới xuất hiện ở Việt Nam từ những năm 2017, 2018. Thế tuy nhiên là trong thời gian gần đây thì có rất nhiều những bệnh nhân gặp phải những vấn đề, ví dụ như là những cái khuyết hổng ở ngoài mặt, có thể kể đến là những cái khuyết hổng về mắt, mũi, hoặc là mất tai, thậm chí là những cái ngón tay hoặc ngón chân, thì nhu cầu về cái thẩm mỹ của bệnh nhân trở nên rất là cao. Chính vì vậy là nhắm bắt được từ những cái nhu cầu đó thì phục hình hàm mặt ngày càng trở nên phổ biến hơn ở Việt Nam. Và đó là lý do thì tại sao là Viện Đào tạo răng hàm mặt là một trong những cơ sở đầu ngành về răng hàm mặt, đào tạo về răng hàm mặt trên cả nước. Và chúng tôi cũng rất là mong muốn là có những cái bước tiến phát triển hơn về chăm sóc sức khỏe cho những bệnh nhân mà có nhu cầu làm những cái khuyết hổng của hàm mặt và có nhu cầu để làm cái phục hình hàm mặt, thì bệnh nhân có thể đến với Viện Đào tạo răng hàm mặt Trường Y Hà Nội. Đến với chúng tôi thì chúng tôi sẽ có thể là sẽ hy vọng là sẽ góp phần là gì ạ, là làm những phục hình và để
giải quyết được những cái nhu cầu chính đáng của bệnh nhân. Thế thì ở Việt Nam thì phù hình hàm mặt nó xuất hiện trong khoảng 2 đến 3 năm trở lại đây. Thì ở Viện Đào tạo răng hàm mặt là một cơ sở đào tạo đầu ngành trong cả nước, và chúng tôi là những người giảng viên của Viện Đào tạo răng hàm mặt, chúng tôi luôn luôn là tự cập nhật những kiến thức mới nhất để không những là để phục vụ cho điều trị bệnh nhân, mà còn là những cơ sở, những nền tảng về mặt lý thuyết thì chúng tôi giảng dạy và cho những thế hệ sinh viên kế cận. Tại Viện Đào tạo răng hàm mặt, những ngày đầu tiên, nhóm phục hình hàm mặt chỉ có 3 thành viên. Tuy nhiên, nhóm vẫn nhận được sự ủng hộ rất to lớn của ban lãnh đạo viện cũng như bộ môn phục hình. Chúng tôi đã mang về các kỹ thuật mới nhất và tiên tiến nhất trên thế giới trong điều trị phục hồi các tổn khuyết trong và ngoài mặt của bệnh nhân. Đồng thời, bằng khả năng chuyên môn cũng như trong điều trị, chúng tôi đã thực hiện triển khai kỹ thuật tại viện. Bên cạnh đó, với niềm đam mê truyền lửa cho các thế hệ bác sĩ khác nhau, chúng tôi sẵn sàng tham gia đóng góp hội chẩn về mặt chuyên môn cũng như xây dựng và từng bước hoàn thiện để có thể nâng tầm chuyên ngành, sánh ngang với khu vực và quốc tế. Công nghệ kỹ thuật số đang ngày càng phát triển. Nó là một công cụ giúp cho con người xử lý công việc một cách hiệu quả. Với nhóm phục hình hàm mặt của Viện Đào tạo răng hàm mặt, chúng tôi đã đưa kỹ thuật số, thiết kế 3D, in 3D vào các ứng dụng để phục vụ cho công việc, giúp chúng tôi trong quá trình từ chẩn đoán hình ảnh, đưa ra các thông số từ phim X-quang sang ứng dụng thiết kế 3D, rồi in ra mô hình 3D. Từ đó chúng tôi có thể làm việc một cách hiệu quả và chính xác trên mô hình với tỷ lệ 1:1 với bệnh nhân. Thì hiện tại số lượng bệnh nhân trong một năm thì chúng tôi khảo sát được khoảng trên dưới 10 người. Với nhu cầu phẫu thuật hiện tại thì là rất lớn, nhưng cách tiếp cận giữa bệnh nhân với các cơ sở phục hình hàm mặt còn hạn chế. Nên qua đoạn clip này thì tôi cũng mong những bệnh nhân mang khuyết tật bẩm sinh hoặc là những người còn khiếm khuyết có thể tìm tới những cơ sở phục hình hàm mặt uy tín để đem lại cho bệnh nhân chức năng ăn nhai cũng như là sự tự tin trên khuôn mặt. Niềng răng trong suốt Invisalign cho bạn trải nghiệm thoải mái. Kết quả được phỏng đoán chính xác, hiệu quả hơn so với những loại niềng răng thông thường. Hãy chọn niềng răng trong suốt Invisalign để mang đến diện mạo mới cho nụ cười của bạn. Hi, I'm iTero Element 5D, and I add a new dimension to your practice. With one integrated scan, I provide an array of powerful visualization capabilities at your fingertips. I provide you powerful tools to aid in your diagnostic, restorative, and orthodontic workflows. I'm the first integrated dental imaging system that simultaneously records 3D, intraoral color, and near-infrared images and enables comparison over time using iTero time-lapse, beyond what the eye can see.
niềng răng trong suốt Invisalign cho bạn trải nghiệm thoải mái. Kết quả được phỏng đoán chính xác, hiệu quả hơn so với những loại niềng răng thông thường. Hãy chọn niềng răng trong suốt Invisalign để mang đến diện mạo mới cho nụ cười của bạn. Hi, I'm iTero Element 5D, and I add a new dimension to your practice. With one integrated scan, I provide an array of powerful visualization capabilities at your fingertips. I provide you powerful tools to aid in your diagnostic, restorative, and orthodontic workflows. I'm the first integrated dental imaging system that simultaneously records 3D, intraoral color, and near-infrared images and enables comparison over time using iTero time-lapse, beyond what the eye can see.
Xin chào mừng tất cả các quý đồng nghiệp đã cùng ở lại với viện để nghe nốt báo cáo của trong cái buổi hội nghị hôm nay. Thì kết thúc chương trình hội nghị hôm nay, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu báo cáo liệu pháp laser cường độ thấp trong điều trị loạn năng khớp đai dương hàm của báo cáo viên là bác sĩ Alexandro Danvecchio. Bác sĩ Alexandro Danvecchio tốt nghiệp Đại học Khoa Nha Đại học Sapienza của Rome năm 1986. Năm 2010, ông đã đạt được học vị tiến sĩ nha khoa cũng tại Đại học Sapienza của Rome. Từ năm 2014 cho đến năm 2021, ông là giáo sư thỉnh giảng tại Đại học Sapienza của Rome. Và hiện tại, ông đang là tổng thư ký của Hiệp hội Laser Nha khoa Ý, khoa răng mặt Đại học Piacenza. Và sau đây, tôi xin kính mời bác sĩ Alexandro Danvecchio bắt đầu bài báo cáo của mình. Xin kính mời quý vị lắng nghe. We are pleased to welcome Dr. Alexandro Danvecchio to our conference today. I would like to invite Dr. Alexandro Danvecchio to start the presentation. Thank you. Chia sẻ cho ông làm code chưa? Ông báo cáo bằng clip hay là cái gì? Good evening and thank you very much for your. Xin cảm ơn tất cả các bạn vì đã mời tôi đến sự kiện kỳ báo này. Rất vinh dự cho tôi đến đây và cảm ơn ban tổ chức. Well, and I want to introduce the topic of my lecture, that is the low-level laser therapy photobiomodulation in the temporomandibular joint disorder pain-related management. So, as a first, few words of greeting from my city. I come from Rome, the capital city from Italy, and I am a visiting professor of Sapienza University of Rome and of the Department of Dental Science of our Faculty of Medicine and Dentistry. Some words to introduce myself. I'm also the president of the Italian Society of Laser Dentistry, the SILO, and the General Secretary of the European Division of the World Federation of Laser Dentistry. I disclose that I do not have any financial affiliations or conflict of interest to disclose, and the studies that you will see were performed with the unrestricted educational support of the Good Energies Limited. So, when I was asked to make this lecture in this Congress, some questions were sent to me, and I will try step by step to answer to all of them. And the first one is, what is the LLT? And subsequently, the different types of lasers, benefits, and applications of this kind of therapy in dentistry. As a first, to recollect some concepts concerning the LLT, or as we will see, it is better to identify it, the photobiomodulation, we must remind some concepts of the beginning years, the first years of the last century, when in the physics it was discovered the greatest part of the principles of the quantum theory or the quantum mechanics. In this picture that you have in front of you at this moment, in which you can see there are a great deal of Nobel Prize winners. So you have 17 Nobel Prize winners in front of you. This picture was taken at the end of a famous congress in 1927 in Brussels, and the title of the congress is very interesting for us, since it was titled Electron and Photon, so the relationship between energy and matter. One of the most important and most famous formulas that emerged from that golden period of physics is the famous formula of the relativity theory of Albert Einstein. And the formula explained through the words of Einstein himself may be explained in a very interesting way.
it followed from the special theory of relativity that mass and energy are both but different manifestations of the same thing. So it's very interesting through this formula demonstrate that a photon, pure energy, and cell, pure matter, can be modulated since they are two equivalent things. And so, as Einstein himself says, this is not philosophy, this is physics. Another reason for which we do not know, especially in the western part of the world, so much about photobiomodulation is due to its discovery that happened in the beginning of the 60s, when, if you remember, the world was subdivided into two parts that we did not communicate each other. So Andrew Messer in Hungary was a general surgeon, did not know very much about the studies of, in the western part of the world, Theodor Maiman made discovering the first ruby laser. And as a general surgeon, he tried to see if with a laser that he had at that time, and what he believed was a powerful laser, 2 watts, could make something over neoplastic cells in some experimental animals at his disposition. Well, so he designed a very interesting experiments transplanting neoplastic cells over animal experimental animals and irradiating these animals with the low power, now we know, low power laser. And from his words, we assume that surprisingly, the tumor cells were not destroyed by doses of what we presume to be high power laser energy. Instead, the skin incision made to implant abnormal cells appeared to heal faster. So, casually, was discovered the principle of the low power, low level, the photobiomodulating therapy. In 1966, it was published the first paper about wound healing through laser energies, and only in 2002, the FDA gave its approval for a treatment by a low power laser of the carpal tunnel syndrome. This created a flow of knowledge in photobiomodulation from east to west, totally adverse than in many other topics in medical sciences in which the knowledge flows from west to east. Another difficult to the widespread knowledge of photobiomodulation is the great deal of number by which it was identified along the years. As we can see, a number of denomination as therapeutic laser, low level, low power, low energy, soft laser, etc. And this is not a secondary issue, since at the beginning of 2019, a consensus of skillful experts in photobiomodulation decided to define this kind of therapy with the term of photobiomodulation, the definitive denomination of such a kind of therapy. Let's see now through this movie the principle by which we may interact with our laser lights, low power laser lights, with the cells of our irradiated tissues. Well, in this animation, we see a laser device put over a skin, of course, but a mucosa, of course, is the same, and the light penetrates the epithelium without hitting low power light, no creating damages to the mucosa, no other kind of side effects. Light goes straight into the irradiated tissues, and the emitted photons are directed to the intracellular chromophores. The intracellular chromophores are molecules that are capable to absorb the light and to transform it into biochemical molecules and processes. The primary target of the photons is the so-called cytochrome C complex that is sited into the inner mitochondrial membrane. The cytochrome C is a vital component of the electron transport chain, and its activation enhances, as the first, the production of ATP, that is to say, energy by the cells, and then the release of discrete amount of nitric oxide or ROS species. The nitric oxide is a powerful vasodilator and important signaling molecule into many
intracellular processes. The reactive oxygen species also are very important in physiological signaling pathways, especially in the response of inflammatory processes. Through these mechanisms, the production of these molecules induce the production of growth factors by the nucleus, improving cells' motility and viability. Moreover, the nitric oxide released outside the cells induces vasodilation in the targeted tissues, enhancing the microcirculation and enhancing the inflammatory immunitary response in the irradiated tissues. These are, in a scheme, the principle by which we may act over irradiated tissues with the photobiomodulation. And in this study, to go deeper and deeper in our knowledge and comprehension of how can we interact with cells through the photobiomodulation, Salvatore Passarella and Tina Karu from Russia identified 4 different peaks of absorption of the cytochrome C complex into the inner membrane of mitochondria. Light of red and near infrared region are more absorbed if there are 620 nanometers up to 820 nanometers, the peaks of absorption of the cytochrome C complex. Another reason by which we may have a very powerful release of nitric oxide and shifting from reduction to oxidation into the cells and in particular into the mitochondria is the photoliability of some bonds between HAM-A3 site and QB site with nitric oxide, with release of nitric oxide and absorption and link with oxygen, shifting from a reduced state to an oxidated state of the cells. So this is possible through the irradiation of special kind of wavelength in red and infrared area. Another interesting physiological effect is the production of discrete amount of ROS, so the so-called superoxide anion, the so-called mitochondrial ROS that are not just damaging byproducts, but important factor in cellular signaling. The ROS, especially the mitochondrial ROS, are one of the classic ionospace mediators, beneficial in low concentrations and poor and brief exposures, but harmful at higher concentration and long-term chronic exposures. So, another interesting physiological effect linked especially to the near infrared irradiation is the modification of permeability of many ionic pumps, especially in the increase of permeability of the calcium 2+ ion pump, creating a mechanism of passage from the inner part of the cytoplasm and the outer part of the cells of calcium, regulating several activities in the cell metabolism. So, through this application of the light, and by the mean of all the action created by this kind of irradiation, we have a great deal of effects over the targeted tissues, as you can see in the list that you see in the right part of your image. So, these principles and all these applications created a new science, the so-called biophotonic, a true interdisciplinary science in which we have to know something about engineering, biology, physical sciences, but also medicine, dentistry, pharmacology, etc. A very interdisciplinary science. Since we are speaking about a kind of therapy, a kind of pharmacological therapy through a drug that is called light, we have, of course, consider also the importance of find the therapeutic dosage of this new kind of drug. By the rules that we have studied a few slides before, we must understand that the wavelengths that has to be used to obtain the photobiomodulating effects must be included into the so-called therapeutic window between 600 nanometers and 1,200 nanometers. The dosages
We do not want to create heating and damages into the irradiated tissue. So the dosages must be very, very poor in a range that is between 1 millijoule to 10 joules for square centimeters. And we do not have to forget that the light, just like all the other drugs, follows the laws of the so-called Arndt-Schulz law, with no effects under a specific dosage, with higher and very high and powerful effect when we reach the proper dosages, and the falling into the inhibitory response if these dosages are overtaken. This is very, very important, the so-called hormetic effects of the photobiomodulation. But the research must tell us how can we calculate the proper dose in the photobiomodulation, since, of course, with the common drugs, it's very easy, 1, 2, 3 pills a day for 1 week, 2 weeks, etc. But how can we calculate the dosage of energy emitted by an involved device, just like a laser? Since for a laser to emit energy, we have to consider many parameters, qualitative parameters, just like wavelength, irradiance, pulse, etc., or quantitative parameters, just like energy density, but also irradiation time or therapeutic interval. How can we calculate it? Of course, at this moment, there is not a total and definitive consensus in protocols, but the research is moving in this path to arrive to the target to create a general consensus in different applications. Up to now, we are making our practice and making our researches, basing our experiences and our studies over clinical expertise, the previous evidence and literatures, and of course, patients' preferences and outcomes. So we may resume that all the effects that we have seen of the photobiomodulation over the targeted tissues may be reduced in 3 main pathways: wound healing and tissue repair, inflammation and pain reducement in acute and chronic processes, neuropain control, and at last, neuronal regeneration. To do that, we have at disposition peculiar kind of devices that cannot in any way cannot emit higher energies, dedicated totally to the low power laser therapy. And of course, in the topic that we have to discuss today, pain related to the TMJ disorder, we have to see what is pain and how large is the problem. Pain is a very worldwide issue. Billions of people experience pain every year, a pain of various kinds, chronic, acute, etc. And even though the analgesic effect of photobiomodulation is one of the most experienced and studied, there is not a clear consensus about the mechanisms by which we have analgesic effect through the photobiomodulation. Many actions, as we can see, resumed in this image. Some authors point their attention over the capability after the irradiation of the skeletal muscle to reduce their charge and fatigue and recover their functionality quicker than the non-irradiated ones. Or in another group of study, the attention was pointed to the release of opioid at synaptic level, blocking the transmission of pain. And another group, the group of Roberta Cho in Australia, emphasized the comparison of some vacuoles into the axonal structure of neurons irradiated with an 8 to 30 nanometer lasers that blocked physically the transmission of stimuli along the neurons irradiated. So these are the principles by which we can act against pain by the means of the principle of the photobiomodulation. The second question that was sent to me is what are the disorders related to the TMJ, and subsequently how they affect people and how many people
deal every day, every year with the TMJD. So let's begin with the definition of the pathology. The temporomandibular joint disorder was defined by the American Academy of Orofacial Pain as a collective term, including a variety of pathological conditions that involves masticatory muscles, temporomandibular joint, and many structures that are associated with them. The classification of the TMJD includes the most common ones, the myofascial dysfunction, then the internal derangement, capsulitis, subluxation, arthritis, and so on. Risk factors related to the pathologies are trauma, parafunctions, malocclusions, stressful life, and emotional factors. A very, very great deal of risk factors related to the pathogenesis of the disease. And in this mechanism, circular mechanism, in which many situations may induce the onset of an inflammation, and the main symptom, the most diffused symptom of this pathology, that is pain. So, from epidemiological point of view, all around the world, about 60 to 70% of the population has at least one sign of symptom attributable to the TMJD, while about 20 to 30% of population has suffered once in their life with a problem of TMJ. Always from epidemiological point of view, it is a female pathology, and a female between 30 and 40 years of age, even though the range is enlarging, with increase hitting up to 50 years old and over. From the cost of the pathology are very high, as you can see that about $4 billion per year are considered to be expensive by population who seek for treatment for the disease of for the symptoms related to the pathology. For example, in our country, in Italy, up to 5 million of people suffer from the pathology, and this pathology may appear also in pediatric age, even if the pathology, the TMJ disorder in pediatric age is more often of the muscular type. The most common one, the myofascial pain dysfunction, includes referred muscle pain aggravated by jaw function or parafunction, tenderness of muscles with or without mechanical symptoms, and loss of motion or painful motion. And all the muscles are more often or less often involved in this dysfunction. All the pterygoids, temporalis, masseter, digastric, and so on. 3 are the main symptoms of the TMJ disorder. Pain, first of all, joint sounds, and of course, the reduction of capability to open the mouth. The presence of 2 of them is diagnostic of the pathology. There are other less frequent symptoms related to the syndrome that are headaches, pains in the cervical area, tinnitus, hypersensitivity of muscles, and etc. Well, through the action of laser therapy with this non-thermal treatment, we may promote cellular and tissue modification, and through the light action, we may reestablish the health condition of the targeted tissue. So, through the principle of the photobiomodulation, especially with its anti-inflammatory effect, we may reduce the pain related to the TMJ disorder. It's important to underline, we do not treat the disorder, but we treat the pain related to the disorder. From a literary point of view, there are many studies that emphasize the efficiency of photobiomodulation in the management of pain related to the TMJ disorder, even though the main criticism that appears from this study is, of course, the lack of consensus in dosages, even though from a recent review of the literature, we considered the presence of a scientific evidence level B in favor of the positive application of photobiomodulation in the management of pain related to the TMJD. So, through these studies, we decided to begin our experience in our department with the so-called
conventional treatment by the means of devices that requested the presence, multiple presence for several days a week of the patients at the chair. After these first experiences, we arrived to preliminary conditions and considerations. The efficiency that was confirmed by all the results of these preliminary applications without general contraindications and without side effects of this kind of treatment, even though we observed that multiple applications at dental clinic and dental chairs were necessary to achieve the positive outcomes. And so this led to little practitioners, of course, and patients discomfort. So at the end, we decided to study and to hypothesize whether with another kind of PBM subministration, we could achieve similar results in the management of this kind of pain. And we arrived to the third question that was sent to me. How can the BCure and home device laser treat the TMJ disorder and especially the pain related to the TMJ disorder? And subsequently, which kind of protocols I used with the BCure laser and what patients have done before, the clinical evidence with that supports our experience, and the benefits for patients or practitioners. Well, this is the study that we performed and we published at about the half of 2019 about the new protocol at home that we studied in our department at Sapienza University. The study was a double-blind, placebo-controlled clinical trial by which we studied 3 different groups of patients. A study group of 30 patients that received twice a day for 1 week, 40 joules. We assumed this kind of protocol by the literature at that time. And application, the first application was performed at the department, and then patients were, of course, able to perform the remnants applications at their home. The second group was a placebo group that followed the same protocol, but with a sham device. And a third group followed the unique therapy, the common drug therapy that is used in our TMJ disease department of our university that consists in subministration of an analgesic, nimesulide, and myorelaxant, cyclobenzaprine hydrochloride for 15 days. So the comparison was made between 1 week of laser therapy and 2 weeks of common drug therapy. The inclusion criteria: all patients had to be adults and with a pathology diagnosed through clinical and radiological examination. The pain has to be long-lasting, at least 3 months, and all patients had to sign an informed consent. And the exclusion criteria: patients with cancer in the ear area or other neoplasms were excluded, or patients suffering from pathologies that needed to assume long-lasting NSAIDs or corticosteroid therapy, pregnant women, and patients affected by neurological diseases or other similar conditions were also excluded by the study. Our study was registered on the platform clinicaltrial.gov, and the cohort of patients respected the epidemiological observation. We had a large prevalence of female gender, 87% of patients, and similar to the general epidemiology, age distribution with peaks in the 3rd and 4th decade of life. Pain was registered according to the verbal numeric scale, and the application of laser, as we can see in these images, was performed by themselves, by the patients, in studying with this device that emits at 808 nanometer, 5 joules per minute, with a surface of 4.5 square centimeter. These are the characteristics of the device. 4,5 cm vuông, đó là thông số của máy
Còn thời gian sử dụng là 8 phút một lần, 2 lần một ngày, trong 7 ngày. Và cái máy laser này thì được phân loại là laser nhóm 1. Trong y học thì nó là laser y học nhóm 2A. Và cái thiết bị này thì hoàn toàn được sử dụng bởi bệnh nhân ở nhà mà không cần phải có cái sự bảo vệ đặc biệt nào. Đây là một cái bảng thống kê cái mức độ đau khác nhau của 30 bệnh nhân mỗi nhóm tham gia trong cái nghiên cứu này. Có thể tóm lược lại là chúng ta có sự giảm đau của tất cả các bệnh nhân ở tất cả các nhóm. Trung bình là 34 điểm VAS ở nhóm thử nghiệm, 25,6 ở nhóm giả dược và 35,3 ở nhóm dùng thuốc. Vậy thì hai vấn đề chính nổi bật từ cái nghiên cứu này là gì? Thứ nhất là protocol cho điều trị laser tại nhà là hiệu quả cho điều trị đau liên quan đến rối loạn thái dương hàm. Và vì nó đã được khẳng định bởi sự giảm mức độ đau tương đương được ghi nhận ở cái nhóm sử dụng thuốc. Và vấn đề thứ hai đấy là một kết quả sự giảm đau cũng đáng kể ở cái nhóm giả dược. Hãy cùng giải thích hai cái kết quả này. Kết quả tương đương ở nhóm thử nghiệm và nhóm thuốc có thể coi là hiệu quả giảm đau vượt trội ở nhóm laser, bởi vì đối với nhóm laser thì chúng tôi chỉ áp dụng có 1 tuần thôi, nhưng mà ở nhóm thuốc thì tôi đã áp dụng 2 tuần. Và có một điều nữa là hiệu quả giảm đau ở nhóm laser kéo dài khá là lâu. Ở điều này thì cũng được ghi nhận ở những cái nghiên cứu khác. Nó kéo dài đến 1 tháng sau khi kết thúc điều trị. Khác với cái hiệu quả giảm đau ở nhóm dùng thuốc là nó chỉ kéo dài có 1 tuần đến 2 tuần sau khi điều trị thôi. Một điều khác là với những bệnh nhân ở nhóm giả dược thì ở nhóm giả dược thì tất cả các bệnh nhân ở nhóm giả dược đều kể cả nhóm laser, nhóm giả dược thì đều hoàn thành rất là tốt cái quy trình điều trị này mà không có một cái sự tăng nặng nào được ghi nhận. Một cái điều này rất là quan trọng bởi vì và để giải thích cho cái việc là giảm đau ở nhóm giả dược thì có 2 giả thiết được đưa ra. Cái giả thiết thứ nhất được gợi ý từ cái câu trả lời trong cái nghiên cứu của cựu chủ tịch ở Hiệp hội Laser Quốc tế đề cập đến hiệu quả của photobell modulation. Ông cựu chủ tịch này, ông ấy đã gợi ý rằng là ngay cả với thiết bị giả thì khi chế tạo cái thiết bị này ấy, thì cái người chế tạo cũng phải tạo ra một cái thiết bị mà bệnh nhân không có nhận ra thì đây là đồ giả. Thế nên thiết bị này cũng cần phải phát ra ánh sáng. Chỉ là bệnh nhân không phân biệt được là khi nào thì cái thiết bị này nó phát ra ánh sáng và khi nào thì nó phát ra tia laser. Và vì vậy nên là vẫn có ánh sáng phát ra, nên hiệu quả của photobell modulation thì vẫn có. Vậy nên chúng ta có thể thường xuyên đạt được cái hiệu quả giảm đau ở nhóm giả dược đối với cái loại nghiên cứu này, thì đây là một điểm rất là thú vị. Điều thứ hai nữa là cụ thể là trong cái nghiên cứu của chúng tôi thì những bệnh nhân ở trong cái nhóm nghiên cứu của chúng tôi thì họ có stress rất là nhiều, và cái sự giảm stress cũng là một yếu tố rất là quan trọng. Chính vì thế nên là khi mà giảm stress thì chúng tôi nghĩ rằng đây là một trong những cơ chế dẫn đến cái việc giảm đau đáng kể ở nhóm giả dược. Và như vậy thì ngay cả đối với nhóm giả dược thì khi mà giảm stress thì chúng tôi cũng mong đợi một cái kết quả giảm đau. Và chúng tôi đã kết thúc cái nghiên cứu này bằng cái việc là chúng tôi đã kết thúc cái nghiên cứu này trên bài báo của chúng tôi với những cái luận điểm như sau.
Thứ nhất là protocol laser tại nhà là một phương pháp hiệu quả và an toàn để điều trị đau liên quan đến loạn năng thái dương hàm, và hiệu quả thì gần như là tương đương với cái thuốc truyền thống, nhưng mà tất nhiên là không có cái tác dụng phụ về mặt sinh học liên quan đến thuốc. Và thứ hai là laser thì không có tác dụng phụ tại chỗ hay toàn thân. Hiệu quả giả dược là có thật, tuy nhiên thì phải được nghiên cứu sâu hơn với những cái nhóm nghiên cứu về cỡ mẫu lớn hơn và liều laser thì thấp hơn. Tất nhiên thì ngày nay thì cái nghiên cứu này thì vẫn đang được tiến hành. Và điều nữa là rất là thỏa lòng cho chúng tôi với tư cách là các nhà nghiên cứu, đó là cái bài báo của chúng tôi đã được chấm điểm là thực hiện rất là tốt trong một cái bài tổng quan liên quan đến những nghiên cứu đánh giá hiệu quả giảm đau liên quan đến rối loạn thái dương hàm cho các thiết bị điều trị tại nhà. Và cái bài tổng quan này thì kết luận rằng là thiết bị điều trị tại nhà có thể cho hiệu quả giảm đau nếu được sử dụng một cách tích cực. Tất nhiên là những nghiên cứu bổ sung thì cũng vẫn cần thiết để tìm ra cái sự thống nhất và giảm cái sự khác biệt trong cái kết quả mà thường thấy trong cái kiểu nghiên cứu này. Để kết luận thì câu hỏi cuối cùng gửi đến cho tôi là những ứng dụng tiềm năng khác của BQ laser và những cái thiết bị điều trị khác tại nhà, những thiết bị laser điều trị khác tại nhà là gì? Thì sau đó thì họ cũng có hỏi tôi thêm là tôi liệu có đang nghiên cứu BQ laser trong các cái vấn đề khác trong nha khoa không? Ví dụ như là hậu phẫu implant hay nhổ răng vân vân. Thì tôi đã trả lời là có. Chúng tôi đang bắt đầu nghiên cứu điều trị laser BQ cho những bệnh nhân sau phẫu thuật nha chu và nhổ răng khôn rồi. Chúng ta thực hiện so sánh với một loại laser khác, và loại này thì cũng là loại khá là phổ biến mà được sử dụng tại phòng khám. Và chúng tôi cũng thiết kế nghiên cứu tương tự như là tôi đã làm với nghiên cứu về đau liên quan đến loạn năng thái dương hàm. Với cái thiết bị laser phổ biến kia thì cái thiết bị laser phổ biến kia mà không phải BQ laser thì chúng tôi đã thực hiện trị liệu ngay sau khi nhổ răng và 2 ngày sau đó với thông số như ở trên hình. Chúng tôi đo mức độ đau của bệnh nhân, đo biên độ há miệng, điểm sưng, mức độ sưng, khít hàm và đau. Và đây là kết quả ban đầu của cái nhóm laser này. Cái nghiên cứu mà liên quan đến cái laser này thì chúng tôi chỉ có khác biệt có ý nghĩa thống kê ở hiệu quả giảm đau mà thôi. Mặt khác thì cũng một nghiên cứu tương tự như thế. Một nghiên cứu khác được thiết kế tương tự như nghiên cứu trên bệnh nhân loạn năng thái dương hàm với thiết kế mù đôi, so sánh với giả dược, và nhóm chứng ở đây là nhóm sử dụng thuốc. Theo khuyến cáo từ y văn thì chúng tôi đã cho sử dụng laser tại nhà 1 lần 1 ngày với ít nhất tổng cộng là 12,7 joule một ngày trong 1 tuần, và đo chuyển động, đo cái biên độ vận động của cái vùng mà chúng tôi can thiệp. Và kết quả là laser không chỉ có hiệu quả giảm đau tốt hơn mà còn giảm đau mà còn giảm viêm, tôi xin lỗi, giảm viêm và giảm sưng sau khi nhổ răng khôn. Cuối cùng là tôi sẽ khép lại cái bài trình bày này với một vài lưu ý chung tới các bạn về điều trị laser nói chung và laser bằng điều trị laser bằng BQ laser nói riêng. Ở đây luôn là một cái thiết bị y tế, nên cái người sử dụng phải được huấn luyện về mặt y tế, ở đây là điều bắt buộc. Những nhà nghiên cứu thì cần đưa cho chúng ta một cái liều đồng thuận và chính xác. Chúng ta đang thực hiện một điều trị, nên cái việc thăm khám và hỏi bệnh một cách cẩn thận là điều bắt buộc để có một cái chỉ định điều trị đúng, cũng như là câu trả lời đến bệnh nhân.
cho dù là chúng ta điều trị với laser hay là bất cứ một điều trị nào khác. Tôi kết thúc bài trình bày này với lời cảm ơn nhóm nghiên cứu của tôi ở khoa của chúng tôi ở Đại học Sapienza, và người bạn thân của tôi là giáo sư Roberto Mel, và sự hợp tác tuyệt vời giữa chúng tôi đã cho phép tôi ở đây với các bạn và trình bày cái nghiên cứu của chúng tôi tới các bạn. Cảm ơn. Và cảm ơn các bạn vì đã lắng nghe. Cảm ơn các bạn. Xin cảm ơn giáo sư. Thì, bài báo cáo của giáo sư rất là hay. Quý vị đồng nghiệp cũng rất là quan tâm. Vì thế cũng có một số câu hỏi mong muốn giáo sư giải đáp để quý đồng nghiệp cùng hiểu thêm về vấn đề này. Câu hỏi thứ nhất là xin giáo sư cho biết cách đánh giá mức độ đau trong nghiên cứu của giáo sư. Đó là câu hỏi thứ nhất. Professor Del Vecchio, the first question sent to you is that the audience would like to know the way that you evaluate pain score in your study. Well, in the study that I presented, we evaluated through the VAS scale, and the VAS scale was used since it is the scale that is used in the TMJ disease department of our department, since the evaluation of pain was performed by the colleagues of the department of TMJ. And in our more frequent experiences in our oral pathology department, I am an oral pathologist mainly and the laser therapist, we more often use the NRS that we believe is more easy and less difficult to be interpreted, even with the help of faces, design, colors, etc. But in this experience, due to the fact that was the department of TNJ disease to receive the evaluation from the patients, it was used the VAS scale. Câu trả lời của giáo sư đấy là trong cái nghiên cứu này thì nhóm của ông ấy đã sử dụng một cái thang đo tên là VAS. Thì cái thang đo này là cái thang đo thường được sử dụng ở trong những nghiên cứu đánh giá đau liên quan đến loạn năng thái xương hàm. Thì thực ra là cái khoa cái đo điểm đau bằng thang VAS này được thực hiện bởi một đồng nghiệp ở trong khoa của ông ấy. Thực ra trong cái khoa bệnh lý thì họ không thường xuyên sử dụng cái thang VAS này, mà họ sử dụng một cái thang khác tên nó là NVS. Thì cái thang NVS này thì nó đơn giản, dễ dùng hơn, và ông ấy nghĩ là nó không có phức tạp cho cái việc phân tích. Tuy nhiên thì trong cái nghiên cứu này thì họ lại sử dụng thang VS chứ không phải thang NVS. Yeah. Okay. Okay. Thôi. Còn mấy câu nữa. Thôi nhé. Được thôi. Anh cứ nói anh trên này đi. Em gửi đến giáo sư một câu hỏi nữa. Câu hỏi thứ hai. Vâng. Ở trong hộp chat ấy. Vâng. The second question is was written in English, so maybe I will read it for you. Dear Professor, we need to repeat many times for BQ laser to treat TMGD to reduce pain for a long time. Are there any different effects of BQ laser of TMD pain from muscle and joint? Well, as I read this this question, and I answered that of course at the moment this is the first experience we had, and twice a day for 1 week. It was the first protocol since we, of course, as you have seen, we studied the literature, we studied all the experience and the outcomes and protocols that were
previously published in the literature in order to apply our experiences. Now that we achieved a positive result, we are continuing our experience, changing the way of application. And we consider that it could be helpful to repeat, of course, repeated applications are always needed, but to repeat the application once a day, each second day, in order to reduce also the number of the application by the patient himself or at the chair. It's similar. Now, this is an experience in course, and at this moment, I can see that my personal impression over the results is very interesting, also in this way of application. But it is sure that we need, at the moment, repeated applications. Yeah. Câu hỏi của bác sĩ Đỗ Thị Thảo là phó khoa răng mặt của trường Đại học Cần Thơ. Thì chị có hỏi là bên chị thì đã phải sử dụng BQ laser lặp lại rất là nhiều để có thể đạt được cái hiệu quả giảm đau. Như vậy thì có cái sự khác biệt gì trong cái hiệu quả giảm đau của BQ laser đối với đau cơ và đau khớp không? Thì giáo sư có trả lời là thực ra thì cái nghiên cứu của giáo sư vẫn đang tiến hành thôi, và cái bước đầu tiên thì họ mới thực hiện một cái nghiên cứu rất là đầu tiên, và trong cái nghiên cứu này thì họ cũng đã phải tìm hiểu những cái bằng chứng trước đây, những protocol trước đây rồi. Tất nhiên thì cái việc lặp lại được cái hiệu quả giảm đau của BQ laser là cần thiết. Tuy nhiên thì thực sự là những nghiên cứu này mới đang được thực hiện thôi, nên là giáo sư không có cái câu trả lời trực tiếp vào cái vấn đề này. I have read another question. Can I answer? Yeah, of course. Of course. Well, the question was, can we combine laser with other treatment modalities? And of course, is yes. Since laser and PBM is absolutely a biological way of therapy, so we may combine with all other kinds of therapeutic modalities, the first. And the second, can we apply this therapy on all kinds of muscle pain? Yes, since the mechanism of pain reduction, as we have seen in the image, in which there are many ways of application and pain reducement through the PBM, it can be due to depolarization of neurons, anti-inflammatory, secondary to anti-inflammatory effects, biologically active over muscles. So since the action of light over muscles is very, very various in many factors can contribute to the pain reduction, of course we can use in all the painful conditions. Hai câu hỏi tiếp theo thì được bạn nghe gửi đến cho giáo sư viết bằng tiếng Anh, nên là tôi sẽ dịch lại câu hỏi và dịch lại câu trả lời. Cái câu hỏi thứ nhất của bạn Trang gửi đến cho giáo sư đấy là chúng ta có thể kết hợp điều trị BQ laser với các loại điều trị khác không? Thì giáo sư trả lời là tất nhiên là có rồi, tại vì tất cả các loại điều trị, kể cả điều trị bằng laser cũng thế thôi, đều là tác động về mặt sinh học, nên tất nhiên là các bạn có thể kết hợp điều trị laser với một loại điều trị khác. Câu hỏi thứ hai đấy là có thể sử dụng laser cho đau tất cả cơ không? Thì giáo sư có trả lời là có, tất nhiên rồi. Tại vì cái cơ ở trên hệ thống nhai chúng ta cũng như cơ ở tất cả mọi nơi thôi, thì cái hiệu quả giảm đau của BQ laser nó rất là nhiều cơ chế, nó có thể đến từ cái sự khử cực, đến từ cái sự ngăn chặn viêm, cũng có thể đến từ cái việc là tăng cường sản xuất năng lượng cho tế bào. Vì thế nên là hoàn toàn có thể sử dụng BQ laser cho tất cả các cái đau cơ, không chỉ có đau cơ do rối loạn thái dương hàm. Thế thôi nhỉ. Do thời gian có hạn nên ban tổ chức cũng xin phép được kết thúc buổi chia sẻ của báo cáo viên tại đây. Mọi câu hỏi của các bạn gửi báo cáo viên, nếu như mà chúng tôi chưa kịp giải đáp thì xin các bạn cứ gửi lại cho ban tổ chức. Chúng tôi sẽ gửi báo cáo viên trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Thank you for your presentation. We look forward to your new study. On behalf of School of Dentistry,
We would like to send Dr. Alessandro Danvecchio's certificate and congratulations. Thank you again. Thank you. Thank you very much. Thank you very much indeed for this invitation. It was a very, very honor to be here with you in this prestigious event. I am very honored for this, knowing you, speaking with you, and I hope for further occasion to study all laser effects together. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you very much.